Cô gái nghèo sống trong gia đình giàu có phải chịu biết bao khổ cực. Gia đình nhà chồng ăn cơm cô giống như đám người hầu bưng nước rót trà, nhưng chồng cô là Sung Un chỉ âm thầm nhìn. Kể cả chân cô bị thương cũng cắn răng chịu đựng. Hôm nay có một người sẽ khiến cô sợ hãi sắp đến nhà. Cô nhanh chóng thu dọn phòng ngủ một lần nữa, còn cẩn thận sắp xếp lại quần áo của chồng. Thím ơi, cốc và khay phải dùng đúng bộ nhé. Đừng chọn màu chị cả ghét, không được có sai sót nào cả. Vâng ạ, em biết rồi thưa cô. Sao đột nhiên cô ta lại đến đây chứ? Hóa ra chị cả của chồng cô sắp đến đây. Nhìn thấy chồng và chị cả không về cùng nhau khiến tâm trạng căng thẳng của cô vơi bớt đi một chút. Hóa ra hôm nay gia tộc họp mặt trước khi bố chồng cô đi nước ngoài. Chị Mi Jeon đã gọi điện trước thông báo với cô, bảo cô đưa con gái Eunsu đi cùng. Thế nhưng sắp đến giờ gặp mặt rồi, bây giờ mà đi đón con gái sợ rằng sẽ đến muộn mất. Nếu như muốn đi đón Eunsu chúng ta sẽ đến muộn, mà bố lại ghét nhất ai đến muộn. Vậy anh đi trước đi, em sẽ đi nhờ xe đến đón Eunsu. Lần này gia đình tụ họp trước khi ba đi nước ngoài. Lời ba anh nói là pháp luật chúng ta sao có thể làm trái. Anh đừng lo, em và Eunsu nhất định sẽ không đến muộn. Cô đi giày cao gót còn chạy đi để bắt xe. Vì quá gấp gáp nên cô đi chân trần bắt đầu chạy thật nhanh trên đường phố. Cùng lúc này bố cô là thợ đóng giày đang đích thân làm đôi giày màu đỏ cho cháu gái. Nhưng kể từ khi con gái gả vào nhà tài phiệt giàu có, ông muốn gặp con gái một lần cũng rất khó. Iuha của chúng ta đã vất vả rồi. Lòng bàn chân của Iuha đã bị chảy máu. Bố của Iuha đã đến trước nhà cô. Bảo mẫu nhìn thấy ông bố của phu nhân bây giờ đang ở ngoài cửa. Sung Un biết tin bố vợ đến nhà nên đã nhờ bảo mẫu đuổi ông ta về. Xin lỗi ngài phu nhân ra ngoài rồi. Tôi biết chuyện đó rồi. Cô có thể giúp tôi đưa cái này cho con bé không? Đó là giày của Eunsu. Vâng, tôi biết rồi. Mấy giờ Eunsu tan học vậy? Lời của cha già còn chưa nói xong đã bị chặn ngay ngoài cửa. Quả nhiên bảo mẫu của nhà hào môn đều cá tính như vậy. Đừng nói cho mẹ của Eunsu biết bố cô ấy đến đây tìm. Đôi giày này giờ làm sao đây? Cô hãy vứt đi giúp tôi. Cũng may Iuha đến kịp lúc nói với Eunsu sẽ đưa cô bé đến nhà ông nội. Eunsu lại nói không muốn đi tới đó. Tại sao lại không đi? Bởi vì mẹ sẽ rất mệt mà con không muốn mẹ mệt. Con gái là lý do duy nhất cô kiên trì tiếp tục sống trong ngôi nhà vô tình này. Dù đã cố gắng nhưng cô vẫn đến muộn. Vừa gặp mặt Mi Jeon đã mắng cô. Quả nhiên chị chồng chính là mẹ chồng thứ hai của cô. Sao cô lại đến một mình Eunsu đâu? Em xin lỗi, là em bảo cô ấy đừng mang Eunsu tới, bởi vì con bé đang bị cảm. Vậy thì nên cho con bé nghỉ ngơi và nhanh đi chuẩn bị cơm cho gia đình đi. Iuha làm cơm xong bụng đói cồn cào nhưng vẫn phải hầu hạ bố chồng ăn cơm. Kể cả chân có bị thương cũng phải nhịn. Hầu hạ người nhà xong Mi Jeon bảo hãy đưa Eunsu đi làm giám định lại huyết thống. Nghe đến đây sắc mặt của hai vợ chồng Iuha không được tốt cho lắm. Làm như vậy sẽ tốt cho em dâu. Cô đừng lo lắng mà hãy cứ về trước đi. Sung Un, em nói chuyện với chị một lát. Chồng cô thật sự là một người em trai biết nghe lời chị. Lần này bố về Mỹ sẽ không định về nước nữa. Ông chuyển bất động sản và cổ phiếu cho em và Eunsu. Đương nhiên điều kiện là em không thể đem toàn bộ tài sản chuyển cho em dâu. Thật giống với tác phong của bố. Con trai đã kết hôn được 5 năm, con dâu chăm sóc hết mực với nhà chồng cuối cùng vẫn bị xem là người ngoài. Vì vậy các người mới bắt em và Eunsu phải đi giám định huyết thống sao? Chỉ là quy trình trên hình thức mà thôi. Iuha về đến nhà, lúc này cô mới có thời gian bôi thuốc lên chân bị thương của mình. Sung Un về đến nhà thấy vậy một câu quan tâm cũng không có, còn nói một quyết định khiến Iuha suy sụp. Anh đưa con gái chỉ mới 5 tuổi ra nước ngoài du học, con bé vẫn chưa thể ngủ một mình, đến đi vệ sinh cũng cần người giúp đỡ. Mẹ không ở cạnh đến gắp thức ăn còn khó khăn nhưng chị và bố đã đồng ý rồi. Đưa Eunsu đi du học để lấy cớ sau đó sẽ nói không kịp làm giám định huyết thống. Sung Un, đây là cách duy nhất rồi bố Eunsu à? Hyo Seo về đến nhà. Hôm nay là ngày tụ họp của gia đình ông mỗi tháng một lần nhưng 4 đứa con gái đều không quay về. Ông gọi điện thoại cho bọn trẻ thì mấy đứa con không phải tăng ca thì cũng tắt máy. Nhìn ảnh vợ quá cố của mình, lời nói trong lòng chỉ có thể nói với bà. Tôi cũng chỉ có thể đến đây. Bà đừng cười tôi. Nếu như đổi lại bà sống một mình bà có thể sống tốt hơn tôi không? Xem ra bà sẽ rất đau lòng nhưng mọi người đều sống như vậy cả. Tôi cũng hơi sợ. Sau khi bọn trẻ kết hôn xong tôi có thể sống một mình cô độc đến già trong ngôi nhà này. Sau khi Sun Ha chị cả đi làm về thì nhìn thấy trong nhà không có ai. Lẽ nào mấy đứa này đã quên hôm nay là ngày đến nhà bố ăn cơm? Là hôm nay sao? Con xin lỗi bố, con quên mất hôm nay là ngày gia đình ăn cơm. Bố ơi, con mệt quá nên mới quên. Bố biết rồi, ăn một bữa thì ăn gì cũng được mà. Làm gì mà phải nhớ chứ? Hôm nay Iuha hỏi con gái, con có thể sống ở nơi khác không? Nếu mẹ đi cùng con thì ở đâu con cũng có thể ở được. Nghe con gái nói vậy Iuha cảm thấy chua xót trong lòng. Ngày hôm sau cả nhà Iuha đi đến sân bay tiễn bố chồng ra nước ngoài. Sau khi tạm biệt xong trong lòng Iuha đã có quyết định. 12 tuổi cô đã mất mẹ, nhờ có sự chăm sóc của bố và chị gái mà trưởng thành. Cô không muốn con gái chỉ mới 5 tuổi mà đã không có mẹ ở bên. Bây giờ em đang phản đối lại quyết định của gia đình chúng ta sao? Nếu như không muốn ly hôn thì đừng nghĩ đến cách khác. Chúng ta ly hôn đi. Công tử gia đình hào môn không ngờ vợ lại nói với anh những lời này. Lại dám nói ly hôn với anh. Sao em có thể nhắc đến 2 từ ly hôn? Anh vất vả lắm mới cưới được em. Bố mẹ anh phản đối, người nhà phản đối. Anh cầu xin bao lâu mới được kết hôn? Khi kết hôn người vất vả không chỉ có mình em cũng vất vả giống như anh thôi. Hơn nữa khi đó bố em thậm chí còn viết giấy cam kết với nhà anh.
Hóa ra trước khi kết hôn bố của Yuha đã ký một hiệp định trước khi kết hôn. Cô sẽ không được nhắc tên người nhà trước mặt bất cứ ai. Nếu như gây phiền phức cho gia đình họ Yuha sẽ bị đuổi ra khỏi nhà. Yuha vì con mới cố gắng đến tận bây giờ. Thế nhưng chồng cô muốn con gái vĩnh viễn biến mất trước mặt anh. Anh muốn con bé biến mất. Anh cũng không muốn nhìn thấy Eunsu nữa. Anh ghét con bé đến tận xương tủy. Anh không muốn mình phải như vậy. Anh không đồng ý ly hôn và sẽ không có thất bại nào trong cuộc đời anh. Anh sẽ đưa Eunsu đi du học, vì vậy em hãy chấp nhận đi. Đây thật sự là một gia đình máu lạnh và vô tình. Hôm nay Yuha đến bệnh viện lấy báo cáo giám định của Eunsu. Trên tờ báo cáo hiển nhiên không có vấn đề gì. Để giữ hình tượng phu nhân hào môn, vết thương trên chân Yuha chưa khỏi nhưng vẫn phải đi giày cao gót. Cơn đau khó mà nhịn được, cô đành tìm cái ghế ngồi xuống. Thế nhưng báo cáo giám định của con gái lại rơi xuống sàn. Bác sĩ nổi tiếng Eun Tae từ nước ngoài trở về nhìn thấy vậy định giúp cô xử lý vết thương. Cô hãy để tôi kiểm tra chân của cô xem bị sao. Cảm ơn, nhưng anh là bác sĩ sao? Cảm ơn ý tốt của anh nhưng tôi có thể làm được. Mặc váy này cô không tiện làm thì phải. Để tôi xem vết thương ở lòng bàn chân. Nếu như bị viêm thì lần sau còn đau hơn. Khi đi bộ hoặc tắm rửa phải hết sức cẩn thận. Cô lái xe đến đây sao? Đúng vậy. Vậy giờ cô hãy bắt xe bus đi về nhà đi. Tôi sẽ dùng xe lăn đưa cô đến chỗ bắt xe. Khi Eun Tae đẩy xe lăn tới, Yuha đã đi rồi. Người bệnh này đúng thật là không biết nghe lời mà. Anh lấy áo khoác của mình thì lại nhìn thấy báo cáo kết quả Yuha làm rơi xuống sàn. Về đến nhà, Yuha và bảo mẫu chuẩn bị bữa ăn cho chồng. Khi bảo mẫu lấy túi ra chuẩn bị đựng hộp cơm vào. Đây chẳng phải túi ở cửa tiệm của bố tôi sao? Tôi mới nhận được món quà này không lâu nhưng bố Eunsu không cho tôi nói chuyện này với cô. Bố cô đến đây tặng cho Eunsu một đôi giày nhưng anh ấy lại bảo tôi vứt đi. Cuối cùng cô tìm thấy đôi giày của bố làm cho Eunsu ở trong thùng rác. Điều này khiến Yuha cảm thấy có lỗi với bố. Giày của Eunsu có vừa không? Vừa lắm ạ. Không, đúng là rất vừa ạ. Ồ vậy sao? Vậy thì tốt quá rồi. Cảm ơn bố, con bé sẽ đi giày của bố đi học. Eunsu và bố là giới hạn của cô nhưng người nhà chồng lại chà đạp lên. Cô quyết định không nhịn nữa mà vùng lên. Cô đến công ty của chồng đồng thời gọi Mi Jeon, người dễ nói chuyện nhất trong nhà chồng. Chồng của cô vô cùng nghe lời chị của mình. Em từ chối đưa Eunsu đi du học. Sung Un, em cũng phản đối việc Eunsu đi du học sao? Em không, em có phản đối gì đâu. Cô đã phản bội lại quy định và quyết định của gia đình chúng tôi. Cô quên đã ký hiệp định trước khi kết hôn rồi sao? Cô muốn ly hôn sau đó tay trắng sao? Vậy thì ly hôn đi. Em sẽ đưa đơn ly hôn cho anh. Ra ngoài đi Park Yuha. Quả nhiên nhà chồng này Mi Jeon là người quyết tất cả. Mi Jeon cay độc muốn tìm luật sư. Phí nuôi con 1 đồng cũng không đưa cho Yuha, càng không thể cho cô ấy một phần tài sản nào của Eunsu. Sau khi kết hôn, người vốn nghe lời như vậy đột nhiên lại thay đổi. Không phải có uẩn khúc gì đấy chứ, hay là thầm thương trộm nhớ ai rồi? Nghe đến đây chồng Yuha lại chột dạ. Mi Jeon chuẩn bị rời đi liền nhớ lại khi cô bảo Eunsu và em trai mình đi giám định huyết thống. Biểu cảm của em chồng dường như không được tự nhiên. Mi Jeon tâm cơ khó đoán, nghi ngờ có phải họ có chuyện gì đang giấu không. Hôm nay gia đình Yuha gặp mặt tụ họp. Khi họ đang chuẩn bị dùng bữa, Yuha dẫn con gái Eunsu về nhà, hơn nữa còn xách hành lý theo. Điều này khiến bố và chị gái có chút bất ngờ. Bố ơi, con quyết định sẽ ly hôn. Bố cô sốc tận óc mà ngất đi. Nhà hào môn thâm sâu như đáy biển. Vừa vào cửa đã nhìn thấy chị gái Sunha quỳ gối trước mặt Mi Jeon. Người nhà chính là giới hạn của Yuha. Chẳng phải tôi đã nói không được phép động vào gia đình tôi rồi sao? Yuha vốn nhẫn nhịn nay lại quát tháo với bà chị. Điều này cũng khiến Mi Jeon vốn kiêu căng không tin vào mắt mình. Hóa ra hôm nay Yuha nhận được điện thoại của Mi Jeon bảo cô đến nhà một chuyến. Vừa bước vào, Yuha căng thẳng vô cùng. Mi Jeon vứt giám định huyết thống của Eunsu cho cô và bảo cô đọc to lên. Thấy Yuha không có phản ứng, Mi Jeon liền uy hiếp cô. Tôi gọi Eunsu đến bảo con bé đọc được không? Người ủy thác cha Eunsu và cha Sung Un thông qua giám định không có quan hệ huyết thống. Cô đã mang đứa con không phải của gia đình chúng tôi đến. Sung Un lúc này trong lòng nóng như lửa đốt. Sao em lại nói với chị ấy? Em nói với chị ấy anh có vấn đề sao? Nếu như bị chị ấy biết chuyện công ty này, nói không chừng toàn bộ sẽ chuyển cho cháu trai. Anh hỏi em, rốt cuộc vừa rồi em nói với chị anh cái gì? Em không nói gì với chị ấy cả. Khi nghe Yuha không đem bí mật anh không thể sinh con cho chị gái biết, cả người anh dường như mới thả lỏng được đôi chút. Em tin anh, hãy tuân thủ hiệp ước giao Eunsu cho em, để con gái có thể ở bên cạnh mình. Yuha có bao nhiêu uất ức cũng chịu được, nhưng giờ đây cô đã hoàn toàn thất vọng người chồng mà mình yêu sâu sắc. Lúc này Yuha rất buồn, nơi duy nhất cô có thể dựa vào là ở bên cạnh bố. Cô chỉ muốn nuôi con và phụng dưỡng tuổi già cho bố. Một mình bố nuôi 4 chị em khôn lớn làm Yuha cảm thấy bố rất tuyệt vời. Trước đây bố cũng cho rằng là bố nuôi lớn các con, nhưng bây giờ không nghĩ như vậy. Nếu như không có các con, bố sao có thể sống tiếp mà chỉ có thể tạm bợ thôi. Con đừng vì Eunsu mà quá áp lực. Có lúc đứa bé còn mạnh mẽ hơn cả cha mẹ. Sunha vừa tan làm về xách một túi to thức ăn. Jae-hyung nhìn thấy vậy nhanh chóng chạy đến giúp chị gái xách đồ. Gia đình mình có nhiều người hơn, sau này chị cả vất vả nhất. Em biết chị vì chúng em nên mới không chịu kết hôn, nhưng em vẫn hy vọng chị có thể kết hôn trước khi quá tuổi lấy chồng. Sunha từ nhỏ giống như người mẹ chăm sóc các em trong nhà. Không ngờ ở trước cửa chị chồng của Yuha đang đứng đợi họ. Jae-hyung chạy về nói với chị Yuha. Sunha bị chị thông gia đưa đi rồi. Rốt cuộc cô muốn nói gì với chị? Tôi muốn nói chuyện với tôi thì nói đi. Làm ơn đừng động vào gia đình của tôi.
Yuha lo lắng nhanh chóng gọi điện cho Sung Un, bảo anh lập tức kiểm tra xem chị của mình đang bị đưa đi đâu. Trong phòng ăn, Mi Jeon đưa kết quả giám định của con gái Yuha cho Sun Ha xem. Đây là cái gì? Cháu gái Eun Su của cô không phải là con của em trai tôi mà là con của người đàn ông khác. Không thể nào, con bé yêu em rể như vậy nên mới kết hôn. Vì vậy Eun Su sao có thể là đứa con người khác được? Kết quả kiểm tra đã chứng minh tất cả. Nếu như để tôi biết chuyện này truyền ra ngoài, tôi sẽ khiến cả em gái cô và gia đình cô thành vô gia cư đầu đường xó chợ. Cô đối với Yuha mà nói giống như người mẹ nuôi nấng đứa em gái, như vậy cô cũng phải có một phần trách nhiệm. Bác của Eun Su à, nhất định có gì đó hiểu lầm rồi. Làm ơn hãy kiểm tra lại một lần nữa. Yuha xông vào phòng, nhìn thấy chị gái đang quỳ trước mặt Mi Jeon khiến cô không thể nào bình tĩnh được. Người nhà là giới hạn của cô, cho dù họ ức hiếp hay sỉ nhục cô đều có thể nhẫn nhịn, nhưng ức hiếp người nhà của cô thì cô không có cách nào nhịn được. Đừng động vào người nhà của tôi, nếu như tiếp tục như vậy tôi cũng không nhịn nữa đâu. Tôi đã nói không được phép động vào người nhà của tôi rồi. Park Yuha, cảm ơn anh đã làm cho tôi dứt bỏ được anh. Hóa ra hôm nay chị chồng của Yuha đã đem chuyện kể hết với chị gái Sun Ha của cô. Chẳng phải tôi đã nói là không được động vào người nhà tôi rồi sao? Cô dám dùng giọng đó để nói chuyện với tôi à? Tôi dám nói chuyện với chị chồng như vậy đấy. Không đúng là chị Mi Jeon mới đúng. Tôi ở trong mắt các người chỉ là một con sâu, nhưng kể cả là sâu cũng có ranh giới cần tuân thủ. Một khi vượt quá giới hạn cũng sẽ liều mạng phản kháng. Nếu như các người còn dám động đến Eun Su và người nhà của tôi, sau này tôi sẽ xuất hiện trên tin tức TV và báo chí để cho các người xem. Yuha như vậy khiến bà chị chồng kiêu căng ngạo mạn có chút bất ngờ. Điều đó càng khiến cô ta không hiểu, người phụ nữ phản bội em trai mình dựa vào gì mà lại nói chuyện ngang ngược như vậy. Cô nghĩ tại sao cô lại cho rằng tôi phản bội Sung Un? Cô có bằng chứng chứng minh không? Ý của cô là Sung Un cũng biết. Chị đích thân mà đi hỏi anh ta đi. Đối mặt với chất vấn của chị mình, Sung Un thừa nhận mình biết đứa bé này không phải của anh. Anh lấy lý do là bố đã uy hiếp hai vợ chồng anh, nếu như không sinh con sẽ không cho họ kết hôn, vì vậy mới đi nhận nuôi đứa bé. Các người không sinh con lại nhất định phải dùng lý do nhận nuôi, bởi vì cô ấy không sinh được con. Nghe câu này khiến Yuha tức không chịu nổi. Rõ ràng là người đàn ông này yếu sinh lý, bây giờ lại đổ lỗi cho cô không thể sinh con. Anh đã nói như vậy thì tôi đã hiểu rõ anh là người như thế nào rồi. Sung Un vì để bịt miệng chị của mình lại đem tài sản dưới tên Eun Su chuyển hết cho con của chị gái. Trước khi bố quay lại chị sẽ thay em giữ bí mật, nhưng chị cũng có một điều kiện cho em, tuyệt đối không được để cho Yuha nhận bất cứ phí nuôi con nào. Em biết rồi, em sẽ làm như vậy. Sun Ha nhìn thấy nhà chồng em gái mình đáng sợ như vậy, cô không dám tưởng tượng em gái mình mấy năm nay đã sống như thế nào. Tại sao lại ngốc nghếch ở lại nơi này? Em là con gái bảo bối của ba, là em gái yêu quý của chị. Người xuất sắc như em tại sao lại bị như vậy? Ngày hôm sau, Yuha cuối cùng cũng đã bí mật ly hôn với công tử nhà hào môn Tư Ích Tư Lợi. Trước mắt bệnh tình của ba vẫn chưa ổn định, chuyện ly hôn để sau này rồi nói với ông ấy. Tạm thời không được nói chuyện ly hôn của chúng ta ra ngoài. Thủ tục pháp lý luật sư sẽ liên lạc với cô nhanh thôi. Chỉ là ký hiệp ước đơn giản. Hôn nhân của chúng ta bắt đầu từ hợp đồng cũng sẽ kết thúc bằng hợp đồng. Buổi tối Sun Ha và em gái vì an ủi Yuha vừa ly hôn mà ba chị em ăn chơi một bữa. Họ ngồi nhậu và tâm sự với nhau cũng khá nhiều. Em trai yêu quý cũng đã đi tới. Nhiệm vụ của cậu chính là cõng ba chị gái về nhà. Nhìn thấy con gái Eun Su, nỗi buồn trong lòng cô cũng vơi đi không ít. Gả vào nhà hào môn quá khủng bố. Sau khi ly hôn cũng phải ký hợp đồng. Đây là những việc phải tuân thủ sau kết hôn. Theo như nội dung hợp đồng, tôi sẽ không cần họ phải gửi tiền nuôi con và sẽ không đưa ra đề nghị khác. Tất cả những việc trong cuộc sống hôn nhân cũng được giữ bí mật. Nếu tôi không ký tên, anh ta sẽ uy hiếp tôi và sẽ không để tôi đưa Eun Su đi, để không gây gánh nặng cho bố và chị. Sáng sớm ngày hôm sau, Yuha bắt đầu ra ngoài tìm việc. Mặc dù Yuha là một bác sĩ xuất sắc nhưng thời gian cô ở nhà làm bà chủ quá lâu. Kết thúc buổi phỏng vấn không phải là rất lý tưởng. Thế nhưng cô còn có con gái phải chăm sóc, cô không thể đi nơi quá xa. Đây cũng là trở ngại khi Yuha đi tìm công việc. Yuha đến nhà trẻ đón con gái tan học về. Chào cô, có chuyện gì không? Học phí tháng trước vẫn chưa đóng. À, tôi quên mất, tôi sẽ đi đóng ngay. Kể cả có bao nhiêu áp lực ở trước mặt con gái, cô vẫn giữ nụ cười. Mẹ ơi, xe dừng xa quá. Ngày ngày ngồi xe không được vận động, hôm nay ngồi thử tàu điện ngầm đi. Hôm nay Yuha nhận được tin cảnh cáo của luật sư, bởi vì họ nghe nói gần đây cô đi tìm công việc, bảo cô tìm công việc phải kín đáo một chút. Lẽ nào đến chuyện này tôi cũng phải chú ý sao? Tôi chỉ dựa vào sức mình đi tìm công việc mà thôi. Đúng vậy, mong cô chú ý cho, nếu không cô chuẩn bị mà đền hợp đồng đi. Yuha vô cùng sầu não. Nhìn thấy bố và con gái ngay lập tức phải điều chỉnh trạng thái lại, bởi vì cô không thể để cho bố lo lắng, càng không thể để vẻ mặt không vui trước mặt con gái. Hôm nay Yuha đưa con gái đi học, cô giáo lại nói với cô một tin xấu. Viện trưởng nhờ cô giáo truyền đạt lại với Yuha, trường mẫu giáo không còn nhận Eun Su nữa. Hóa ra Mi Jeon đã động đến chuyện này. Con của chị ta cũng học ở trường này, vì vậy cô không muốn nhìn thấy họ. Yuha đến tủ của bố lấy đồ chơi của con gái thì nghe thấy bố nhận được giấy báo nợ. Về đến nhà, Yuha đem chuyện này nói cho Sun Ha. Nghe nói bố nhận được giấy báo nợ, em có nghe bố nói gì không? Bố có viết giấy mượn tiền nhưng không nhiều lắm, bảo em không cần phải lo. Mấy đứa à, bố về rồi. Bố ơi, nhà chúng ta mượn tiền sao? Rốt cuộc là vay bao nhiêu mà còn nhận được giấy báo nợ nữa? Không mượn nhiều lắm. Hóa ra người phụ nữ này lợi dụng ngân hàng để thu tiền gốc và tiền lãi.
muốn ép tất cả mọi người vào đường cùng. Thế nhưng mục đích của bà ta chỉ có một, chính là báo thù cha của Yuha. Rốt cuộc người phụ nữ này là như thế nào? Dùng tiền để ép người ta vào đường cùng. Tôi vẫn muốn xem gương mặt của bà ta. Như thế nào gọi là bỏ nhà theo trai vậy mẹ? Khi bạn trai và bạn gái yêu nhau lén lút chạy đi gọi là trốn theo trai. Vậy à ông ngoại, bố đi làm việc cái đã. Sao vậy, có chuyện gì em không biết sao? Có rất nhiều chuyện thú vị. Hóa ra phú bà này vì báo thù tình đầu đã thu mua toàn bộ cửa hàng kinh doanh đặt hàng của Hyosell. Đối với người ở đây mà nói, ở đây là thời gian, là cuộc sống của họ, sao có thể đuổi tất cả mọi người chỉ trong một đêm. Thế nhưng khi gặp lại ông đã khiến bà nhớ lại những chuyện đã qua. Lúc đó bố cô bị phá sản bỏ chạy, chủ nợ tìm đến tận nhà ép hỏi cô, bắt cô nói tung tích của bố. Khi cô khó khăn nhất là bố của Yuha đứng ra, dám lừa tiền của phu nhân bọn này rồi chạy trốn. Ông ta đang ở đâu còn không mau nói ra bố cô đang ở đâu. Không sao đâu Jin Hee, đừng tùy tiện nhúng tay vào, không là cậu cũng sẽ bị liên lụy đấy. Rốt cuộc người phụ nữ này là thế nào? Dùng tiền để ép người ta vào đường cùng. Tôi thật sự muốn xem mặt của bà ta. Chuyện xảy ra để tôi suy nghĩ một chút. Có điều cũng xem như là thoát được một mạng. Không ngờ khi Jin Hee chuẩn bị rời đi lại bị em gái của Yuha chặn lại. Tên của bố tôi là Park Hyosell. Nghe nói thím là bạn cũ của bố cháu. Không sai, ta chính là bạn của bố cháu. Thím à, chúng ta tìm một nơi để nói chuyện đi. Hóa ra em gái Yuha nghe ngóng được Jin Hee là kẻ lừa tình. Cứ nghĩ cô đến để lừa tiền bố mình và cảnh cáo bà rời xa bố mình một chút. Jin Hee lại nói với cô, bố cô khi ở trong nước vẫn luôn yêu đơn phương tôi. Ông ấy vì yêu tôi còn chủ động đề nghị bỏ nhà đi cùng tôi. Em gái Yuha chạy đến cửa hàng giày của bố. Cô liền hỏi bố, có phải bố đã từng bỏ nhà đi với thím Jin Hee hay không? Hỏi khó thế mà cũng hỏi được. Đúng là con gái của ta. Em gái Yuha vừa hỏi xong mấy đứa con và hàng xóm đều nghe được. Hai người thật sự bỏ nhà đi sao? Hai người chán ở với chúng tôi mà muốn rời bỏ chúng tôi ở đây hay sao? Mọi người hiểu nhầm hết cả rồi, đây đều là chuyện của trước kia, trước khi các con sinh ra. Rốt cuộc tại sao Jin Hee lại nói những lời này? Lẽ nào đến bây giờ cô vẫn còn để tâm chuyện trước kia? Yuha bận rộn cả một ngày. Khi về nhà, hai chị em và con gái đã ngủ rồi. Lần nào cũng dẫm vào em. Lần sau chị sẽ cẩn thận. Phòng nhỏ như vậy mà 4 người ngủ, đâu phải phòng tránh nạn. Từ khi cô mang Eunsu về phòng nhỏ này, căn phòng vốn bé tí ti này trở nên chật hẹp hơn. Ngày hôm sau mọi người dùng bữa sáng vẫn còn nghĩ chuyện của bố và thím Jin Hee đã từng yêu nhau. Điều đó làm không khí trở nên ngượng ngùng. Mẹ à, như thế nào gọi là bỏ trốn theo trai? Câu nói này vừa dứt đã khiến ông bố đứng ngồi không yên, nói dối là phải đi làm việc. Jin Hee, chúng ta nói chuyện một chút đi. Ở trước mặt bọn trẻ chắc chắn là thấy mất mặt lắm. Hai người gặp nhau nói chuyện ban đầu hẹn cùng nhau bỏ nhà. Hai người cứng đầu cứng cổ làm hòa rồi xin lỗi đối phương, còn nói mình không đi. Ông nghĩ tôi sẽ bỏ qua việc bố tôi giúp tôi chọn đối tượng kết hôn sao? Tôi đã không quan tâm tất cả để bỏ trốn cùng ông là như vậy sao? Hôm đó xem như đã gặp được nhau, có thể cũng không thể đi đâu được. Hôm đó ở đấy vốn không có xe buýt. Jin Hee về trong xe càng nghĩ càng thấy sai sai. Hôm đó ở đấy vốn không có xe buýt. Ông ấy lẽ nào biết ngày hôm đó ở đấy không có xe buýt? Jin Hee hỏi bố Yuha, ngày hôm đó ông đến trạm xe buýt sao? Nếu không đi làm sao ông biết tôi vẫn chờ ông trong gió lạnh? Sau này mới biết không có xe buýt. Rõ ràng ông đi, tại sao không xuất hiện? Tại sao ông lại để tôi bị bố bắt quay về thê thảm như vậy? Park Hyosell sẽ không đến đâu, cậu ta đã liên hệ với bố rồi. Cậu ấy nói nhà chúng ta đã phá sản rồi, con còn bám theo cậu ta sao? Bố lừa con, Hyosell không thể đối xử với con như vậy. Con rất hiểu anh ấy, nếu như không phải tên đó sao bố có thể tìm thấy con ở đây? Bố tôi đã từng đi tìm ông đúng không? Bố Yuha cứ nghĩ Jin Hee đã gặp được chàng trai tốt và có thể sống cuộc sống hạnh phúc. Khi đó ông không tự tin cho Jin Hee có cuộc sống tốt hơn nên mới không xuất hiện. Ông đã đứng một chỗ mà nhìn cô ấy lặng lẽ rời đi trong nước mắt. Đúng là tình yêu đẹp nhưng cái kết lại không đẹp tí nào bà con ạ. Park Hyosell cũng đã từng có khoảng thời gian như vậy. Cũng nhờ Jin Hee mà ông được yêu mãnh liệt như vậy. Hôm nay em gái Yuha lại lên cơn xấu tính. Từ sau khi Yuha ly hôn đưa con gái về đây, ba chị em họ và Eunsu đều sống trong căn phòng chật ních. Chị sẽ ngủ ở phòng khách. Vậy thì làm sao Eunsu vẫn đang chiếm giường của em? Nếu không em muốn chị phải làm thế nào? Em cứ tưởng thế nào khi lấy bằng bác sĩ có tác dụng gì cũng không tìm được việc. Em xem rồi, đến tiền thuê phòng chị cũng chẳng có. Đừng nói quá đáng với chị hai con như vậy. Suy nghĩ một chút đi, chúng ta đều là người nhà, vì vậy mới ở cùng nhau. Ở đây dọn dẹp một chút chắc hẳn vẫn ở được. Hôm nay em gái Yuha gọi điện cho thím Jin Hee hẹn gặp bà lại mặc toàn hàng fake. Xem ra hàng fake cũng cần tốn không ít tiền. Ai lại đi tiêu tiền của mình chứ? Tiền đó đương nhiên là tiền của đàn ông rồi. Hai chị em hiểu lầm Jin Hee một cách sâu sắc. Họ đã xem phú bà Jin Hee là một kẻ lừa tình. Hai cô chỉ muốn nói có một chuyện thôi, đó là bắt Jin Hee phải tránh xa bố của hai cô ra. Vậy cháu hỏi cô một câu thất lễ, cô cảm thấy bố cháu thế nào? Phản ứng chậm chạp, nhạt nhẽo nhưng xến sẩm. Thực ra người bố cháu thích là kiểu của mẹ cháu. Cả đời này ông ấy chỉ yêu mình mẹ cháu thôi. Ông ấy chính xác là như vậy đó. Bởi vì quá đơn thuần. Cho dù bị tiền, bị quyền lực uy hiếp hay ngày tháng trôi qua, ông ấy không hề thay đổi. Nghĩ như vậy, ông ấy chính là người tôi cần, một người đáng tin cậy, một người không bao giờ thay đổi. Vậy nên tôi sẽ chấp nhận bố của các cô. Cảnh quay lại chuyển Park Hyosell, mình yêu nhau đi. Bà lấy đâu ra tự tin đến vậy? Bố tôi sẽ không thích bà đâu. Park Hyosell trả lời, tôi đi, ông có muốn làm người yêu tôi không?
Câu nói này khiến ông bố bối rối không biết phải làm sao. Một bên là tình đầu khó quên, một bên là con gái bảo bối ông thương. Jin Hee nhìn ra mình đã làm khó bố Yoo-ha. Nếu như ông cần thời gian suy nghĩ thì không thành vấn đề, tôi có thể đợi ông. Bà ta nhất định là muốn tài sản của bố nên mới quyến rũ bố. Bà ta đúng là một con hồ ly tinh. Buổi tối Yoo-ha nhận điện thoại của Sun-ha bảo cô nhanh chóng về nhà tham gia cuộc họp gia đình khẩn cấp. Sao vậy, xảy ra chuyện gì rồi? Bà Jin Hee đã chủ động tỏ tình với bố của chúng ta. Cái gì còn nói ở trước mặt các chị nữa. Vốn dĩ bà ta muốn tuyên chiến với chúng ta. Hay là chúng ta nhanh chóng giới thiệu người yêu cho bố đi. Hôm nay đi bệnh viện nói chuyện thế nào rồi, khi nào thì bắt đầu đi làm? Chị tắm xong chưa vậy, giờ đến lượt em. Có phải em đã xảy ra chuyện gì đúng không? Với tính cách của chị ấy nghĩ thôi cũng biết, nhất định là lương và đãi ngộ khiến chị ấy không hài lòng. Chị ấy cứ nghĩ mình còn là phu nhân của người nhà giàu cơ đấy. Em im miệng đi. Lời nói của em gái đã đâm vào nơi sâu nhất của trái tim cô. Hôm nay Sun-ha hỏi Eun-su, bố của con bé có liên lạc với cô không? Bố cháu bận lắm. Ông bố bận đến mấy cũng không liên lạc với con gái sao? Sun-ha không có câu trả lời thỏa đáng hỏi Eun-su, bố cháu có nói chuyện với mẹ không? Có nói chuyện về tiền nong không? Ví dụ như phí sinh hoạt chẳng hạn. Yoo-ha về đúng lúc nghe được những lời này. Lát nữa chúng ta ra ngoài nói chuyện đi. Chị sẽ nói chuyện em muốn biết nhất. Yoo-ha luôn giấu con gái chuyện ly hôn vì sợ Eun-su sẽ bị tổn thương. Yoo-ha nói chuyện với em gái khiến Yoo-ha rất tức giận. Yoo-ha tặng cho em gái chiếc túi đắt tiền, quần áo hàng hiệu xé rách ở trước mặt em gái. Nhìn chị gái xé quần áo mà cô không can tâm lao vào, nhanh như chớp cô liền bị chị khóa tay lại. Sau này em có còn dám nói linh tinh với Eun-su nữa không? Em không dám nữa, không dám nữa. Sun-ha nhìn thấy túi xách và quần áo quý giá của mình khóc nức nở. Nhìn thấy cô như vậy Yoo-ha lại mềm lòng. Đây là chiếc túi đắt nhất của em, bởi vì rất đắt nên em không mang đi chơi nhiều. Đợi chị hai kiếm được tiền rồi sẽ mua cho em cái mới. Bây giờ là mấy giờ rồi mà chị còn giả vờ làm người tốt. Ai bảo em nói chuyện đó với Eun-su? Xin em, chị vì bảo vệ Eun-su nên mới ly hôn, vậy nên đừng nói những lời khiến con bé tổn thương. Em biết em sai rồi. Sau đó cả hai cùng nhau trở về nhà. Hôm nay bố Yoo-ha hẹn gặp Jin Hee. Điều khiến Jin Hee bất ngờ là bố Yoo-ha lại từ chối lời tỏ tình của Jin Hee. Vậy tại sao ông lại từ chối? Bởi vì tôi là bố của các con. Tiệm giày của bố Yoo-ha hôm nay có vị khách không mời mà đến. Cô làm mẹ của bạn trai chị gái Sun-ha. Bà ta chê Sun-ha không học thức không ra thế còn có tuổi rồi. Bà nhờ bố Yoo-ha nghĩ cách tách hai đứa ra. Con bé đã trưởng thành rồi. Tôi cũng là bố của con bé, cũng không thể bắt hai đứa nó chia tay. Nói như vậy ông vẫn không hiểu ý của tôi, vậy đích thân tôi sẽ cho ông xem. Người phụ nữ ác độc bắt đầu đập phá đồ. Đến tiệm người khác đập đồ không là hay đâu nha. Bây giờ tôi làm như vậy là để cảnh cáo ông. Nhìn thấy bố mẹ hai bên như kẻ thù, bọn chúng có thể không chia tay sao? Nhìn thấy việc này vẫn không chia tay thì con gái ông không phải là người. Người phụ nữ này càng ngày càng quá đáng. Bố Yoo-ha vì con gái nên không ngăn cản bà ta. Thế nhưng đúng lúc này Jin Hee xuất hiện. Bà là ai mà dám ngăn cản tôi? Vậy còn bà là ai mà sao lại không biết chừng mực như vậy? Cuộc đời con người chỉ có hai cơ hội để thay đổi vận mệnh. Một là khi sinh ra, hai là khi kết hôn. Bố mẹ không thể nào chọn nhưng đối tượng kết hôn con có thể chọn. Tại sao con nhất định phải phá vỡ cơ hội có thể thay đổi cuộc đời con? Mẹ à, con thích cô ấy. Cái tình cảm đó sẽ nhanh quên thôi, trước đây con cũng như vậy. Mẹ của bạn trai Sun-ha đến tiệm giày đập phá đồ trong tiệm. Bố Yoo-ha vì con gái không ngăn cản bà ta. Thế nhưng phú bà Jin Hee không ưa bà ta. Sao lại không biết chừng mực gì cả? Đừng lo chuyện bao đồng. Tôi không phải như người khác nhưng tôi sẽ đi một chuyến đến công ty của bà. Làm những chuyện mà bà đang làm ở tiệm giày này khiến con trai bà không có cách nào đi làm ở công ty hiện tại. Nghe đến đây bà ta rén ngang. Bà nghĩ tôi ngu ngốc nên mới không phản kháng lại sao? Không nói câu nào vì tôi lo lắng sẽ làm con gái buồn. Bà ta là mẹ của bạn trai con gái tôi, vậy nên tôi mới cố gắng nhẫn nhịn. Bây giờ ông đang nổi giận với tôi sao? Đúng, tôi đang rất giận đấy, ai bảo bà lo chuyện bao đồng. Lời của bố Yoo-ha khiến Jin Hee tức không chịu nổi. Là tôi quá đáng sao? Làm cha mẹ điều đau khổ nhất là lo lắng cho con cái của mình. Buổi tối Sun-ha không hay biết chuyện xảy ra vào sáng nay. Thế nhưng bạn trai Kim Su tâm trạng rất tệ. Em biết không, anh thật sự rất thích em. Nhớ điều này là được rồi. Thực ra anh không biết rằng em còn thích anh hơn. Họ rất sợ việc mất đi đối phương. Trong nhà Sun-ha đang cho hai đứa em ruột xem ảnh của bạn trai. Nhìn hai người xứng đôi quá. Sun-ha à, chúng ta nói chuyện đi. Bố sợ con thích như vậy. Chỉ là vì đã đến tuổi rồi nên mới gấp gáp muốn kết hôn. Kim Su anh ấy đối xử với con rất tốt. Từ trước tới nay con chưa gặp ai giống anh ấy, người thích con vô điều kiện. Anh ấy còn thể hiện tình yêu của mình với con. Nghe thấy lời con gái nói như vậy, ông đành phải nuốt lại vào trong. Kim Su bạn trai của Sun-ha đến tiệm giày. Kim Su đang rất căng thẳng bước vào. Cậu là ai, tại sao lại đứng trước cửa tiệm tôi để nhìn lén? Cháu là con rể tương lai của bác ạ. Tại sao bác không nói chuyện của mẹ cháu cho Sun-ha biết? Tôi sợ con bé sẽ đau lòng, vì vậy không nhẫn tâm nói với nó. Bố Yoo-ha không hy vọng con gái mình có mẹ chồng như vậy. Ông hy vọng Kim Su hãy chia tay với Sun-ha. Cháu sẽ thuyết phục mẹ cháu giải quyết vấn đề này. Cháu bảo đảm sẽ không làm Sun-ha bị tổn thương. Cháu thật sự không muốn chia tay với Sun-ha. Ông ở đây làm gì vậy? Bởi vì tôi không muốn về nhà. Lúc này đi chơi là cách tốt nhất, vậy cùng nhau đi chơi đi. Cảnh này khiến hai người nhớ lại những ngày đầu khi yêu nhau.
Lúc đó bố Yuha là người không giỏi biểu đạt cảm xúc của mình. Tính cách của Jin Hee phóng khoáng vừa hay bù đắp cho ông. Mười mấy năm trôi qua, hai người trải nghiệm những niềm vui của tuổi trẻ. Không ngờ nơi đây vẫn giống như trước kia, dường như đã trở lại thời thanh xuân. Hôm nay hai người rất vui, cảm giác đã trẻ lại rất nhiều. Mới sáng sớm, Yuha đã nhận được điện thoại của giáo sư bệnh viện, biết được con gái mình thuộc nhóm máu hiếm. Nếu là như vậy, trong nước không biết có bao nhiêu người nhóm máu này, 200-300 người sẽ có 100 người đúng không? Yuha cô biết mà. Eunsu chỉ cần nhận được nhóm máu nhất định sẽ có chuyển biến tốt. Buổi sáng chị em trong nhà phát hiện từ tối qua đến bây giờ không thấy bố đâu. Có phải ông ngoại chuyển nhà rồi không? Nghĩa là sao vậy? Đồ đạc của ông ngoại không thấy đâu. Đến phòng của bố xem, phát hiện trong phòng của ông bố trống trơn. Điện thoại thì tắt máy, cửa tiệm cũng không có người. Mấy cô cậu quá đáng lắm rồi đó. Ông ấy đã chuyển lên sân thượng rất lâu rồi, bây giờ mấy đứa mới phát hiện ra sao? Vì vậy bố đã lén lút chuyển lên kho ở sân thượng rồi sao? Bố của các cháu cả đời này chỉ vì các cháu mà sống. Một người đàn ông hơn 25 năm chỉ vì con cái. Các cháu cứ nghĩ là dễ dàng lắm sao? Ông bố tối qua uống rất nhiều, vừa mới tỉnh được một chút thì phát hiện Jin Hee cũng ở trong phòng của ông. Điều này khiến ông sợ hãi không dám nói câu nào. Jin Hee à, bà ơi về nhà ngủ đi, ở đây là nhà tôi, bà nhanh dậy đi, nhanh lên. Không ngờ lúc này các con thật sự đã tìm lên đây. Lúc này ông bố sợ hãi khi các con thấy cảnh này, không ai dám trả lời. Khi các con vừa chuẩn bị rời đi thì bọn họ nghe thấy tiếng bên trong. Trời ơi, làm gì mà ồn vậy, để tôi ngủ tiếp xem nào. Bên trong có tiếng gì vậy? Nhìn thấy không thể trốn được nữa, ông bố giả vờ vừa ngủ dậy đi ra. Bố muốn chúng con để bố một mình ở lại nhà kho như vậy sao? Điều đó làm sao chúng con yên tâm được? Bố à, bố đừng giận nữa. Bố nói rồi, không phải vì chuyện của các con, đừng để ý quá. Không ngờ lúc này Jin Hee từ trong phòng bước ra. Lúc này mọi người mới ngỡ ngàng và bật ngửa trước tình huống trớ trêu này. Bọn họ đã biết chắc là ông vẫn còn tình cảm với Jin Hee. Xin anh đừng ra nước ngoài, xin anh hãy ở lại bên cạnh Eunsu. Hóa ra hôm nay con gái Yuha đột nhiên bị ngất đầu thì nóng. Ông ngoại vội vàng đưa cô bé đến bệnh viện. Chịu đựng một chút nhé Eunsu, chịu một lát thôi. Yuha lúc này đang đi khắp nơi tìm người phù hợp với nhóm máu của Eunsu. Sau bao ngày vất vả cuối cùng cũng tìm được người có nhóm máu phù hợp, nhưng đối phương không thể hiến máu. Nếu con của tôi không thể truyền máu ngay có thể sẽ gặp nguy hiểm đến tính mạng. Hóa ra người phụ nữ này đang mang thai. Cô mang thai rồi, chúc mừng cô. Chúc cô mẹ tròn con vuông. Sau khi ra ngoài, Yuha nhận điện thoại của bố. Ông nói với cô Eunsu bây giờ đang ở trong bệnh viện. Bố hỏi Yuha Eunsu rốt cuộc bị làm sao vậy, nhưng cô sợ bố lo lắng nên đã không dám nói chuyện của con gái mình cho ông. Chẳng phải em đi tìm người hiến máu sao, tìm thấy chưa? Yuha lúc này cảm thấy rất bất lực. Cô không tìm thấy người có nhóm máu hiếm này nên con gái cô không thể nào chữa trị được. Cũng may bên cạnh cô còn có người nhà. Điều này khiến trái tim cô có được sự an ủi. Bà thím Jin Hee phát hiện con búp bê Hyoseo tặng bà không thấy đâu nữa. Hóa ra kể từ hôm Jin Hee và bố Yuha uống rượu say, bị các con phát hiện hai người ngủ chung một phòng. Thấy vậy tất cả mọi người ngỡ ngàng và bật ngửa trước sự việc này. Bố và bà ấy chỉ ngủ thôi còn ngủ riêng nữa đúng không Jin Hee? Ông nói như vậy mà có thể chấp nhận được sao? Jin Hee diễn quá sâu, bà còn nói những câu khiến người khác hiểu lầm. Điều này khiến Yuha và Sun Ha tức giận. Ông bố ngượng ngùng kéo Jin Hee ra bên ngoài. Về đến nhà, Yuha tức đến phát khóc. Sun Ha cũng cảm thấy không vui vẻ gì. Cũng may có con trai vẫn hiểu bố nhất, nhưng con vẫn có chút ngạc nhiên. Tại sao lại đưa bà ấy về nhà? Sao bố không đưa bà ấy đi ra ngoài thuê phòng? Không phải chuyện không như con nghĩ đâu. Ông bố tức tối liền rời đi. Giúp ông nói chuyện cũng phải giáo huấn sao? Jin Hee về đến nhà cũng bị con trai hỏi tối qua đi đâu. Rốt cuộc mẹ đã đi đâu? Mẹ ra ngoài hóng gió thôi, bởi vì có chuyện cần phải nghĩ. Một mình mẹ ở bên ngoài sao? Đúng vậy, thế con nghĩ còn có ai vào đây nữa? Hôm nay bố của Yuha ở trong bệnh viện chăm sóc Eunsu. Lúc này Jin Hee gọi điện đến. Ông đang ở đâu sao lại nói nhỏ như vậy? Tôi đang ở bệnh viện chứ ở đâu nữa? Ông bị ốm hay sao mà vào viện? Không phải là cháu ngoại của tôi nó bị ốm. Không ngờ bố Yuha vừa về nhà, Jin Hee đã đứng ở cửa đợi ông. Ông bố giật mình nhìn tứ phía xung quanh. Ông nhìn xung quanh xem có đứa con nào dám lén nhìn chuyện của hai người không. Jin Hee lo lắng buồn bã đã cố ý chạy đến an ủi ông. Khi tâm trạng không vui còn có người có thể cùng tôi nói chuyện thật tốt. Khi hai người đang tâm sự vui vẻ thì bị con gái lớn nhìn thấy. Jin Hee ôm con búp bê bố Yuha tặng cho cô vui vẻ giống như một đứa trẻ. Điều đó khiến hai người tìm được cảm giác yêu khi còn trẻ. Một ngày như hôm nay bố bắt buộc phải đi tìm bà thím đó sao? Eunsu ở bệnh viện đang lo lắng sắp phát điên. Mới có một ngày mà bố đã không chịu nổi sao? Lời của con gái khiến ông có chút khó chịu. Hôm nay giáo sư cuối cùng cũng giúp Yuha tìm được người có nhóm máu phù hợp với con gái. Hóa ra người này chính là bác sĩ Eunte mà Yuha đã từng gặp. Giáo sư đã đến sân bay rồi. Anh ấy nói có việc gấp phải đi Mỹ một chuyến. Anh ta mấy giờ lên máy bay vậy? Hỏi xem có thể ra nước ngoài muộn một chút được không? Nhưng điện thoại của anh ấy đã tắt máy rồi. Yuha lòng nóng như lửa đốt chạy nhanh đến sân bay. Không được, anh không thể đi. Eunte lúc này đang đau đầu về việc tiền hỗ trợ trị liệu. Vấn đề ở đây không phải là tiền mà là đe dọa đến tính mạng. Những người đó không đả thông tư tưởng được với chú. Họ là người nước ngoài, thật sự không quan trọng sao? Anh rể à, cho dù làm cách nào cũng không lấy được tiền hỗ trợ đó. Anh nghĩ em sẽ từ bỏ như vậy sao? Chỉ cần anh vẫn là chồng của chị cậu thì cậu tuyệt đối không còn cách nào để lấy.
Yuha vẫn đến kịp tiền hỗ trợ tôi sẽ đưa anh. Tôi sẽ nghĩ cách để giúp anh. Cho dù dùng cách nào tôi cũng sẽ giúp. Chỉ xin anh Eun Tae đừng ra nước ngoài. Nhất định anh phải cứu con gái của tôi. Xin anh hãy ở lại bên cạnh Eun Su. Xin anh hãy giúp tôi. Eun Su con gái tôi bây giờ cần phải chuyển máu. Chỉ có anh mới giúp được con bé thôi. Bỏ tay ra. Không ngờ bác sĩ Eun Tae không dễ gần trong mắt đồng nghiệp. Không ngờ anh lại gọi điện sắp xếp chuẩn bị truyền máu chữa trị cho con gái của Yuha. Điều này khiến cô rất cảm động. Do bác sĩ Eun Tae cũng là nhóm máu hiếm. Gần đây anh đã truyền máu liên tục 2 lần. Y tá lo lắng nếu cứ tiếp tục như vậy Eun Tae có thể sẽ bị ngất. Anh vừa đứng lên đã bị choáng. Không sao đâu, tôi khỏe như trâu mà. 4 mắt của họ cứ thế mà va phải nhau. Hôm nay là ngày Yuha đưa Eun Su ra viện. Cả nhà vì chúc mừng hai mẹ con về nhà đã cố ý trang trí căn nhà thật ấm áp. Hôm nay là bữa tiệc chúc mừng cháu ra viện. Là bữa tiệc mọi người chuẩn bị cho cháu sao? Đúng vậy, cả nhà cảm ơn vì cháu đã bình an quay trở về. Chúng tôi cố ý chuẩn bị vì cháu đấy. Ngày hôm sau Yuha đã chuẩn bị bữa trưa phong phú dinh dưỡng cho Eun Tae. Eun Tae từ trước tới nay luôn ăn mì gói, cậu nhìn thấy vậy thì bất ngờ. Món thịt bò xào này cũng rất ngon. Cá hồi hỗ trợ bổ sung sắt, thịt bò xào cũng có thể tăng hàm lượng máu. Dường như cô chuẩn bị những món ăn này là vì muốn rút máu của tôi. Điều đó khiến cậu cảm thấy không muốn ăn. Không phải tôi vì máu của anh mà mới chuẩn bị đồ ăn cho anh đâu. Đây là lời cảm ơn tôi dành cho anh. Phú bà Jin Hee quay lại biệt thự, nhìn căn phòng trống không, bất giác bà thấy trong lòng thật trống rỗng và cô đơn. Dường như đột nhiên không muốn đến phòng để bật đèn. Không phải là không muốn, đúng hơn phải nói là sợ. Jin Hee tháo trang sức đắt tiền xuống. Bà thay giày thể thao giống như một cô gái trẻ nhảy chân sáo đi tìm người đàn ông đó. Nhìn thấy Jin Hee muộn vậy rồi còn chạy đến đây khiến bố Yuha có chút bất ngờ. Jin Hee lấy 2 lon bia ra muốn uống với ông. Ông còn chưa kịp nói thì bà đã bảo chúng ta yêu nhau đi. Sao lại nhắc đến chuyện đó lúc này chứ? Tôi muốn thu hồi lại câu nói đó. Nghe đến đây bố Yuha có chút thất vọng, từ bạn gái tình đầu của mình đã chuyển qua người yêu rồi. Không ngờ đến tuổi già rồi còn có cơ hội ở bên nhau. Điều này cũng khiến họ không muốn bỏ lỡ một lần nữa. Chúng ta sống cùng nhau đi, lần này đừng từ chối tôi nữa. Ông đã từng nói sợ ở một mình trong phòng khi trời tối. Tôi cũng bắt đầu sợ khi sống một mình. Vì vậy chúng ta đừng ở một mình nữa. Hôm nay Yuha vì con gái đã đồng ý với bác sĩ Eun Tae sẽ tập hợp tiền chữa trị. Cô hạ quyết tâm phải đi làm kiếm tiền. Thế nhưng nhà chồng lại vì ngăn cản chuyện ly hôn bị lộ ra ngoài nên đã cản trở cô tìm việc làm ở bên ngoài. Tôi sẽ không nói ra chuyện ly hôn, nhưng nếu như các người ngăn cản tôi làm việc tôi sẽ không nhịn nữa đâu. Nếu đã như vậy, quyền nuôi dưỡng của đứa trẻ, tốt nhất đừng có lấy quyền nuôi con ra để uy hiếp tôi, nếu không tôi sẽ nói ra toàn bộ chuyện trong nhà hào môn. Cùng lúc này Eun Tae vào thăm Eun Su. Mẹ cháu đi đâu rồi, đóng tiền học chưa? Nhưng mẹ cháu không có tiền. Sao mẹ cháu lại không có tiền? Nghe nói sau ly hôn đều không có tiền. Cái gì, cháu vừa nói gì? Yuha tìm được chủ tịch bệnh viện. Cô đồng ý đảm nhiệm chức tổ trưởng bộ phận đầu tư của bệnh viện. Hóa ra bệnh viện này luôn muốn tìm nhà chồng cũ của Yuha để đầu tư nhưng không có cửa. Biết được thân phận của Yuha, anh ta lại bắt đầu lôi kéo. Eun Tae biết được đã ly hôn liền xông vào. Phu nhân của tập đoàn Hai Gia vừa mới đồng ý sẽ đảm nhiệm tổ trưởng đầu tư sự nghiệp mới của bệnh viện. Cô thật sự chấp nhận lời đề nghị của anh ấy sao, dưới thân phận là con dâu của tập đoàn Hai Gia? Sao vậy, có vấn đề gì không? Không có gì cả. Nhìn thấy dáng vẻ hạnh phúc của mẹ con Yuha, Eun Tae bỗng dưng thấy lo lắng cho Yuha. Cô rước họa vào người, sao có thể giải quyết đây? Con trai đang chơi búp bê của Hyo Seo tặng cho mẹ. Anh liền nghe thấy âm thanh phát ra từ con búp bê. Cái này mẹ mua ở đâu vậy? Mẹ mua ở trên đường về nhà. Đây là tiếng gì vậy con trai? Tiếng con búp bê kêu chứ còn tiếng gì nữa mẹ. Nghe thấy âm thanh của con búp bê phát ra, Jin Hee hào hứng như một đứa trẻ. Mày còn thành thật hơn so với ông Park Hyo Seo nữa đấy. Bố Yuha lúc này đang thiết kế một đôi giày độc nhất vô nhị cho Jin Hee. Liệu như vậy có xa hoa quá không? Phong cách đơn giản không màu mè rất hợp với Jin Hee. Hôm nay Sun Ha nghe thấy lời đàm tiếu của hàng xóm. Nghe nói cô ấy rất chi xinh đẹp, xem như tiệm giày bị cướp đi cũng chết một cách cam lòng. Nghe xong Sun Ha rất tức giận. Cô đến nơi ở của bố, nhìn thấy ảnh của mẹ mình được bố cất vào trong tủ kéo khiến trong lòng cô càng thấy khó chịu hơn. Kể từ ngày người phụ nữ đó bắt đầu vào nhà chúng ta, hàng xóm đều nói bố những lời rất khó nghe. Tại sao bố phải bị người khác nói thành ra như vậy? Tại sao bố không thể sống một mình như hiện tại được sao? Khi con hơn 20 tuổi vì để chăm sóc cho các em và bố mà phải bỏ tất cả. Tại sao con phải làm như vậy? Đều là vì bố luôn hy sinh vì chúng con. Vì vậy bố hãy vì các con mà sống, đừng để người khác nói ra nói vào phải tiếp tục sống như vậy. Lời của con gái khiến ông rất buồn. Bố sẽ tiếp tục sống như những lời con nói, bởi vì già rồi sống cũng giống như người sắp chết. Nhưng chúng ta tại sao phải sống như vậy? Đến tuổi này rồi trái tim vẫn còn rung động. Nó không già cũng không chết đi. Trái tim của bố vẫn đập. Hôm nay Sun Ha nghe những lời đàm tiếu của hàng xóm. Cháu đấy đừng ngăn cản bố. Cứ xem như hồ ly tinh lừa ông ấy thì làm sao? Đến tuổi đó rồi có thể vẫn còn phong độ cũng không dễ dàng gì. Nghe nói cũng rất xinh đẹp, nếu tiệm giày có bị cướp đi cũng cam lòng. Bố biết gần đây hàng xóm nói gì không? Từ khi người phụ nữ đó bước vào gia đình chúng ta, hàng xóm đều nói bố bằng những lời khó nghe. Hy vọng bố đừng lấy bà thím Jin Hee kia mà tiếp tục cuộc sống một mình. Chỉ vì có tuổi rồi, chỉ vì già rồi. Bố vốn dĩ có thể sẽ làm như vậy, nhưng trái tim bố vẫn còn biết rung động. Trái tim của bố vẫn chưa già cũng chưa chết tâm. Trái tim bố vẫn còn đập.
Sau khi Sun Ha đi, Hyo Seo quỳ xuống sàn nhà khóc đau khổ. Tuổi trẻ ông đã bỏ lỡ cơ hội ở bên cạnh Jin Hee, bây giờ thì bị con cái phản đối, trong lòng ông thật sự rất khó chịu. Lẽ nào bạn thật sự muốn bố sống cô độc cả đời sao? Tại sao không cho bố yêu đương? Cả đời này người bố nương tựa vào nhất chính là chị. Lẽ nào chị không nghĩ sau khi chị kết hôn bố cũng sẽ rất buồn? Trong các con chỉ có Yuha là ủng hộ bố. Cô hy vọng bố có thể tìm thấy hạnh phúc của mình. Sáng sớm Yuha vừa cầm sách học vừa chuẩn bị đồ ăn sáng cho bố. Cô biết chắc chắn bố chưa ăn gì cả mà cắm cúi vào làm việc. Bố cứ làm theo suy nghĩ của mình đi. Chúng con chỉ là phận làm con, không thể thay bố quyết định cuộc đời. Thực ra trong lòng con rất biết ơn cô Jin Hee đã cho bố tình cảm này. Con thật sự nghĩ như vậy sao? Đương nhiên rồi bố. Nghe xong dường như có động lực hơn. Cảm ơn con. Sun Ha lúc này gọi điện cho Jin Hee muốn hẹn gặp bà. Nếu như bà đối xử với bố tôi không thật lòng, làm ơn đừng khiến ông ấy động lòng. Xin bà hãy để chúng tôi giống như hiện tại, sống một cuộc sống vui vẻ. Ý của cô là bố cô ở bên cạnh có các cô là đủ rồi. Từ trước tới nay chúng tôi đều rất vui vẻ. Bây giờ người ông ấy lo lắng nhất chính là cô. Về đến nhà, Jin Hee thấy tâm trạng rất tốt. Không phải là nhẹ nhàng rung động mà là rung động một cách mãnh liệt. Hôm nay Sun Ha ngồi thẫn thờ ở công ty. Không ngờ cấp trên nói với cô, xem ra mẹ chồng tương lai của cô không dễ đối phó. Anh đã từng gặp mẹ Jun Kim rồi sao? Đương nhiên rồi, từ sáng đến tối đều tới công ty chúng ta. Anh ta lại nhắc đến mẹ chồng tương lai. Bà ta đã từng đến tiệm giày của bố cô, vậy mà cô không biết sao? Chính là ngày công ty chúng ta tổ chức nếm thử. Ngày tổ chức nếm thử sao? Sun Ha hỏi bạn trai của mình. Mẹ của anh có phải đã từng đến tiệm giày của bố em không? Nghe đến đây Jae Hyung lại thấy căng thẳng. Anh sợ Sun Ha biết mẹ mình đến tiệm giày của bố cô đập phá. Vẻ mặt né tránh của anh trong lòng cô đã có đáp án. Cô gọi điện cho mẹ của Jae Hyung hẹn gặp bà ta. Con trai bà biết được chuyện này vội vàng đến trước cô. Mẹ đủ rồi đấy. Sao mỗi lần nhắc đến tổ trưởng Park con lại căng thẳng vậy? Chúng ta đi thôi, bỏ mẹ ra. Anh quỳ trước mặt mẹ mình muốn bà nhanh chóng rời khỏi đây cùng mình. Nếu như mẹ không đi theo con sẽ lập tức nằm xuống đất ăn vạ, khiến mẹ mất mặt không ngẩng đầu lên được. Không ngờ tất cả việc này đã bị Sun Ha nhìn thấy. Mẹ của Jae Hyung lấy ra một phong thư, bên trong có một xấp tiền. Cái này không phải cho cô mà là cho bố cô. Tôi đã từng đến tìm ông ấy, có phá hỏng vài đôi giày da nên tôi muốn đền bù một chút tiền. Kết thúc tại đây đi. Nếu như Jae Hyung và cô đoạn tuyệt mối quan hệ để anh ấy tới nhà chúng tôi sinh sống, đến lúc đó cô sẽ làm gì? Cô cảm thấy Jae Hyung sẽ làm như vậy sao? Nếu như cô vẫn kiên trì, anh ấy sẽ làm như vậy. Nhìn cô trông có vẻ giống như một người đơn thuần, không ngờ lại ghê gớm như vậy. Nếu như quá hiền thì không thể nào bảo vệ được các em của tôi. Vậy nên xin cô hãy chờ quyết định của cháu. Cho dù có phải chia tay hay dẫn Jae Hyung theo đi thì đều do tôi quyết định. Mẹ của Jae Hyung bị chọc tức đến sắp khóc. Không ngờ trông giống cô gái hiền lành nhưng lại là một con sói. Nhìn thấy bạn trai bảo sao nghe vậy khiến Sun Ha thật sự rất thất vọng. Em đánh anh đi, cứ đánh tiếp đi. Đánh khi nào em hả giận thì thôi. Jin Hee lúc này lái xế sang đến tìm bố Yuha. Đến lời cầu hôn của tôi ông cũng muốn từ chối sao? Bà có thể cho tôi một chút thời gian được không? Park Hyo Seo ông tiến bộ không ít đâu. Kỳ lạ thật, bà là đàn bà con gái lại dám cả gan nói những câu như vậy với tôi. Bởi vì tôi thích ông. Ông chỉ cần nhìn tôi 5 giây trái tim ông sẽ loạn nhịp. Đừng nói nữa, meo meo meo. 3 tiếng mèo kêu của Jin Hee đã khiến trái tim đang rung động của ông sắp nhảy ra ngoài. Ông bối rối nhanh chóng chạy đi. Tôi có thể tự về được. Không được đâu, lần nào cũng để bà tự về. Hôm nay không có khách hẹn, tôi có thể đưa bà về. Kỳ lạ, chiếc xe này sao lúc nào cũng dừng ở đây. Hyo Seo lái xe đưa Jin Hee về nhà. Không ngờ sắp đến nơi rồi đột nhiên có một người đi ngang làm ông phải phanh gấp lại. Thế là chiếc xe từ phía sau tông vào đuôi xe ông. Xuống xe ông lại gặp con trai của Mi Jeon đây. Ông lái xe kiểu gì vậy hả? Tôi sống đến tuổi này rồi chưa bao giờ gặp một đứa vô giáo dục như vậy. Thật sự muốn xem bố mẹ của cậu ta trông như thế nào. Chúng ta gọi cảnh sát giải quyết đi. Jin Hee nhanh gọi cảnh sát đi. Bị gọi đến tên Jin Hee giật cả mình. Anh thanh niên này chính là con trai của bà. Chia tay đi tìm một cô gái mà mẹ anh thích đi. Cô gái có thể cả đời này làm anh là một chàng trai tốt. Cô ta sẽ không có gan dẫn Jae Hyung bỏ nhà đi đâu nhỉ? Bạn trai của cô về đến nhà, nhìn ảnh của hai người trong lòng vô cùng buồn bã. Yuha vừa tan làm thì nhìn thấy chị gái ngồi một mình trong công viên. Sao chị lại ngồi đây một mình vậy, có chuyện gì với chị sao? Chị và Jae Hyung chia tay rồi. Nhìn thấy chị gái đau lòng như vậy, Yuha ôm chị vào lòng, có lẽ để chị gái khóc sẽ dễ chịu hơn. Đúng lúc này bố Yuha đang cãi nhau với con trai của Jin Hee. Jin Hee lúc này vẫn chưa chuẩn bị nói hết tất cả với bố Yuha, nhưng con trai bà đang chạm mặt với người bà yêu nhất. Trong lúc khẩn cấp, Jin Hee lái xe rời đi. Tại sao mình phải chạy trốn chứ? Có lẽ mình nên bình tĩnh lại, ngăn họ cãi nhau, giải thích sự việc cho rõ ràng rồi giới thiệu hai người với nhau. Tại sao lại bị mình làm cho rối tung lên cơ chứ? Khi ông Hyo Seo về nhà, Yuha đưa cho bố xem ảnh chụp chung của bà thím Jin Hee và đại diện tập đoàn. Người này là đại diện của công ty chúng con, nhưng con nhìn bức ảnh này thấy có gì đó khác thường. Người này sao lại đi cùng với Jin Hee, hơn nữa hai người họ đều đi vào cùng công ty. Thần kỳ thật đấy. Về đến phòng, bố Yuha cảm thấy Jin Hee có chuyện gì đó giấu mình. Chị cả thất tình không ra ngoài ăn sáng, điều này khiến bố lo lắng. Cả nhà chỉ có mình Yuha biết chị gái thất tình. Chuyện của chị trước mắt đừng nói cho bố và hai đứa kia biết.
Hôm nay Yuha trang điểm xinh đẹp định đi đâu đó. Lúc này bác sĩ Eun Tae gọi điện đến sẽ đến đón Yuha đến triển lãm mỹ thuật. Cô đi phỏng vấn xin việc sao mà trang điểm xinh đẹp như vậy? Bởi vì tôi biết người đó khá coi trọng vẻ bề ngoài, vậy nên trên đường đi tôi sẽ mua quần áo. Cả người chỉ toàn là khử trùng. Hình tượng này có thể sẽ càng làm họ hài lòng hơn. Yuha và Eun Tae vì tiền hỗ trợ chữa trị mà đi khắp nơi xin việc. Lần này họ đến phòng triển lãm là để tìm vốn đầu tư cho mình. Không ngờ một Eun Tae luôn âm thầm cống hiến vì sự nghiệp công ích lại được chào đón đến vậy. Là giáo sư Dung Eun Tae sao? Xin hỏi cậu là con trai của tiến sĩ Dung Đúc Huynh đúng không? Vâng, là tôi, có chuyện gì không ạ? Rất vui được làm quen với cậu. Bạn trai của Sun Ha lại đến tiệm giày của bố cô. Cậu đến đây làm gì? Cháu không liên lạc được với Sun Ha. Cậu nói như vậy là có ý gì chứ? Chúng cháu chia tay nhau rồi. Nghe đến đây ông bố rất tức giận. Hôm đó cậu hứa sẽ thuyết phục mẹ cậu chấp nhận con gái của tôi, vậy mà bây giờ cậu lại nói chia tay là sao đây? Cháu thành thật xin lỗi ạ. Ông Hyo Seo công viên thì tìm thấy Sun Ha. Ông liền hỏi cô tại sao con không khóc. Con đâu có tư cách để khóc. Bố thấy chắc là con khóc cả đêm rồi cũng nên. Con không khóc. Nhìn thấy con gái khóc trong lòng bố rất buồn và trái tim của ông cũng bắt đầu khó chịu. Con gái thứ thì bị nhà hào môn đuổi ra khỏi nhà. Bây giờ con gái lớn thì bị mẹ của bạn trai ghét. Điều này làm ông không mấy dễ chịu. Yuha nghe hàng xóm nói gia đình cô sắp đổi đời rồi. Cô nói vậy là sao? Ngưỡng mộ quá, ngưỡng mộ mấy đứa thật. Có một tòa nhà dưới danh nghĩa Jin Hee đúng không? Lại còn là đại cổ đông của tập đoàn Whitehall. Nếu như hai người họ kết hôn thì cuộc đời của cháu sẽ được thay đổi 360 độ. Cháu sẽ trở thành con gái của chủ nhân tòa nhà đó. Thật là hết sảy con bà bảy mà. Hôm nay Jin Hee tham gia lễ kỷ niệm của công ty, thế nhưng bố Yuha cũng một mình đến nơi này. Xin mời Lee Jin Hee, nguyên lão cổ đông của công ty. Hôm nay các vị khách quý nói vài câu miễn cưỡng. Xin các vị hãy cho một tràng pháo tay nồng nhiệt nhất để chào đón cô ấy. Tôi rất mong chờ có thể nhìn thấy tập đoàn Whitehall, khiến tôi tự hào. Đột nhiên trong lúc nói chuyện bà lại nhìn thấy ông Hyo Seo ở đây. Hai người họ cứ thế bốn mắt mà nhìn nhau. Ông nhớ lại lúc Jin Hee nói lời chia tay với mình. Hôm nay ngay tại đây Hyo Seo phát hiện người phụ nữ ông yêu lại là một phú bà giàu có. Hyo Seo xếp Lee, bây giờ các lãnh đạo đang chờ bà. Hyo Seo không còn gì để nói liền rời đi trong sự buồn lòng. Jin Hee sau khi tham gia hội nghị xong đã gọi điện cho Hyo Seo nhưng không ai nghe máy. Không phải ông ấy giận thật rồi chứ? Mày biết không, tao thật sự không cố ý lừa ông ấy. Cùng lúc này Yuha cũng nhận được điện thoại của giám đốc triển lãm phòng mỹ thuật. Nghe thấy viện trưởng hẹn gặp mình, Yuha cũng rất hào hứng. Mẹ Eun Su có dự cảm rất tốt. Mẹ cảm thấy tất cả đều đang rất thuận lợi. Đầu tiên cô quay lại bệnh viện nói tin tốt này cho Eun Tae biết. Thật sao chúng ta có lấy được một khoản tiền tài trợ sao? Giám đốc Hugh vừa gọi điện đến, chắc hẳn sẽ là một khởi đầu tốt và tôi sẽ thể hiện thật tốt. Thế nhưng sự việc không tiến triển theo như dự đoán. Có thể mọi người đều biết tôi giàu có. Người tiếp cận tôi giống như cô cũng không ít. Đương nhiên tôi rất có thiện cảm với Dung Eun Tae, nhưng tôi sẽ không vì cậu ấy mà đầu tư nhiều tiền như vậy. Cô Park Yuha, cô nghĩ quá đơn giản rồi. Lúc này lòng Jin Hee rất bồn chồn. Bà lấy hết dũng khí đi đến gần tiệm giày của Hyo Seo. Tôi xin lỗi, tôi không cố ý lừa ông đâu. Vốn dĩ bà không lừa tôi cái gì cả. Ông thật sự không giận sao? Tôi có một người bạn giàu có, tại sao phải giận? Thực ra vốn dĩ tôi cứ nghĩ bà sống rất vất vả, vậy nên trong lòng thấy rất khó chịu. Quá tốt rồi, hóa ra bà sống vẫn rất tốt. Cảm ơn ông, vậy mối quan hệ của chúng ta sẽ không có gì thay đổi chứ? Ông liền gật đầu đồng ý trong sự vui mừng. Hyun Ha sau khi biết được tin bà thím Jin Hee là một phú bà chính hiệu, cô bắt đầu lấy lòng bố của mình, dùng hết tiền thưởng của mình mua cho bố thực phẩm dinh dưỡng. Bố biết không, con là người đối xử tốt nhất với bố. Từ trước tới nay Hyun Ha chưa bao giờ vào bếp, nay lại về nhà đích thân chuẩn bị bữa tối cho bố. Điều này khiến Yu Ha vừa đi làm về cũng rất bất ngờ. Chị Sun Ha dường như thật sự muốn giúp bố tìm đối tượng tái hôn. Nghe nói hôm nay còn đến cơ quan hôn nhân báo danh cho bố. Cái gì cơ? Không ngờ Sun Ha lại định giúp bố tìm bạn đời. Nhưng cô luôn có cảm giác Jin Hee không hợp. Trước tiên nên đi tìm hiểu người khác. Nếu như cảm thấy Jin Hee là người tốt nhất, con sẽ không phản đối nữa. Sau khi Hyun Ha biết tin này, vội vàng gọi điện cho chị gái ngăn cản hành động, đến cơ quan hôn nhân để giúp bố báo danh, còn dùng tốc độ chim bay đến tìm chị. Bà thím Jin Hee là một phú bà siêu cấp. Cái gì cơ? Bà ấy không phải người giàu bình thường đâu. Bà ấy là chủ của một tòa nhà siêu to siêu khổng lồ. Cuộc đối thoại của họ đã bị Eun Su nghe thấy. Mẹ ơi, chủ tòa nhà là gì? Mọi người đều ngơ ngác trước câu hỏi này của đứa cháu gái yêu quý của mình. Nghe nói bà Jin Hee là chủ tòa nhà. Đây là bí mật. Eun Tae đã biết được việc Yu Ha gọi đầu tư không được thuận lợi cho lắm. Tôi nghĩ quá đơn giản rồi, để tôi chuẩn bị giấy tờ một lần nữa. Nhưng lần này giám đốc HU không muốn gặp tôi. 2 tiếng nữa gặp ở triển lãm mỹ thuật. Vì phải đích thân ra trận, anh liền về nhà điều chỉnh phong cách một chút. Ôi trời, giáo sư Dung hôm nay trông cậu khác quá. Cảm ơn giám đốc Hugh đã mời tôi đến bữa tiệc khai mạc của phòng triển lãm. Cậu có thể tham gia sao? Nhưng lịch trình của tôi còn có một người chuyên giúp tôi quản lý, vì vậy tôi chỉ có thể bảo họ giúp tôi sắp xếp. Cái gì? Đây là người phụ trách lịch trình của tôi. Cô ấy phụ trách quản lý tất cả công việc của tôi. Eun Tae đứng chờ Yuha ở bên ngoài gặp một nhóm phóng viên. Họ chụp ảnh anh một cách miệt mài mà đâu có biết đó là nỗi sợ đối với anh. Hóa ra từ nhỏ mẹ Eun Tae bị bệnh nguy kịch. Anh chạy đến bệnh viện tìm bố và bảo bố quay về gặp mẹ lần cuối. Nhưng đúng lúc này một nhóm phóng viên bao vây hai bố con.
Ông có biết ông đã lọt vào danh sách khen thưởng giải Nobel không? Bố ơi nhanh về với con. Bố phải đợi phóng viên mới có thể đi được. Phóng viên sẽ quan trọng hơn đối với bố. Vừa rồi tôi nhận được điện thoại thông báo vợ anh đã qua đời rồi. Vì điều đó mà ám ảnh tâm lý từ nhỏ vẫn luôn bám lấy anh. Anh sao vậy? Chỉ là mắc chứng bệnh lo lắng nhất thời thôi. Cô dịu dàng cầm tay anh và an ủi. Anh xem này, dường như nhịp tim của anh cũng khôi phục lại bình thường rồi. Cứ như vậy anh nhìn cô một cách đắm đuối. Không biết sau này có nên cơm cháo gì không ta? Hôm nay Hyo Seo và Jin Hee gặp nhau. Jin Hee, tôi thật sự không có niềm tin, không dám đề nghị bà sống cùng tôi. Tôi cũng không có niềm tin sống theo cuộc sống của bà. Chúng ta cũng không còn trẻ nữa, cũng sắp đến tuổi gần đất xa trời rồi. Lời nói của bố Yoo-ha nói ra Jin Hee cũng đã hiểu ý ông muốn diễn đạt. Jin Hee à, chúng ta chia tay đi. Bà ngỡ ngàng và bật ngửa trước tình huống éo le này của ông. Hóa ra hôm nay Yoo-ha và Eun-tae nhận được hợp đồng đầu tư vốn. Họ cuối cùng cũng nhận được khoản tiền hỗ trợ chữa trị này. Mọi nỗ lực trong thời gian này đã được đền đáp xứng đáng. Yoo-ha về đến nhà, con gái đã ngủ say. Mẹ xin lỗi đã đánh thức con bởi vì hôm nay tâm trạng của mẹ rất tốt. Mẹ đã hoàn thành được nhiệm vụ khó khăn. Eun-tae về đến nhà tâm trạng cũng vui không kém. Chị gái nhìn thấy nụ cười tươi như hoa của em trai. Hôm nay hình như không giống mọi khi cho lắm. Ở bệnh viện em thích cô gái nào rồi sao? Em làm gì có ai, chị cứ toàn đùa. Thế nhưng bố Yoo-ha và bà thím Jin Hee ở bên này lại là áng mây u buồn. Trong lòng ông có chút tự ti và vướng mắc, không biết sau này làm thế nào để sống chung với Jin Hee. Điều này cũng khiến ông quyết định chia tay với bà. Thời gian hai người bên nhau đều là Jin Hee chủ động liên lạc và tiếp cận ông. Thế nhưng Jin Hee quyết định sau này sẽ không làm như vậy nữa. Đổi lại tôi sẽ bắt đầu chờ ông, nhưng tôi không biết mình có thể chờ đến bao giờ. Vì vậy mong ông đừng bắt tôi phải đợi ông quá lâu. Jin Hee đau lòng rồi đứng dậy rời đi. Rõ ràng hai người yêu đối phương sâu sắc nhưng đi đến bước này thì lại không thành. Jin Hee thì đang gặm nhấm nỗi đau, còn bố Yoo-ha mượn rượu giải sầu. Sun Ha và Hyun Ha cũng vừa biết được tin này. Sun Ha vẫn với biểu cảm không có chuyện gì xảy ra, còn Hyun Ha cảm giác như mất cả thế giới. Bây giờ ông Bo không có tinh thần làm việc, ngày ngày đều uống say khướt, trong đầu chỉ toàn hình ảnh của Jin Hee. Tôi muốn được sống thử cùng với ông. Tôi đã từng nói tôi sợ một mình quay lại căn phòng tối đen. Tôi cũng bắt đầu sợ cuộc sống độc thân rồi. Ông Bo vừa ngồi uống rượu mà trong lòng tràn đầy tâm sự. Đúng là trẻ không chơi già hối hận mà. Khi các con chuẩn bị vào giấc lại bị ông Bo gọi dậy, xem ra hôm nay không cần ngủ rồi. Em mau chạy ra ngoài xem đi. Em ghét nhất là bố uống say. Ông mua tất cả đồ ăn đêm cho con gái, bảo các con ăn và uống cùng mình. Cuộc đời cũng chẳng có gì hay ho, cứ như vậy mà sống thôi. Sau đó lại rời đi. Đại khái là ngày xuân ấm áp vừa đến khiến bố điên cuồng. Trái tim của bố loạn nhịp mà cũng điên theo. Mọi người đều nhìn ra kể từ khi bố chia tay với bà thím Jin Hee dường như đã mất hứng thú với cuộc sống này. Hôm nay em gái Yoo-ha gọi điện cho Jin Hee muốn hẹn gặp bà để nói chuyện. Cô tự nguyện vì chuyện của bố mà ra mặt. Cô nói rằng họ vẫn còn hy vọng. Cô ấy có ý nghĩa với cuộc đời của bố. Hyun Ha nói với Jin Hee tình hình của bố. Nghe những lời này làm Jin Hee cũng thấy rất lo lắng. Cô à, lẽ nào cô không muốn bắt đầu lại với bố cháu sao? Tôi muốn, nhưng bố cháu dường như không có ý đó. Vì vậy chỉ cần bố cháu hồi tâm chuyển ý là được. Eun-tae biết được ngày khai trương phòng triển lãm lại chuẩn bị tinh thần để các phóng viên đến gặp. Vừa nghĩ đến đối diện với ánh đèn và các phóng viên khiến Eun-tae nhớ lại ám ảnh tâm lý thời tuổi thơ. Tay anh bất giác run cầm cập. Đã nhận tiền rồi anh càng không có cách nào từ chối. Yoo-ha nhìn thấy thuốc trên bàn Eun-tae. Từ chỗ viện trưởng biết được Eun-tae rất nhạy cảm với ánh đèn và tiếng tách tách của máy ảnh. Yoo-ha nhớ lại dáng vẻ bất an của Eun-tae ngày hôm đó. Chứng lo âu tái phát của giáo sư Dung chính là do ánh đèn trên máy ảnh sao? Hôm nay Jin Hee đến bệnh viện kiểm tra sức khỏe định kỳ nhưng kết quả kiểm tra lại có chút vấn đề. Sức khỏe tôi có vấn đề gì không bác sĩ? Kể từ khi biết Eun-tae gặp phóng viên sẽ có trở ngại tâm lý, Yoo-ha quyết định phải giúp anh. Buổi họp báo của anh sẽ bị hủy. Cái gì, cô đang nói gì vậy? Tôi đã hủy cuộc họp báo rồi, vì vậy anh không cần đi nữa. Chẳng phải đây là điều khoản đặc biệt trong hợp đồng sao? Gần đây việc mời nghệ sĩ trở nên có tính thời sự hơn nên họ đã quyết định mời nghệ sĩ làm nhân vật chính để tuyên truyền. Ngày hôm sau Eun-tae nghe được tin buổi họp báo của mình đã bị hủy. Hôm nay cô có thể đi không? Tôi sẽ hoàn thành nhiệm vụ rồi quay về. Trước mắt cứ như vậy đã. Người phụ nữ này muốn gì vậy, tại sao phải nói dối? Nếu như mình không tham gia buổi họp báo cô ta định làm thế nào? Yoo-ha báo tin Eun-tae không thể tới buổi họp báo cho giám đốc Hyo biết. Kết quả cũng đã rất rõ ràng, đây quả thật là một trận nổi giận lôi đình. Ra ngoài ngay, giám đốc giáo sư Dung bây giờ đang ở nơi diễn ra buổi họp báo. Nhìn thấy Eun-tae đến, giám đốc đương nhiên rất vui vẻ. Từ trước tới nay anh chưa bao giờ xuất hiện trước báo chí. Lần này tại sao lại tình nguyện tham gia buổi họp báo? Tôi không thích lấy danh tiếng của bố tôi để mình trở thành người nổi tiếng dưới ánh đèn sân khấu. Nhưng sự thiện chí của giám đốc Hyo đã làm tôi cảm động. Tôi muốn ở đây để bày tỏ lòng biết ơn với giám đốc Hyo. Nhìn thấy họ phát đoạn phim ghi lại hình ảnh bố của mình, lại nhìn thấy mình trong đó. Vừa rồi nhận được điện thoại thông báo vợ anh đã qua đời rồi. Cái gì? Phu nhân qua đời rồi? Thế nhưng ảnh này chính là bóng ma tâm lý đeo bám Eun-tae suốt bao năm qua. Sau khi tắt hết đèn, Yoo-ha nhanh chóng đến đỡ Eun-tae đang suy sụp. Chúng ta đi thôi, anh đã cố hết sức rồi. Vốn không dám nhớ lại đoạn ký ức này. Hôm nay Eun-tae muốn phá vỡ cản trở tâm lý đã ám ảnh anh suốt bao năm qua. Eun-tae à, đừng bao giờ sống giống như bố. Vợ tôi hôm nay qua đời rồi. Còn có nhiều bệnh nhân giống vợ tôi.
Ở dưới quê có vô số bệnh nhân đang đấu tranh với thần chết. Trước mắt tôi đang tiến hành phương án bệnh truyền nhiễm thế giới. Nếu như không có sự hỗ trợ thì không thể tiếp tục. Điều này tôi cũng muốn thay những ông chồng đã mất vợ. Thật lòng mong mọi người giúp đỡ. Bố của anh có thể là một người chồng tồi, nhưng vì sự nghiệp y học đã cống hiến cả một đời người. Lúc này nước mắt đã thấm đẫm khuôn mặt anh. Anh lau nước mắt, anh phải hoàn thành buổi họp báo này không chỉ vì mình mà cũng vì việc bố đã làm. Đây chính là bố của tôi, cả đời đều sống vì bệnh nhân của mình. Trước khi chết ông vẫn luôn bên cạnh bệnh nhân. Y học và nghệ thuật đều có sức mạnh chữa trị nỗi đau của người bệnh. Tôi mong hai sức mạnh này có thể kết hợp với nhau và chữa trị tâm lý những người đã từng bị thương. Sau khi kết thúc buổi họp báo, trước mắt Ưn Tê một màu đen rồi ngất đi. Iu-ha nhìn người đàn ông lương thiện trước mặt. Anh giống y hệt bố anh, cả đời này đều vì cứu bệnh nhân mà sống. Hôm nay người phụ nữ ám ảnh tâm lý của Iu-ha đã xuất hiện. Cô chính là bà chị dâu của Iu-ha, Mi Jeon, chủ tịch của tập đoàn Hansa nổi tiếng. Cô vừa mới về nước đã bắt đầu nghe ngóng tình hình của Iu-ha. Biết được cô đi làm ở bệnh viện Jahan nơi mình chuẩn bị đầu tư. Tôi không biết con dâu của tập đoàn Hania lại có thể tham gia nhiều việc đối ngoại như vậy. Bệnh tình của bố chồng vẫn không có chuyển biến tốt sao? Hay là nhân cơ hội lần này bảo ngài ấy đến bệnh viện chúng tôi kiểm tra xem? Giám đốc bệnh viện Jahan đã bắt đầu nghi ngờ. Ông đã biết được bố chồng cũ của cô đã qua đời rồi nhưng vẫn cố tình nói ra những lời. Ưn Tê thấy vậy mượn cớ giải vây cho Iu-ha. Ưn Tê đã biết Iu-ha ly hôn rồi. Giám đốc bệnh viện bảo Iu-ha đến bệnh viện làm việc. Điều đó cũng đồng nghĩa với việc muốn lợi dụng thân phận con dâu của tập đoàn Jahan để lôi kéo đầu tư của nhà chồng cô. Nếu như biết Iu-ha giấu giếm chuyện đã ly hôn, Ưn Tê lo lắng lúc đó cô không có cách nào thu hồi được. Cô có lý không thể nói mình đã ly hôn không? Em gái của Iu-ha đang làm việc thì gặp phải một vị khách vô lý, không những lấy điện thoại quay cô còn nói những lời khiếm nhã. Cô nhìn về phía quản lý nhờ giúp đỡ, nhưng quản lý nhanh chóng quay đầu đi. Cô nên bảo vệ cấp dưới, tại sao chỉ biết đứng bên cạnh nhìn? Bởi vì anh ta là khách hàng VIP. Hyun-ha về đến nhà bắt đầu dùng đồ ăn vặt để giải tỏa tâm trạng của mình. Cô tán thành bố sống cùng với Jin-hee. Em thật lòng muốn tốt cho bố. Mỗi lần em bị khách hàng làm khó đều nghĩ đến bố. Cả đời này bố gặp bao nhiêu người khó khăn lắm mới có cơ hội được sống cuộc đời của VIP. Tại sao phải bỏ lỡ cơ hội đấy? Em gái Iu-ha đến tiệm giày của bố, nói chuyện bà thím có thể mắc bệnh ung thư dạ dày cho bố biết, nhưng bố cô lại bị đuổi cô ra ngoài. Sau khi con gái đi, bố Iu-ha nhanh chóng gọi điện thoại kiểm chứng. Nghe nói cô ấy có thể mắc bệnh ung thư dạ dày. Là thật sao? Ông không quan tâm đến tiệm giày nữa, vội vàng chạy đến bệnh viện. Hôm nay cho dù kết quả thế nào cũng không quan trọng. Sao ông lại đến đây? Tôi cứ nghĩ chúng ta còn rất nhiều thời gian. Ông bố cuối cùng cũng không còn đợi nữa. Phát hiện thời gian dành cho nhau không còn nhiều, ông liền tỏ tình với Jin-hee. Tôi thật sự rất thích em. Cho dù tuổi 20 hay là bây giờ tôi vẫn luôn thích em. Hai người họ liền ôm lấy nhau trong niềm vui sướng. Cho dù kết quả kiểm tra tốt hay xấu, chúng ta sẽ cùng nhau đối diện. Từ kết quả kiểm tra nội soi xem ra là bệnh tình đã chuyển sang ác tính. Vì vậy theo phán đoán có thể là ung thư dạ dày giai đoạn đầu. Nhưng sau khi làm kiểm tra các lớp thì phát hiện là lành tính. Bệnh tình của bà ấy có nghiêm trọng không? Xin đừng lo lắng. Ý của tôi là sức khỏe của bà ấy rất tốt. Cuối cùng cũng khiến họ khôi phục lại tâm trạng. Hyo Seo đứng trước nhà điều chỉnh tâm trạng, chuẩn bị nói quyết định trọng đại cho các con biết. Hôm nay trịnh trọng tuyên bố với các con, bắt đầu từ hôm nay bố sẽ qua lại với Jin-hee. Các con muốn phản đối cứ phản đối, bố và cô ấy nhất định phải bên nhau. Nói xong chuyện này, ông bố bối rối đứng dậy chạy đi để lại mọi người hoang mang. Bố à, cảm ơn bố, con yêu bố. Thực ra ông bố nghĩ nhiều rồi, các con đều vui thay cho bố. Ưn Tê biết nguyên nhân Iu-ha không thể nói cô đã ly hôn. Hóa ra là nhà chồng lấy quyền nuôi con của cô để làm điều kiện bắt cô ký giấy cam kết. Vậy giấy cam kết đó có hiệu lực pháp luật không? Nếu như người nhà đó vẫn kiên quyết dẫn đứa bé đi, Iu-ha rất khó để thắng họ, vì vậy cô ấy không thể nói chuyện mình ly hôn. Ưn Tê muốn tìm Iu-ha nói chuyện nhưng không ngờ lại nhìn thấy cô đang nằm gục xuống bàn ngủ. Sao lần nào cũng mệt đến mức thiếp đi. Anh muốn giúp lấy cây bút trong tay cô ra nhưng nhìn thấy cô đang ngủ ngon khiến trái tim Ưn Tê lại rung động. Sao lần nào tôi đang ngủ cũng bị anh nhìn thấy? Giáo sư tìm tôi có chuyện gì không? Chẳng phải có chuyện mới đến tìm tôi sao? Hóa ra nhịp đập của Ưn Tê lúc này rất lợi hại. Đúng lúc này bà cô chồng của Iu-ha đến bệnh viện nơi cô làm việc, hẹn gặp giám đốc bệnh viện. Tôi và em dâu của cô vẫn tính có chút giao tình. Em dâu sao? Đúng vậy, là cô Park Iu-ha. Lẽ nào cô ta lén giao dịch với ông dưới danh nghĩa nhà chúng tôi sao? Có phải ý của ông là như vậy không? Nghe nói dường như cô ấy đã không còn người nhà cô nữa. Cô ta đã ly hôn với em trai tôi từ lâu rồi. Nghe câu này khiến giám đốc cảm thấy mình bị lừa. Ông tức giận đi tìm Iu-ha. Cũng may lúc này Ưn Tê ngăn cản, ngăn anh rể nóng nảy của mình lại. Chuyện này không đến lượt em ra mặt. Mong anh đừng làm ầm bệnh viện của em. Nếu như anh muốn làm loạn ở đây như vậy đều đang làm khó nhau. Thật là tức điên lên mà. Hôm nay tâm trạng Jin-hee rất tốt. Sáng sớm đã đến tiệm giày của Hyo Seo. Sau khi vào thì nhìn thấy con gái út Hyun-ha. Cháu có chuyện gì muốn nhờ ta không? Có thể làm mẹ của cháu một tiếng được không? Lúc này Hyun-ha và Jin-hee đến nơi cô làm việc. Tôi tan làm rồi, bây giờ lấy thân phận khách hàng đến đây. Là Lee Jin-hee, khách hàng VIP mời cô xác nhận cho. Mẹ à, chúng ta vào thôi. Nhìn thấy mẹ Hyun-ha lại là khách hàng VIP của cửa hàng họ đã khiến quản lý vô cùng kinh ngạc. Hyun-ha nhìn thấy những chiếc túi hàng hiệu làm cô nức lòng, không nhịn được muốn chạm vào. Chọn một cái cháu thích đi, cái trước mặt rất đẹp.
cháu chỉ cần có thể vào đây là được rồi. Đúng lúc này cô gặp phải khách hàng đã sỉ nhục mình lần trước. Mạc Đại một bộ nào đó cũng không thể tùy tiện vào đây. Ở đây đều bị cô truyền nhiễm rồi. Cô muốn tôi gọi điện thoại tố cáo sao? Bảo họ hãy dạy bảo lại nhân viên của mình đi. Jin Hee thấy vậy đứng ra thay Hyun Ha giải vây. Muốn tôi tố cáo cậu phá hỏng tâm trạng mua sắm của tôi không? Tôi là VIP đấy. Xin lỗi khách hàng, mẹ tôi là bố của VIP ở đây. Cái gì muốn tán tỉnh tôi nhưng không giàu có thì không có tự tin đấy đâu. Có điều thật sự xin lỗi, cho dù anh có tiền tôi cũng không thích anh. Mẹ à, đừng để loại người này làm phiền chúng ta. Chúng ta đi đến khu vực mua sắm cá nhân chuyên cho bố của VIP thôi. Cuối cùng Hyun Ha cũng được trải nghiệm cảm giác là người có tiền. Cái gì cũng không mua thì làm thế nào? Đây là quà cô dành tặng cho cháu. Không cần đâu, cháu đã nhận quà rồi. Có thể được làm con gái của cô trong vòng 1 tiếng đã là món quà lớn nhất rồi. Giám đốc Kim cứ nghĩ mình bị lừa nên bây giờ cảm thấy rất khó chịu. Ông quyết định phải báo thù Yoo Ha. Ông gọi điện thông báo một lát nữa đến phòng hội nghị để họp. Park Yoo Ha liệu có nói dối trước cuộc họp không? Chỉ cần cô ta nói dối là tôi có thể dùng tội lừa đảo cho cô ta ăn cơm tù. Cô ta thành thật chuyện ly hôn, tôi cũng có thể khiến cô ta mất mặt trước mặt mọi người. Dù thế nào tôi cũng phải thắng cái nhà đó. Thế nhưng vợ của giám đốc đến đưa đồ ăn cho em trai. Từ chị gái biết được hôm nay anh rể sẽ giáo huấn Yoo Ha một trận. Nghe tin này, Eun Tae vội vàng chạy ra ngoài gọi điện cho Yoo Ha, nhưng điện thoại của cô lại trong tình trạng tắt máy. Chúng ta rất nhanh có thể ký hợp đồng với tập đoàn Jahan. Cô và chồng cô đến cùng đi. Tôi không thể đi cùng Sung Un. Nhanh nói lý do là tại sao đi. Cô làm như vậy sẽ vi phạm quy định trong hiệp ước cam kết. Cô làm như vậy sẽ bị hủy quyền nuôi Eun Su. Vào lúc quan trọng, Eun Tae đã đứng ra. Cô không cần trả lời anh ta, tôi sẽ giúp cô trả lời. Hóa ra hôm nay em gái Yoo Ha đã nghe được một số lời đồn trong nội bộ công ty Hai Gia rằng gia đình chồng cũ của Yoo Ha đã công bố thông tin cô ly hôn. Ai cũng nói là lỗi của chị. Nội bộ công ty Hai Gia đều nói là do chị ngoại tình ăn trộm đồ nên mới ly hôn. Họ nói những điều rất khó nghe. Điều này làm Yoo Ha vừa ngạc nhiên vừa tức giận. Chị chồng cũ của Yoo Ha nhìn thấy thông báo công ty vừa đăng lên thì cực kỳ mãn nguyện. Nếu như truyền thông liên hệ tới thì cứ làm theo thông báo mà cô ta đã viết sẵn. Tất cả mọi chuyện đem đổ hết lỗi cho Park Yoo Ha. Điều đó làm mọi người đều nghi ngờ cho rằng cô ta ngoại tình nên ly hôn. Đúng vào lúc này, chị chồng trước của Yoo Ha gọi điện tới. Ngày mai tới văn phòng của tôi một chuyến. Yoo Ha vì con gái Eun Su mới liên tục nhẫn nhịn những gì gia đình chồng đối xử với cô. Không ngờ sau khi ly hôn bọn họ vẫn không chịu buông tha cho cô. Yoo Ha đến gặp người chị chồng. Là cô cố ý làm mọi người nghĩ rằng tôi làm sai cái gì mới ly hôn đúng không? Tôi chỉ muốn nói cho nhân viên biết ngay cả khi Sung Un ly hôn thì cổ phần công ty cũng sẽ không thay đổi. Vậy nên liền biến tôi thành đứa con dâu bị đuổi ra khỏi nhà sao? Ngoại tình ăn trộm khiến mọi người chỉ nghi ngờ một mình tôi. Vậy Eun Su phải làm sao? Chuyện đó liên quan gì đến tôi? Nó cũng không phải con của Sung Un. Cho dù nhà chồng cũ có đối xử với cô như thế nào cô cũng có thể nhẫn nhịn. Nhưng bây giờ lời bịa đặt này đã truyền ra rồi, con gái Eun Su của cô sau này phải làm như thế nào? Nghĩ tới những gì người chị chồng độc ác đối xử với mình, cô liền không cách nào có thể nhẫn nhịn được nữa. Chúng tôi sẽ không trả tiền phụ cấp nuôi dưỡng, con của cô thì cô tự đi mà nuôi. Nếu như cô và con của cô còn dám có bất kỳ dính líu gì với nhà chúng tôi thì cô coi chừng nó. Yoo Ha bất ngờ đi vào phòng họp đổ nguyên một cốc nước lên đầu bà chị chồng, sau đó tao nhã rời đi. Bị sỉ nhục như vậy trước mặt tất cả các cổ đông lớn trong công ty, cô ta thực sự tức điên rồi. Giám đốc bệnh viện mà Yoo Ha đang làm việc, sau khi trở về bệnh viện liền vội vàng đem hết những chuyện vừa rồi của Yoo Ha kể cho Eun Tae. Chỉ cần Yoo Ha vẫn còn ở đây, bọn họ sẽ không đầu tư vào bệnh viện chúng ta nên tôi nhất định phải đuổi cô ta đi. Em vợ cậu nhất định không được giúp cô ta. Eun Tae chạy tới phòng làm việc của Yoo Ha nhưng nhìn thấy cô không có ở đó. Lúc đang chuẩn bị quay người rời khỏi lại nhìn thấy Yoo Ha đang ngồi xổm ở góc tường. Sao cô lại ngồi ở đây? Tôi đã không còn đường nào lui nữa rồi. Bây giờ tôi chỉ có thể chiến đấu đến cùng. Cái tôi muốn chỉ là sống một cách bình yên cùng với Eun Su thôi. Nhưng chuyện đơn giản như vậy bọn họ cũng nhất định không đồng ý. Vậy nên sau này đừng kêu tôi trốn tránh nữa. Tôi không thể chạy trốn nữa rồi. Lúc về đến nhà, Yoo Ha kể hết sự tình cho chị em của cô. Chị đã không còn chỗ nào để trốn nữa rồi. Giờ có thể làm thế nào đây? Chỉ có thể chiến đấu đến cùng thôi. Lâu lắm rồi mới thấy chị thế này đó. Bây giờ chúng ta cũng có một chỗ dựa vững chắc rồi. Em đừng có nghĩ đến việc đi tìm thím Jin Hee giúp đỡ. Nhìn thấy đứa con gái bảo bối của mình, chắc đây là lý do giúp Yoo Ha tiếp tục kiên trì. Tôi sẽ đích thân tới bệnh viện Jahan để ký hợp đồng. Vậy nên trước lúc đó làm phiền ngài nhanh chóng đuổi Yoo Ha đi hộ tôi. Giám đốc của bệnh viện gọi Yoo Ha tới. Ông bảo cô không cần bàn giao nhân sự nữa, bây giờ nhanh chóng thôi việc đi. Trong hôm nay bắt cô ta rời khỏi đây. Nếu như cô ta không chịu đi thì gọi bảo vệ tiễn cô ta đi. Yoo Ha làm sao có thể cam chịu bị đuổi đi như vậy. Cô trở về phòng làm việc của mình rồi khóa cửa lại. Này, mở cửa Park Yoo Ha. Mở cửa ra ngay Park Yoo Ha. Cô ta thật sự điên rồi sao? Eun Tae biết được chuyện này liền lập tức chạy tới. Nếu như tiếp tục để cô ta như này chúng ta sẽ không ký kết được với Hai Gia. Tôi không quan tâm chuyện đó. Dù sao bản hợp đồng đó tôi cũng sẽ không để anh ký. Cái thằng này không cẩn thận xem xét các điều kiện mà Hai Gia đưa ra mà đã vội vàng ký kết hợp đồng với bọn họ. Lẽ nào cậu nhất định phải như này sao? Nhân lúc tôi vẫn coi anh là anh rể thì anh nên quay về đi. Cô thật sự muốn ở lại đây sao? Đúng vậy, vậy thì ở lại đi, cứ việc làm theo ý muốn của cô là được rồi. Tôi sẽ làm chỗ dựa vững chắc cho cô.
Vào lúc cô bơ vơ nhất vẫn may còn có một người ủng hộ cô. Điều này làm nước mắt của Yu-ha nhịn không nổi mà rơi xuống. Cùng lúc đó người chị chồng trước tới bệnh viện. Ngài tới tận đây rồi sao? Lẽ ra phải là chúng tôi đi qua đó mới hợp lý. Park Yu-ha tại sao lại ở đây? Tôi là trưởng nhóm tổ đầu tư của bệnh viện Sihan Park Yu-ha. Ông đây là đang đùa với tôi sao? Bản hợp đồng này chỉ bảo vệ lợi ích đơn phương của hai gia, là bản hợp đồng không hề công bằng. Thân là trưởng nhóm tổ đầu tư, tôi sẽ công khai những vấn đề có trong bản hợp đồng này, ngăn cản việc ký hợp đồng này. Mời giám đốc Che Kyung đi cẩn thận. Nhìn thấy người em dâu từng cúm na cúm núm đối với mình, bây giờ cô ta lại dám nói với mình những lời như vậy khiến cô ta tức phát điên. Hôm đó em gái Yu-ha từ miệng của cháu gái biết được chị hai của mình bị bệnh viện đuổi đi, không thể ở bệnh viện làm việc nữa. Đã là thời đại nào rồi vẫn còn nhà chồng bắt nạt người như vậy. Tôi phải vạch trần bộ mặt thật của nhà họ Che đó. Cô em gái hùng hùng hổ hổ đến trụ sở chính của hai gia. Mời xem qua một chút ạ. Mời xem qua một chút. Cô dựa vào cái gì mà đuổi chị tôi ra khỏi bệnh viện? Thì ra đây đều là cảnh tượng mà Sun Ha tưởng tượng ra. Cô chị chồng nhìn thấy nội dung trên tờ truyền đơn trong tay cô, trực tiếp cho người đi báo cảnh sát. Không ngờ Sun Ha lại thật sự bị nhốt lại. Ngài cảnh sát mau thả tôi ra ngoài, tôi muốn ra ngoài. Bố của Yu-ha đang ngồi nói chuyện vui vẻ với Jin Hee thì nhận được điện thoại từ đồn cảnh sát. Bố Yu-ha không muốn làm phiền Jin Hee nên quyết định một mình đi. Dựa vào tôi một chút đi Park Hyo-seo. Ông đã đến và đưa Yu-ha về. Sau khi quay về, em gái nhỏ đem tất cả mọi chuyện nói cho bố. Bọn họ nói Yu-ha làm sai cái gì? Bọn họ nói chị ngoại tình. Mấy người đó thật quá đáng. Cùng lúc đó cô chị chồng lại gọi điện thoại cho Yu-ha. Bây giờ cô qua phòng làm việc của tôi ngay. Có chuyện gì thì cô tự tới tìm tôi đi. Nhìn thấy Yu-ha kêu căng như vậy làm cho cô chị chồng nhất thời không chấp nhận được. Cô muốn cái gì? Tôi muốn ở trước mặt Eun-su có thể không thẹn với lòng. Tôi không muốn làm con gái tôi vì lý do mẹ ngoại tình mà phải chịu tổn thương. Cô không muốn bị coi là ngoại tình ly hôn sao? Nhưng tôi đã quyết định phải làm như vậy rồi. Vậy thì chúng ta chỉ có thể đá chọi với đá rồi. Cô cứ đợi bị tôi vạch trần đi. Eun-su thật sự là được nhận nuôi sao? Không phải sao? Đây là báo cáo sàng lọc bệnh tiểu đường cho phụ nữ mang thai của cô. Chuyện cô không thể mang thai được là nói dối đúng không? Eun-su là cô xin đúng không? Tất cả mọi người đều biết là tôi không thể sinh con được. Eun-su không phải là con của tôi. Vậy nên tất cả người thân và gia đình đều bị tôi lừa rồi. Những lời như vậy sao tôi có thể nói ra được hả? Yu-ha vì bảo vệ tự tôn của người chồng trước nên mới một mực che giấu sự thật anh ta không thể sinh con. Nhưng sau khi ly hôn, người chị chồng còn liên tục hiểu lầm cô, còn chửi bới cô vì ngoại tình và ăn trộm đồ mới bị đuổi ra khỏi nhà. Vốn dĩ tôi còn định bỏ qua cho cô, nhưng mà một trưởng nhóm đầu tư nhỏ bé lại dám phá hủy việc kinh doanh của chúng tôi. Tôi vì nể mặt Sung Un mới nhẫn nhịn cô. Cô thì ngay cả một chút tin đồn này cũng không chịu được. Vậy thì tôi sẽ biến tin đồn đó thành sự thật. Cứ tự nhiên nếu như cô cảm thấy không phải nhận nuôi là do tôi ngoại tình rồi sinh ra Eun-su, thì tại sao vẫn còn phải hỏi tôi? Cô nên trực tiếp đi hỏi Sung Un. Chị em hai người trò chuyện cẩn thận đi. Bố của Yu-ha biết được chuyện này cũng tức giận không thể chịu nổi. Lúc ly hôn chúng ta lặng lẽ phối hợp với bọn họ liền xem chúng ta như con mèo bệnh. Cô Che Kyung, chúng ta nói chuyện một chút đi. Nếu như ông đã tới rồi tôi sẽ nghe xem ông muốn nói cái gì. Đối mặt với chất vấn của bố Yu-ha, người chị chồng liền ném cho ông xem một tờ kết quả giám định. Yu-ha nói cô ta không thể mang thai mới nhận nuôi đứa con. Không thể mang thai, không cần biết có phải là nhận nuôi hay không. Không phải là con của Sung Un cũng không sao. Nhưng vấn đề chính là Eun-su có khả năng là do Park Yu-ha tự mình sinh ra. Tôi nghĩ việc cô ta ngoại tình không phải chỉ là lời bịa đặt mà là sự thật. Cha Eun-su là đứa con riêng của Park Yu-ha. Tôi sẽ quay về hỏi nó rồi lại đến gặp cô. Yu-ha không liên lạc được với người chồng cũ Che Sung Un, chỉ có thể đến gặp riêng luật sư của hắn. Nếu như anh ta còn tiếp tục trốn điện thoại của tôi, sau này anh ta nhất định sẽ hối hận. Không phải anh ấy trốn tránh điện thoại của cô, anh ấy đang bận giải quyết vấn đề thừa kế của Eun-su. Nghe được lời này làm Yu-ha dường như nhớ lại cái gì đó. Eun-su con gái của mình sao có thể có vấn đề thừa kế tài sản chứ? Luật sư cũng cảm thấy mình hình như đã nói sai rồi. Yu-ha hiểu rất rõ bố chồng cũ. Ông ta sẽ không bao giờ đem tài sản cho đứa trẻ không phải của gia đình bọn họ. Lẽ nào hai chị em bọn họ đã lừa chủ tịch sao? Lúc Yu-ha về đến nhà thì thấy người bố đã đợi cô rất lâu rồi. Ông đem chuyện hôm nay đi gặp chị chồng của Yu-ha kể hết cho con gái nghe. Hơn nữa cũng biết Eun-su không phải con của con rể Che. Ngay cả bố cô ta đã dùng thái độ như thế để nói chuyện thì chắc cô ta đối xử với con còn quá đáng hơn đúng không? Tại sao con phải nhẫn nhịn cuộc sống như vậy? Con là niềm tự hào của gia đình chúng ta. Cứ nói ra bố sẽ giúp con mà. Cứ xem như bố không quyền không thế nhưng bố vẫn có thể lắng nghe con, giúp con mắng chết bọn họ. Yu-ha có chút tự trách và buồn bã bởi vì lại làm bố phải thay mình lo lắng. Lúc đó nước mắt của Yu-ha không kiềm được mà rơi xuống. Sung Un anh ấy bị bệnh vô sinh. Anh ấy vì con mà từ bỏ ước mơ làm bác sĩ. Con muốn giúp anh ấy che giấu yếu điểm duy nhất của anh ấy. Eun-su thực sự là được nhận nuôi sao? Eun-su không phải là được nhận nuôi. Ngày hôm đó chị chồng của Yu-ha biết được Yu-ha đã biết chuyện Eun-su được thừa kế tài sản, nhưng cô ta lại không hề để Yu-ha vào mắt. Cô ta mang theo con gái riêng thì có thể làm được cái gì? Cô ta luôn muốn đuổi Yu-ha ra khỏi nơi làm việc của cô nhưng lại biết được bệnh viện luôn có một người giúp đỡ Yu-ha. Cô ta tới trường mẫu giáo của con gái Yu-ha lại đúng lúc nhìn thấy người trước nay luôn giúp đỡ Yu-ha đang ở bên cạnh Eun-su.
Điều này làm cô ta bắt đầu hoài nghi quan hệ giữa người đàn ông này và Yuha. Đúng lúc này Yuha đang chuẩn bị cho một việc quan trọng, chỉ cần cô đồng ý thì rất có khả năng sẽ thắng kiện. Eunsu đi với cô nào không cần đâu, mẹ của Eunsu sẽ đến đón con bé. Anh không nghe thấy sao? Tôi là cô của con bé, tôi phải mang con bé đi. Người chị chồng muốn mang Eunsu đi. Cô ta muốn đem con bé đi làm xét nghiệm ADN. Euntae thấy hình như có gì đó không ổn lắm liền bảo Eunsu quay lại phòng học. Ở trước mặt con nít mà cô lại nói những lời gì thế hả? Anh không tò mò kết quả xét nghiệm ADN sao? Tôi cũng rất tò mò đó. Tôi đã nói rồi tuyệt đối đừng có đụng vào người nhà của tôi. Nếu không sau này cô nhất định sẽ hối hận về những việc mà cô đã làm. Tôi nhất định sẽ làm cô hối hận. Ngày hôm đó bố của Yuha đi cùng với dì Jin Hee đến gặp mặt bạn bè. Không ngờ người đàn ông trước mặt lại chính là giám đốc bệnh viện mà Yuha đang làm việc. Hơn nữa lại còn là người luôn căm ghét Yuha. Ây ra thật là, không lẽ nhất định phải thuê người lôi cổ người phụ nữ đó đi sao? Ở bệnh viện của ngài xảy ra chuyện gì sao? Trước đây vì tìm kiếm đầu tư nên mới mời con dâu của tập đoàn Hai ra về. Cô con dâu đã ly hôn đó đúng là tai họa mà. Để tôi nói cho cô nghe, cả đời tôi chưa từng gặp người phụ nữ nào khó đối phó như cô ta. Mặc dù tôi có đuổi như thế nào hay cô ta đánh chết cũng không chịu đi. Cũng đúng vì cô ta là con dâu của tập đoàn Hai gia cơ mà. Cô ta không có chỗ dựa nên cô ta mới cứng đầu cứng cổ. Thật đúng là, nghe thấy người khác nói như vậy với con gái mình, ông bố thật sự tức giận rồi. Ở bên này người chị chồng đang trầm tư suy nghĩ, cô ta lấy đâu ra lá gan to như vậy? Lẽ nào có chuyện gì mà mình không biết ư? Nhưng phản kích của Yuha vẫn chưa kết thúc. Cô tới văn phòng luật sư để ủy thác kiện tụng. Vậy thì đành nhờ cô giúp đỡ rồi. Tôi đang đợi cô liên lạc đây. Tuy nhiên toàn bộ cảnh này lại bị luật sư riêng của nhà chồng cũ nhìn thấy. Gần đây hay gặp nhau thật đấy. Đúng vậy, xem ra sau này sẽ thường gặp nhau nhiều hơn rồi. Bởi vì tôi đang định kiện một vụ kiện lớn hơn. Vụ kiện sẽ được ủy thác cho công ty các anh. Các anh chắc là sẽ không vi phạm nghĩa vụ bảo mật của luật sư chứ? Người chị chồng cũng không hề lép vế. Cô ta cầm lấy báo cáo xét nghiệm ADN của con gái Yuha. Kết quả cho thấy nghi ngờ của cô ta là đúng. Cô ta đi tới bệnh viện nơi Yuha làm việc, khuôn mặt không giấu nổi đắc ý. Cô đem bản báo cáo đưa cho người đàn ông luôn giúp đỡ Yuha xem. Cái này có thể chứng minh Eunsu là do chính Park Yuha sinh ra. Còn nữa đây cũng là bằng chứng cho việc Park Yuha ngoại tình. Nếu như cô nghĩ rằng tôi xem cái này xong sẽ đuổi Yuha ra khỏi bệnh viện, thì chứng tỏ cô đã nghi ngờ quan hệ của chúng tôi rồi. Nếu như cô có thể ra ngoài ngay bây giờ tôi sẽ cực kỳ biết ơn. Vốn nghĩ có thể dùng chuyện này đả kích Yuha nhưng kết quả lại làm cô ta thất vọng. Euntae đem báo cáo xét nghiệm đưa cho Yuha. Điều này làm cho Yuha có chút xấu hổ. Che Kyung có tới tìm tôi. Cô ta chắc là muốn dùng cái này để chứng minh cô ngoại tình. Xem ra cô ta cực kỳ nghi ngờ mối quan hệ của hai chúng ta. Xin lỗi, tôi nhất định sẽ tìm cách để cô ta không tới tìm anh nữa. Euntae nhìn thấy bộ dạng xấu hổ của Yuha làm anh ta có chút tức giận. Xin lỗi, tôi biết anh rất thất vọng với tôi. Tôi không có thất vọng về cô. Tôi cũng nghĩ bản thân sẽ thất vọng nhưng không ngờ lại là lo lắng cho cô. Vậy tại sao anh lại tức giận như vậy? Tôi không muốn nhìn thấy cô bởi vì loại người như vậy mà cảm thấy mất mặt. Đây có lẽ là khoảng cách hợp lý nhất rồi. Mọi người sẽ không hiểu lầm cũng giữ được không gian thích hợp cho nhau. Khoảng cách này vừa đủ. Hyoseo cùng với Jin Hee đi gặp mặt bạn bè, nhưng không ngờ người bạn này lại là giám đốc bệnh viện. Người đang câu kết với người chị chồng của Yuha lại còn ở trước mặt mọi người sỉ nhục Yuha. Ông bố đương nhiên không thể nhịn nổi, nhưng bởi vì nể mặt Jin Hee nên ông không hề làm ra hành động quá khích mà chỉ nhanh chóng rời đi. Giám đốc tất nhiên không biết quan hệ giữa Yuha với người đàn ông ở trước mặt, nên điều này làm ông ta có chút hoang mang. Ông làm sao vậy? Sao lại có thể loại người như vậy chứ? Sao lại có thể dùng mấy câu nói liền đem người khác biến thành tồi tệ như vậy? Hay là nhân viên của ông ta thật sự là một đứa mất dạy? Ngày hôm đó người chị chồng của Yuha hẹn gặp mặt bố của cô. Lần này cô ta lại đem kết quả xét nghiệm ADN đưa cho bố của Yuha xem. Bà chị chồng này cũng thật cố chấp. Bọn họ sở dĩ ly hôn hoàn toàn là bởi vì Park Yuha đã ngoại tình. Nguyên nhân ly hôn không phải là vì Yuha. Eunsu là con gái của Yuha, nhưng người không sinh con được là con rể tre. Con gái của ông còn dám nói dối như này sao? Yuha nói bệnh viện bên đó có hồ sơ ghi chép, nếu cần thiết nó có thể lập tức có thể đưa cô xem. Đừng dùng cách thức này gọi người ta đến nữa. Có phải cô rất xem thường chúng tôi không? Tôi cũng giống như cô cực kỳ xem thường cô. Ông nói cái gì? Muốn đối mặt với truyền thông hoặc ra tòa tôi đều có thể tiếp cô. Nhưng nếu như cô dám làm hại đến con hoặc cháu gái của tôi, đến lúc đó tôi nhất định sẽ để cho mấy người biết tay. Vô dĩ muốn dùng bản báo cáo này để sỉ nhục gia đình nhà này nhưng không ngờ lại bị người ta làm cho mất mặt. Cô ta tức giận lập tức gọi điện cho bác sĩ riêng hỏi tình hình của em trai. Tôi không thể nói cho cô tình hình bệnh của ngài chê, nhưng mà cô Park Yuha thực sự không hề bị vô sinh. Cô ấy rất bình thường. Ngày hôm sau luật sư lại đem đến cho cô chị chồng một tin tốt. Cô ta kiện chúng ta sao? Cô ta có tư cách gì chứ? Cô ta rốt cuộc muốn kiện cái gì? Cô ta muốn khởi tố chuyện thừa kế tài sản của Eunsu. Tài sản không phải đã nói sẽ chuyển lại cho con của tôi rồi sao? Eunsu cũng không phải là máu thịt của Sung Un. Tài sản của nhà chúng ta có quan hệ gì với cô ta chứ? Bố và chị gái của Yuha ở nhà cũng vì chuyện của Yuha mà lo lắng không thôi. Nhưng người bố vẫn tin tưởng vào cô con gái thứ hai của ông. Nó trước nay vẫn luôn là người ăn miếng trả miếng và nó nhất định sẽ giải quyết tốt chuyện này. Yuha vẫn luôn đợi người chị chồng gọi điện thoại tới. Quả nhiên cô ta gọi tới rồi.
Cô qua đây ngay lập tức cho tôi. Cô vẫn chưa rõ tình hình hiện tại sao? Cô không nên gọi tôi qua đó, phải là cô tự qua đây. Tôi có hẹn với người khác rồi, nếu như trong vòng 30 phút cô không qua đây có lẽ sẽ không gặp được tôi nữa đâu. Thật không thể ngờ chứng kiến bao nhiêu chuyện khác nhau. Người chị chồng luôn kiêu ngạo hống hách cuối cùng cũng có ngày này. Lập tức chuẩn bị xe cho tôi để tôi làm rõ ràng chuyện này. Cô điên rồi sao? Từ trước đến nay tôi chưa từng bình thường như này. Bây giờ người phát điên là cô. Tôi đã từng nói với cô là đừng có chọc tức tôi rồi. Nếu như bố biết được Eun Su không phải là con ruột của Sung Un, ông ấy sẽ tuyệt đối không thể đem tài sản để lại cho Eun Su. Nhưng nhờ có hai chị em yêu tiền các người mà Eun Su cũng có phần. Tôi đã định sẽ lấy phần tài sản đó, đem tài sản giao ra ngoài. Sau khi ly hôn đối mặt với sự sỉ nhục của người chị chồng, cô quyết định không nhịn nữa. Cô phải lấy lại tất cả những thứ vốn thuộc về cô và con gái. Tôi quyết định sẽ lấy phần tài sản đó. Đó là tài sản của Eun Su. Nó có tư cách gì chứ? Nó còn không phải là máu thịt của Sung Un. Nhớ trước khi Eun Su ra đời, mỗi một chữ ký trên tài liệu với chữ ký của Sung Un, tất cả những tài liệu đó đều có thể chứng minh Eun Su là máu thịt của Sung Un. Về mặt pháp luật, Eun Su chính là con ruột của Sung Un. Tất cả tài sản mà con bé thừa kế được tôi nhất định sẽ đòi trở lại, đem tài sản giao hết ra ngoài. Như này người chị chồng ác độc sao có thể để yên? Tất cả mọi thứ của cô rồi đều sẽ bị tôi cướp đi thôi. Công việc của cô còn có người nhà của cô, chỉ cần có thể cướp tôi đều sẽ cướp đi. Tôi sẽ cho cô biết tay. Cô cứ chuẩn bị tinh thần cho tốt đi. Đối mặt với sự khiêu khích của người chị chồng, Yoo Ha chỉ nhẹ nhàng mỉm cười. Nhìn thấy bộ dạng này của Yoo Ha làm người chị chồng này bất giác có chút chột dạ. Buổi tối người bố đứng ở cửa đợi Yoo Ha tan làm. Bố con về rồi. Mệt rồi đúng không, mau vào thôi. Bố và chị gái đều rất lo lắng cho cô. Con thật sự không sao chứ? Bố đừng lo lắng, chị cũng đừng lo lắng. Con đã có kế hoạch rồi. Cùng lúc đó người chị chồng như con kiến bò trên chảo nóng, tâm tình như lửa đốt. Tài sản của Eun Su thật sự sẽ bị cô ta cướp đi sao? Park Yoo Ha bên đó đưa ra bằng chứng rất rõ ràng, không tìm ra cách để phản bác. Vậy nên chỉ có thể đem tài sản đưa cho cô ta sao? Eun Su có quyền thừa kế hợp pháp. Nếu như dựa vào luật pháp không giải quyết được thì dùng cách khác giải quyết đi. Không cần biết là cách gì, nhất định phải tìm được cách giải quyết. Bắt cô ta phải đầu hàng. Điều duy nhất Yoo Ha lo lắng là cô con gái Eun Su. Cô không muốn Eun Su chịu bất kỳ tổn thương nào. Vì con gái cô sẵn sàng làm bất cứ chuyện gì. Ngày hôm sau người chị chồng tới bệnh viện nơi Yoo Ha đang làm việc tìm giám đốc bệnh viện. Chúng tôi đồng ý tuân theo điều kiện đã được sửa đổi trong hợp đồng của hội đồng bệnh viện Sihan. Yêu cầu của chúng tôi chính là mở rộng bộ phận phát triển bộ phận thiết bị trị liệu và quyền cho thuê của thương gia đều hủy hết đi. Điều này làm giám đốc rất bất ngờ, không ngờ cô ta lại có bước nhượng bộ lớn như vậy trong việc đầu tư. Trong hợp đồng đầu tư chúng tôi còn có một yêu cầu khác. Bây giờ không thể đuổi Park Yoo Ha đi một cách đàng hoàng thì hãy phá hủy cô ta hoàn toàn đi, làm cô ta rời khỏi bệnh viện. Cho dù là bắt Park Yoo Ha tới đồn cảnh sát hay là khởi kiện đều được. Tôi nhất định sẽ làm cô ta hối hận vì dám đến khiêu khích tôi. Giám đốc tìm đến Yoo Ha nói chuyện hai gia nhượng bộ trong hợp đồng cho cô. Ông ta bảo bây giờ Yoo Ha tốt nhất nên từ chức, nếu không sẽ làm cô phải hối hận. Lúc Yoo Ha nhấc chân rời đi, giám đốc liền chuẩn bị để hãm hại cô rồi. Chúng ta có thể kiện cô ta biển thủ công quỹ đầu tư, nhưng mà thật sự sẽ không sao chứ? Nếu như đã có liên quan thì đương nhiên phải kiện cô ta rồi. Lẽ nào như này là xong rồi sao? Đồng nghiệp trong bệnh viện nghe được tin vội vàng đến nói cho Eun Tae biết. Bây giờ tổ kế toán đang kiểm tra tài liệu của Park Yoo Ha để tìm bằng chứng phạm tội của cô ấy. Nghe nói đội pháp lý bây giờ đang chuẩn bị đi tìm công tố viên để kiện Yoo Ha. Cùng lúc đó phú bà Jin Hee vừa hay đến bệnh viện để xin lỗi về việc bữa ăn tối hôm nọ. Đúng vào lúc này Eun Tae vội vã chạy vào. Cậu không nhìn thấy tôi đang có khách sao? Vậy thì cứ ở trước mặt khách nói chuyện đi. Chúng ta một chút nữa hẵng nói chuyện. Đợi đến lúc Park Yoo Ha bị buộc tội oan rồi mới nói sao. Cuộc nói chuyện của bọn họ bị người mẹ kế tương lai của Yoo Ha nghe thấy rõ ràng toàn bộ. Eun Tae chạy tới phòng làm việc của Yoo Ha. Sao anh lại tới đây vậy? Em rốt cuộc đã biết đến đâu rồi? Nghe nói Chae Kyung quyết định nhượng bộ trong hợp đồng. Điều kiện chính là em phải rời khỏi bệnh viện. Họ sẽ phải tố cáo em với công tố viên, đội pháp lý đã bắt đầu động tay rồi. Bọn họ nhất định không từ thủ đoạn nghĩ cách kiện em. Eun Tae không mong Yoo Ha sẽ phải trải qua cuộc sống như thế này. Anh hy vọng Yoo Ha rời khỏi đây bởi vì anh sắp phải rời khỏi Hàn Quốc rồi. Xin em lúc anh không có ở đây đừng để bị ức hiếp. Giám đốc cầm lấy tờ văn kiện tới tìm Yoo Ha. Bây giờ tổ pháp lý đã kết thúc toàn bộ việc điều tra rồi. Lập tức họ sẽ tố cáo cô với công tố viên. Đúng lúc này Jin Hee đẩy cửa bước vào. Cô Jin Hee, cô đi nhầm nơi rồi. Tôi là tới đây để tìm Yoo Ha. Tìm Park Yoo Ha sao? Đúng, con gái thứ hai của Park Hyo Seo. Cô là nói đến người mà cô đang qua lại sao? Vậy đây là con gái của bạn trai của cô. Nhưng cô cũng phải công tư phân minh mới được. Anh ấy không chỉ là bạn trai của tôi mà chúng tôi sắp kết hôn rồi. Yoo Ha sắp trở thành con gái thứ của tôi rồi. Đối mặt với phú bà giàu có, Jin Hee làm vị giám đốc này có chút tiến thoái lưỡng nan, không biết phải làm thế nào. Cảm ơn bà. Không có gì, không cần phải khách sáo như vậy. Đáng tiếc tôi vốn dĩ muốn để ba của con là người đầu tiên nhìn thấy chiếc nhẫn này. Giám đốc về đến nhà liền phân vân không biết nên đứng về phe nào. Alo cô Ly ạ. Tôi nghĩ chắc ông đang đau đầu không biết chọn phe nào. Tôi gọi tới là muốn cho ông một số tin báo. Chae Kyung lúc vừa về nước đã tới tìm tôi. Giám đốc Chae Kyung ngay từ đầu đã muốn đầu tư vào bệnh viện của các ông rồi. Ông có nhất thiết phải cúi đầu đáp ứng điều kiện cô ta đưa ra không?
Theo như tôi thấy người càng hy vọng hợp tác thành công không phải bên chủ tịch đây. Rất cảm ơn cô đã cho tôi biết tin tức này. Ngày hôm đó giám đốc mời người chị chồng tới bệnh viện một chuyến, không ngờ không thấy giám đốc đâu mà lại nhìn thấy Yuha. Sao cô lại ở đây? Tôi thay mặt giám đốc Eun Chan-ku giải quyết vấn đề hợp đồng. Cái gì? Vậy bây giờ chúng ta ký hợp đồng thôi. Trước tiên cứ thực hiện yêu cầu tôi đưa ra đi. Ý cô là điều kiện mà bệnh viện phải kiện tôi đó sao? Nhưng phải làm sao đây? Bởi vì tôi là người phụ trách nên trước khi hợp đồng hoàn thành thì không thể đuổi tôi đi đâu được. Người chị chồng chịu một bụng tức trở về phòng làm việc liền nổi cơn lôi đình. Anh có cách nào khác không? Cách nào cũng được, chỉ cần làm cho Park Yuha nghe lời là được rồi. Theo quan điểm của luật sư thì bó tay rồi. Park Yuha có một người cực kỳ quan trọng, chỉ cần bắt nó qua đây cô ta chắc chắn sẽ từ bỏ tài sản. Người chị chồng độc ác lại muốn động tay với Eun-su, con gái của Yuha. Yuha đem chuyện hôm nay cô Jin-hee đã giúp mình nói với bố. Hôm nay bà ấy đã ở trước mặt giám đốc giúp con rất nhiều. Mặc dù là lần đầu tiên gặp bà ấy nhưng bà ấy thật sự rất ngầu. Bà ấy hình như thật sự rất thích bố đó. Cuộc chiến của con còn chưa xong mà. Lúc đấu tranh cũng có thể yêu đương mà bố. Thời cuộc đến đâu cũng có thể sinh con mà. Con đang nói cái gì vậy hả? Tôi đã nói là đừng có động vào người nhà của tôi rồi cơ mà. Nhưng người chị chồng không hề để tâm đến lời nói của cô. Cô ta đem theo luật sư tới cửa tiệm của bố Yuha, bắt ông bố mang Eun-su đến. Sung Un nói nó muốn gặp con gái Eun-su. Bố muốn gặp con của mình đương nhiên phải tới đón con bé rồi đúng không? Các người rốt cuộc có tư cách gì mà bắt tôi phải giao con bé ra? Eun-su là món đồ sao? Con cái là đồ vật sao? Ông có thể từ chối nhưng mà chúng tôi sẽ có hành động theo pháp luật. Tùy cô, pháp luật hay là như thế nào tôi đã nói rồi, tôi sẽ chiều cô đến cùng. Đừng nói nhiều, mấy người không được đưa Eun-su đi cùng. Lúc đó mẹ của bạn trai chị gái Yuha cũng đang ở cửa tiệm của ông bố. Cô ta cảm thấy tình hình không ổn lắm, lập tức gọi điện thoại nói cho chị của Yuha. Con bây giờ mau tới cửa hàng của bố một chuyến đi. Có một đống người tới, vừa mở miệng đã đòi mang Eun-su đi. Cảm thấy không đúng lắm. Che Kyung đến cửa hàng của bố sao? Tại sao chứ? Bọn họ muốn mang Eun-su đi. Bọn họ có cả quyền thăm nuôi nữa. Trước khi em tới đó chị cứ ở cạnh bố, tuyệt đối không được để bọn họ nắm thóp. Người chị chồng của Yuha là có chuẩn bị rồi mới tới. Cô muốn đuổi chúng tôi sao? Thật sự rất cảm ơn. Luật sư Lee ghi âm lại chưa? Vâng, đã ghi âm lại rồi. Tôi sẽ coi đây là bằng chứng rằng các người đang từ chối quyền thăm nuôi của chúng tôi. Chúng tôi sẽ nộp đơn kiện thay đổi quyền nuôi con. Gặp lại nhau trên tòa đi. Đúng vào lúc này mẹ của bạn trai chị gái Yuha đi ra. Chỉ có mấy người ghi âm thôi sao? Tôi cũng đã ghi âm lại rồi. Phải cho người ta mang con tới đây chứ. Nói muốn đem con bé đi. Kết quả đợi cũng không thèm đợi đã muốn đi. Các người muốn bắt người để nắm thóp, tưởng tôi không biết sao? Bây giờ tôi sẽ đem con bé qua đây. Cô cứ đợi 3 tiếng là được rồi. Tôi lại càng biết rõ cách làm sao để đối phó với loại người này. Ai cho cô cái quyền đến của tiệm người khác để đe dọa người ta hả? Có cần tôi kiện cô tội cản trở kinh doanh của người khác không? Cô có thích ngồi tù không hả? Quả nhiên người ngang ngược thì phải để cho người ngang ngược trị. Bà cô này cũng không phải là người dễ trị. Thấy người chị chồng vội vàng muốn chạy, bà ta càng thừa thắng xông lên. Đã bảo mấy người ở đây đợi 3 tiếng đồng hồ rồi cơ mà. Che Kyung liền đẩy Jin-hee xuống đất. Cũng may Yuha về kịp lúc. Mẹ không sao chứ? Cô muốn hại chết người sao? Cô ta đánh người rồi. Người gì này nhìn có vẻ cũng là một người ăn vạ chuyên nghiệp nha. Người chị chồng lần này gặp được đối thủ rồi. Yuha về đến nhà biết được mọi chuyện người chị chồng đã làm. Điều đó làm cô rất tức giận. Cuối cùng là cô vẫn muốn tranh giành quyền giám hộ Eun-su với tôi sao? Tôi đã cảnh cáo cô rồi. Thật không ngờ mấy người lại bỉ ổi như vậy. Loại chuyện này vốn dĩ đều là như này mà. Vậy nên tôi định sẽ bỉ ổi hơn cả cô. Bây giờ tôi sẽ đi gặp chú của cô, chính là giám đốc điều hành của tập đoàn Hai Gia đó. Nghe được lời này làm người chị chồng độc ác này sợ đến đứng bật dậy. Tài sản của Eun-su tôi sẽ giao toàn bộ cho ông ấy. Đây chắc là chuyện mà cô Che đây sợ nhất nhỉ. Cô ta vội vàng chạy tới trước phòng làm việc của chú ngăn cản Yuha gặp mặt ông. Cô muốn làm cái gì? Câu hỏi này phải là cô nên hỏi trước khi tới cửa tiệm của ba tôi mới phải. Em dâu chị cầu xin em mà. Người chị chồng này bây giờ lại biết Yuha là em dâu cô ta rồi. Cái tôi muốn cực kỳ đơn giản, chính là mấy người hãy từ bỏ thẩm quyền giám hộ Eun-su. Còn có mấy quyền thăm nuôi vô lý đều từ bỏ hết đi, đồng thời công khai đính chính lại lý do tôi ly hôn. Người chị chồng luôn độc đoán và vô lý cuối cùng cũng đã nhượng bộ. Yuha trở về nơi làm việc. Đồng nghiệp chào hỏi cô nhưng Yuha dường như không nghe thấy. Eun Tae nhìn thấy bộ dạng mất hồn mất vía của cô thì rất lo lắng. Nghe thấy tôi nói không vậy cô nhìn thấy tôi không? Đương nhiên rồi. Sao vậy? Eun-su không tới trường mẫu giáo, tâm trí của cô thì không ở đây. Tất cả đã kết thúc rồi. Đây là ý gì? Tôi bảo vệ được Eun-su rồi. Eun Tae nhớ tới lời của cháu gái. Một bên phiền não một bên nhớ tới anh ấy. Bởi vì anh ấy mà đau khổ đều là bởi vì con thích anh ấy. Anh bây giờ không phải cũng ở trong trạng thái đó sao? Trong lúc vô thức anh ấy đã phải lòng Yuha rồi. Yuha đang chuẩn bị đi ngủ đột nhiên nhìn thấy tin nhắn Eun Tae gửi tới. Tôi đang ở trước cửa nhà cô. Lần này đi sẽ không quay lại nữa sao? Tôi sẽ không quay lại nữa. Nhất định anh phải đi sao? Tôi có thể ôm cô không? Rõ ràng là hai người yêu nhau nhưng lại không thể vượt qua được bức tường ngăn cách. Cuối cùng một người phải rời đi, một người không níu kéo. Giờ đây hai người họ chỉ còn lại những hoài niệm và ký ức tốt đẹp của nhau. Eun-su con gái của Yuha gần đây bởi vì vấn đề tranh quyền nuôi dưỡng mà không tới trường mẫu giáo. Hôm nay Eun-su có chút nhớ Eun Tae, người đã luôn chăm sóc con bé suốt thời gian qua.
vậy nên đã xin dì đưa mình đi gặp anh. Chú còn tưởng trước khi đi không gặp được con nữa chứ. Chú thực sự phải ra nước ngoài sao? Đúng rồi, đi rồi sẽ không trở lại nữa sao? Chú ơi chú đừng đi có được không? Chú đừng đi mà. Từ nhỏ Eun Su đã không có bố ở bên cạnh. Có lẽ ở bên cạnh Eun Tae cô cảm nhận được tình thương lâu ngày không gặp của bố. Eun Tae sẽ vì Eun Su mà ở lại sao? Anh là người đã ôm lấy em. Hóa ra cô từ miệng bố biết được người đàn ông mà mình thích lại ở bên cạnh nhà của bọn cô. Iuha từ nhà chạy một mạch đến cửa tiệm giày của bố nhưng vẫn không gặp được Eun Tae, người mà ngày mai phải ra nước ngoài. Anh ta cũng không gặp mặt mình một cái đã đi rồi, không phải là đang cố ý trốn mình sao? Gặp mặt một cái cũng khó như thế sao? Tuy nhiên Eun Tae đứng ở gần đó, anh nhìn theo bóng lưng Iuha đang rời đi. Cuối cùng anh cũng không đi ra để gặp cô. Mẹ cũng mong chú tốt bụng không đi sao? Mẹ cũng mong chú ấy không cần đi, nhưng mà mẹ không thể giữ chú ấy lại, vậy nên chỉ có thể nhẫn nhịn. Rõ ràng hai người đều yêu nhau nhưng lại không hề bày tỏ tâm ý của bản thân. Ngày hôm đó Eun Su tới trường mẫu giáo. Chú chắc là không biết con tới trường mẫu giáo rồi. Lúc Iuha đang làm việc đột nhiên nhận được điện thoại của giáo viên. Ở trường mẫu giáo, không thấy Eun Su đâu sao? Đúng lúc Eun Tae đang thu dọn hành lý nhìn thấy Iuha gọi điện thoại tới. Anh có chút do dự không biết nên nghe hay không. Anh có nhìn thấy Eun Su không? Không thấy Eun Su nữa sao? Cô giáo nói nó tự chạy ra khỏi trường mẫu giáo không biết đi đâu rồi. Cô ở lại bệnh viện đi, tôi sẽ qua đó ngay. Iuha tìm xung quanh nhưng đều không thấy Eun Su ở đâu. Cô nghi ngờ không biết có phải nhà chồng đã đưa Eun Su đi không. Cô gọi điện thoại cho người chị chồng nhưng cô ta lại không nghe máy. Nếu như cô ta mang Eun Su đi thì chính là tội bắt cóc. Cô ta không thể nào lại phạm pháp tự tạo điểm yếu cho mình đâu. Không được, tôi phải báo cảnh sát. Cô bình tĩnh một chút, hãy từ từ suy nghĩ cho kỹ. Cô xem nơi Eun Su có thể đi đâu trong bệnh viện. Iuha đem những nơi Eun Su có thể tới nhớ lại một lượt. Phòng nghiên cứu của tôi thì sao? Iuha và Eun Tae vội vàng chạy tới phòng nghiên cứu, lại không ngờ Eun Su thực sự đang ngồi trước cửa phòng nghiên cứu. Nhưng mà sao cháu lại ngồi một mình ở đây vậy? Cháu tới gặp chú nhưng mà cháu đến lại không thấy chú ở đâu. Cha, Eun Su đừng nói nữa, không phải mẹ cũng nói không muốn chú đi sao? Nghe được lời này làm Eun Tae và Iuha có chút xấu hổ. Cháu là vì nói những lời này mới tới đây sao? Cháu chưa móc ngoéo với bố nên bố cháu mới không quay lại. Vậy nên cháu nhất định phải móc ngoéo với chú. Vậy khi nào chú mới quay lại? Lời nói của đứa con đã chạm đến nơi mềm yếu nhất trong trái tim của hai người. Eun Tae nói thầm bên tai của Eun Su lời hứa trước đó với con bé. Eun Su liền ôm chặt lấy Eun Tae. Ở trên người của Eun Tae, con bé đã cảm nhận được tình thương của người bố lâu ngày không gặp. Cô bé không nỡ để anh rời đi. Cảnh này làm Iuha cảm thấy cay cay sống mũi, nước mắt cũng không kìm được mà rơi xuống. Ngày hôm đó Iuha đem theo luật sư tới công ty của nhà chồng cũ. Tôi sẽ chỉ định người quản lý tài sản để hai chúng ta ai cũng không động vào được số tài sản đó. Trước khi Eun Su trưởng thành thì tài sản của Eun Su sẽ do người quản lý phụ trách, đúng không? Nhưng mà vẫn theo như điều kiện của tôi. Cô không thể mang Eun Su đi, cũng không thể lấy quyền giám hộ tới đe dọa tôi. Được thôi, nếu như cô không tuân thủ theo hợp đồng thì không chỉ là phần tài sản mà Eun Su lên nhận được, mà tôi cũng sẽ lấy lại cả phần tài sản mà bố chồng đặc biệt để lại cho Eun Su. Lợi dụng cơ hội lần này, Iuha còn giành được cả chi phí nuôi dạy con. Tôi sẽ không vì cô đồng ý mà xin lỗi cô, bởi vì đây là quyền lợi chính đáng mà trước đây tôi nên nhận được. Lần này Chae Kyung đã nổi điên vì cô ta chưa từng phải nhún nhường ai đến mức như thế này. Iuha tâm tình vui vẻ trở về bệnh viện thì liền nghe đồng nghiệp nói Eun Tae đã xuất phát ra sân bay rồi. Anh ấy cũng vừa rời đi xong, nói không chừng vẫn chưa đi xa đâu. Iuha vội vàng chạy ra ngoài đúng lúc nhìn thấy xe của Eun Tae, nhưng Eun Tae lại giả vờ không nhìn thấy cô. Rõ ràng là nhìn thấy mình rồi mà lại còn giả vờ chưa nhìn thấy rồi đi mất sao? Lẽ nào anh sợ tôi giống như Eun Su giữ anh lại sao? Vậy nên anh mới trốn tránh tôi rồi chạy mất sao? Tôi mới không giữ anh lại đâu, cũng không thèm giữ anh đâu. Thượng lộ bình an nhé, chúng ta đừng gặp lại nữa. Eun Tae tới trạm viện trợ y tế ở châu Phi liền gọi điện về nhà. Anh gọi cho chị gái báo bình an, con phải đi khám bệnh rồi, sau này chúng ta lại nói chuyện sau. Nói chuyện thêm chút đi, ít ra cậu cũng đang sống rất tốt, mẹ cũng đừng lo lắng nữa. Đến chị còn nhớ cậu đến như vậy chắc chắn mẹ còn càng buồn hơn. Cùng lúc đó Eun Su đang cẩn thận đánh dấu trên quyển lịch. Hóa ra đây là lời hứa giữa Eun Su và Eun Tae. Eun Su mong ngày đó đến sớm một chút. Con bé từ ngày Eun Tae đi đã bắt đầu đánh dấu ngày rồi. Ngày hôm đó Iuha gặp mặt giám đốc bệnh viện, cũng chính là anh rể của Eun Tae. Hai người bọn họ đang nói về tình hình của Eun Tae. Sau khi nó đi thì như cá gặp nước. Lúc nó gọi điện thoại cho cháu gái ngoại của nó, tâm trạng đều cực kỳ tốt. Cô gọi điện thoại cho bác sĩ Dung Eun Tae rồi phải không? Gọi điện thoại sao? Chúng tôi vừa gọi video với anh ấy. Điều này làm Iuha có chút thất vọng và tức giận. Người nhà giám đốc bệnh viện đến cả người trong bệnh viện anh ta đều liên lạc rồi, tại sao lại không liên lạc với mình chứ? Không phải anh ấy thật sự vừa đi liền quên mình rồi chứ? Về đến nhà Iuha liền nói chuyện với chị gái, nói mãi lại nhớ tới Eun Tae. Người ta không ở đây, mới nhận ra sự quan trọng của anh ấy. Trong nhà ăn của bệnh viện, từ sau khi Eun Tae đi, đồng nghiệp mỗi ngày đều ăn cơm cùng với cô. Hóa ra đây là Eun Tae trước khi rời đi đã dặn dò mọi người. Giáo sư Dung nói cô không thích ăn cơm một mình, trước khi rời đi liền bảo tôi nhất định phải ăn cơm cùng với cô, thế nên tôi mới nỗ lực như này. Iuha lại từ giáo viên của mình biết được, trước khi Eun Tae đi đã để lại cho Eun Su máu đã chuẩn bị trước. Vì để đề phòng trường hợp khẩn cấp, Dung Eun Tae đã chuẩn bị máu trước. Một chút cũng không muốn cảm ơn anh đã chuẩn bị nhiều như thế.
chi bằng gặp mặt em rồi làm. Em thậm chí còn không đến kịp để chào tạm biệt. Ngay lúc Yuha có nhiều chuyện buồn nhất người đàn ông khiến cô nhớ nhưng xuất hiện. Eun Su tan học nhìn lên trời nhớ lại ước định với chú Eun Tae, đợi ngủ dậy một giấc hoa nở rồi chú sẽ về. Chú hứa với con là chú sẽ về. Yuha nắm lấy tay Eun Tae cảm thấy không phải mình đang nằm mơ, không ngờ lại trực tiếp tát cho Eun Tae một cái bạt tai. Phương thức chào hỏi của Yuha cũng đặc biệt thật, hai người họ ôm lấy nhau sau bao ngày xa cách. Tôi lại tưởng anh đi mất hút hàng lươn luôn rồi chứ. Eun Tae về đến nhà khiến cho chị gái và cháu gái cảm thấy rất ngạc nhiên. Họ vốn nghĩ rằng trong vòng mấy năm tới Eun Tae sẽ không ở trong nước. Em vốn dĩ không muốn để bản thân vướng vào trách nhiệm gia đình. Sau này nghĩ lại có lẽ là do em nhút nhát và muốn tránh nó. Nếu không thử thì sẽ không bao giờ biết. Em bây giờ có dự định kết hôn rồi. Chắc tại chị nghĩ xa quá rồi. Lúc này Yuha đang nhớ lại cảnh tượng ôm Eun Tae. Anh không hề liên lạc một lần nào với em làm em rất lo lắng. Rõ ràng đều liên lạc với bọn họ, vì sao lại chỉ đối với em như vậy? Giờ nhớ lại làm cô ấy có cảm giác muốn đâm đầu xuống đất. Mình điên rồi, mình điên thật rồi. Mình nói thế thì anh ta nghĩ mình thế nào đây? Hôm sau trên đường đi làm, Yuha nhìn ngó khắp nơi. Cô sợ gặp phải Eun Tae, không ngờ Eun Tae đã ở văn phòng đợi cô rồi. Có chuyện gì sao? Anh chỉ muốn đến gặp em thôi. Vậy giờ gặp rồi có thể về rồi. Á, sao lại đau vậy chứ? Em đánh anh không mạnh đến thế đâu. Xem ra em vẫn còn nhớ là mình đã đánh anh. Hai người họ cùng nhau đến trường mẫu giáo đón Eun Su. Chú ơi, cháu vẫn ổn chứ, có chỗ nào không thoải mái không? Không có đâu ạ. Yuha nhìn thấy hai người họ vui vẻ như thế trong lòng có chút xúc động không nói nên lời. Tôi định yêu đương với ai cơ chứ? Với người của chị chứ còn ai trồng khoai đất này chứ? Anh ta nói như vậy. Người của tôi là nói ai đây? Điều này khiến cho Yuha rất xấu hổ. Về đến nhà, em gái cảm thấy chị hai có chút lạ liền hỏi. Chị có bạn trai rồi, nhanh chóng dọn dẹp đi. Người kia là bác sĩ mà Eun Su thích nhỉ? Đối mặt với những câu hỏi đầy ẩn ý của em gái, Yuha cảm thấy ngại ngùng đến lạ thường. Hôm nay giám đốc bệnh viện hẹn gặp Yuha vô tình nhắc đến em vợ Eun Tae. Tôi thấy hình như nó muốn kết hôn, hay là tôi giới thiệu nó đi xem mắt nhỉ? Nghe những lời này khiến cho Yuha không biết nói sao. Quay về văn phòng lại thấy Eun Tae đang ở đó. Không phải hôm nay anh đi xem mắt sao? Anh đi xem mắt sao bây giờ lại ở đây? Hôm nay anh không phải đi xem mắt, cho nên anh đi xem mắt. Thật không phải anh tự nguyện đi. Anh không muốn chịu trách nhiệm cho chuyện này. Có người cần anh chịu trách nhiệm sao? Em là muốn anh rời khỏi đây. Không ngờ Eun Tae thực sự rời đi. Điều này làm cho Yuha có chút ngoài ý muốn. Chuyện này không phải là người đàn ông sẽ dỗ dành người phụ nữ sao? Lúc này bố của Yuha gọi điện thoại đến bảo cô ấy tan làm thì đến tiệm giày giúp đỡ. Bất ngờ là lúc đó Eun Tae lại ở trong tiệm giày của bố. Xem ra bố rất thích anh ấy còn mời anh ấy ở lại ăn tối. Xin chào, chị là dì lớn của Eun Su đúng không? Tôi là người chuyển máu cho Eun Su, tôi tên là Dung Eun Tae. Trời ạ, sao mà trùng hợp như thế, tôi còn định tìm cơ hội cảm ơn cậu. Bác trai thích tôi như thế, không ngờ dì lớn của Eun Su cũng đối xử tốt với tôi vậy, cảm ơn mọi người. Làm sao đây? Hôm nay bận quá, nếu không tôi sẽ mời cậu ăn bữa cơm. À, tôi thích ăn thịt ba chỉ kho củ cải. Dì ơi, hay chúng ta mời chú cùng ăn thịt nướng đi có được không? Vậy tôi về cùng mọi người nhé. Ăn thịt ba chỉ thật sự không sao chứ? Đương nhiên rồi. Quả nhiên người vừa tốt bụng vừa đẹp trai đi đâu cũng được chào đón. Yuha về đến nhà thì nhìn thấy chị em gái cùng Eun Tae đang nói chuyện. Không khí nghe có vẻ rất chi là hài hòa. Anh nhanh về đi. Mặc dù muốn ở cùng mọi người thêm một chút nhưng hình như phải đi rồi. Nếu có thời gian thì lại đến chơi nhé. Anh rốt cuộc tại sao lại làm vậy? Anh muốn là cho mọi người trong nhà em thích anh. Bây giờ anh hãy nói cho em biết tại sao anh lại làm thế. Bởi vì anh thích em, vì em nên anh mới quay về. Em ly hôn rồi. Chính vì em ly hôn rồi nên anh mới quay về. Còn có con nữa. Vừa đúng lúc anh không có con và những vết thương lòng còn chưa lành. Xin cho em thêm chút thời gian. Anh sẽ đợi em. Bây giờ anh có rất nhiều thời gian để đợi em. Hôm nay chị cả cuối cùng cũng kết hôn rồi. Tôi giao con gái cho anh, tất cả đều trông cậy vào cậu rồi. Yuha cùng em trai em gái nhìn chị gái như một người mẹ chăm sóc bọn họ cuối cùng cũng kết hôn rồi. Chị cả nhìn người bố, thấy trên mặt ông ấy toàn là nước mắt khiến cho cô ấy rất muốn khóc. Ba rất buồn đúng không? Không có, ba rất vui. Trên đường đi hưởng tuần trăng mật, chị cả cuối cùng cũng khóc lớn. Eun Tae lúc này đã ở nhà bố Yuha đợi bọn họ. Người nhà Yuha gặp anh ấy cảm thấy rất vui. Cháu đến đón Park Yuha không sao chứ ạ? Đương nhiên rồi. Nhanh đưa con bé đi đi. Chị hai đi nhanh đi. Mẹ bye bye. Không ngờ người nhà lại đứng hết về phía Eun Tae. Hình như AI cũng muốn hai người họ ở bên nhau. Chị anh và giám đốc biết anh có ý với em không? Em yêu đương với gia đình anh à? Yêu đương với anh là được rồi. Em từng bị gia đình phản đối yêu đương nên mới nói thế. Anh không có kinh nghiệm, em dạy anh là được rồi. Làm sao mà mọi chuyện có thể đơn giản như thế chứ? Theo đuổi Park Yuha rất khó được chưa? Nhìn thấy nụ cười lạc quan của Eun Tae như thế khiến cho cô ấy muốn thử một lần nữa. Em rất thích anh, thực sự rất thích anh. Anh thử đi xem mắt xem đến lúc đó. Yuha chưa kịp dứt lời thì giáo sư Dung đã khóa chặt môi cô ấy lại. Hai người trao cho nhau nụ hôn thật là nóng bỏng quý dị ạ. Hóa ra chị gái Eun Tae muốn sắp xếp đối tượng xem mắt cho anh ấy. Đối phương là con gái một chủ tịch giàu có. Nghe nói ai gặp cô ấy cũng đều thích cô ấy, nhân phẩm tốt, học lực tốt, năng lực cũng tốt. Em vợ em quá may mắn rồi. Chị đã sắp xếp cuối tuần sau rồi. Chị em đã nói rồi em sẽ không đi xem mắt, xin chị tôn trọng em một chút.
Sao đã biết nó không dễ dàng đồng ý lại sắp xếp trước vậy? Để làm trò cười sao? Không cần lo lắng, em nhất định để nó đến xem mắt. Yuha lúc này vẫn chưa biết chuyện gì đang xảy ra. Tuy nhiên hôm nay nhà của Yuha có một người lái một chiếc xe sang trọng đến. Em gái nhìn chiếc xe sang trọng đỗ trước cửa. Yuha và em trai nghe thấy có âm thanh từ trên lầu. Âm thanh gì thế? Có vẻ có người đang kéo cái gì đó. Hóa ra là dì Jinhee, một người phụ nữ siêu giàu đang kéo 2 chiếc vali đến nhà bố Yuha. Bà ấy đã quen sống trong biệt thự, nhìn thấy môi trường sống ở đây liền lắc đầu. Jinhee à, đây là cái gì? Không phải nói ở cùng nhau sao? Em đến đây sống chung với anh và mọi người. Ở nhà chúng tôi sao? Không kết hôn sao? Nghe những lời này khiến cho người bố có chút ngại ngùng không biết nói gì. Park Hyo Seo, cùng nhau sống chung đi. Nếu như em đến phải để anh thu dọn phòng đã chứ. Đừng lo, em đã làm hết rồi. Hóa ra phú bà Jinhee đã mua hết những đồ dùng trong gia đình. Sau đó đem chiếc sofa này kéo qua đó chút giúp tôi mở ra đi. Yuha nhìn thấy cảnh này cảm thấy rất ngạc nhiên. Em gái đi vào phòng cha mình xem cũng há hốc mồm ngạc nhiên. Đây vẫn là chiếc phòng trước kia sao? Nhìn như phòng trong biệt thự sang trọng vậy, mỹ phẩm đắt tiền xếp đầy bàn. Yuha đi vào phòng thì kinh ngạc không thôi. Em trai Yuha vào gọi bố ra ăn cơm liền nhìn thấy cảnh tượng không nên thấy. Xin lỗi con không nhìn thấy gì. Đợi đã, đừng đi mà để bố giải thích đã. Hôm nay chị Eun Tae đến bệnh viện cố ý tung tin Eun Tae đi xem mắt. Cậu có người mình thích rồi sao còn phải đi xem mắt? Là ai nói vậy? Bác sĩ Kim đã nói vậy chẳng nhẽ không phải sao? Là cậu lan truyền tin tôi đi xem mắt sao? Cậu nghe ai nói mà lại nói năng như vậy? Là phu nhân hạ, chị của giáo sư đã nói với chúng tôi như thế. Eun Tae sợ những tin đồn này sẽ lọt vào tai Yuha. Em có nghe được tin kỳ quái nào không? Anh đang nói chuyện xem mắt sao? Chúc anh xem mắt thuận lợi. Cô ấy hình như rất tức giận. Về đến nhà Eun Tae cùng chị cãi nhau một trận. Chị cùng anh rể hai người ép Eun Tae phải nghe lời. Bố của đối tượng xem mắt rất ủng hộ con đường theo đuổi y học của Eun Tae. Bây giờ cả bệnh viện đều biết rồi. Nếu như từ chối đối phương lúc này e là đối phương sẽ rất tức giận. Điều này làm Eun Tae rất đau đầu. Buổi sáng cả nhà đều muốn đi vệ sinh là cảm giác như thế nào? Bà Jinhee đã quen sống trong nhung lụa giờ cũng muốn bỏ đi. Bà ấy không chịu được liền vội vàng lái xe về biệt thự chỉ vì muốn đi vệ sinh. Bà ấy không phải vì muốn đi vệ sinh mà quay về đây chứ. Hôm ấy Eun Tae tìm Yuha, anh ấy phải đi xem mắt nên muốn có sự đồng ý của Yuha rồi mới đi. Vì sao cần sự đồng ý của tôi? Vì anh thích em. Vì sao thích tôi rồi còn đi xem mắt? Bởi vì anh không đi thì sẽ có một số người gặp khó khăn. Anh đến cho có mặt xong rồi quay về luôn. Nếu em không muốn anh đi thì anh sẽ không đi. Vậy anh đi đi. Anh đi nhé. Chúc anh xem mắt thuận lợi. Anh rể Eun Tae gặp Yuha không quên dùng lời nói kích động cô ấy. Nó hôm nay đi xem mắt rồi. Điều kiện của đối phương rất tốt, tôi thấy em vợ tôi lúc ra ngoài rất vui vẻ. Sau khi quyết định ngày tổ chức hôn lễ tôi nhất định sẽ gửi thiệp cho cô đầu tiên. Yuha lúc đó càng nghĩ càng tức, nhớ lại lúc Eun Tae cùng cô nói chuyện. Vì vậy mới cần em đồng ý. Em nói không đi vậy thì anh không đi nữa. Giờ anh đang đến địa điểm hẹn gặp. Đừng đi đến đó, em sẽ đến đó tìm anh đừng đi. Anh biết rồi. Sao thế, có bệnh nhân cấp cứu gấp chị ơi. Em thành thật xin lỗi. Đây là ý gì? Em có người mình thích rồi. Em về đây là vì cô ấy. Vừa rồi cô ấy bảo em không cần đi. Em nói gì cơ? Em thực sự rất thích Park Yuha. Eun Tae vội vàng lái xe đi tìm Yuha. Em thích anh, em thực sự rất thích anh. Anh dám đi xem mắt nữa xem lúc đó em sẽ... Không để cô kịp nói thêm, anh liền ôm lấy cô vào trao cho cô nụ hôn ngọt ngào. Em vốn rất ghét loại người như anh. Thích loại người mà mình ghét thì không thể cứu nổi rồi. Hôm nay là ngày kỷ niệm của hai người nhưng chị gái và anh rể của Eun Tae đang mặt mày ủ rũ. Eun Tae đột ngột bỏ trốn trên đường đi xem mắt làm con gái vị chủ tịch giàu nổi giận. Chị Eun Tae, người đã sắp xếp tất cả chuyện này, giờ sẽ phải thu dọn mớ hỗn độn mà mình tạo ra. Anh và chị anh thực sự không sao chứ? Nói thật thì có vấn đề. Nếu ngay từ đầu em ngăn anh đi xem mắt có phải tốt hơn không? Xin lỗi, anh không muốn nghe em nói xin lỗi. Nhưng mà em không cần lo lắng, anh rất có năng lực đó. Cố lên. Hình ảnh hai người đang ôm nhau đúng lúc bị người dì bạn gái của bố bắt gặp. Yuha nhìn thấy bà ấy nhanh chóng buông ra. Xin lỗi làm phiền hai người rồi. Hai người ôm nhau ở gần cổng nhà như thế này hẳn là đã có chuẩn bị trước sự phát hiện của mọi người. Thành thật xin lỗi, lần sau tôi sẽ tìm nơi xa hơn để ôm nhau. Vậy sao, vậy thì cứ thế đi. Yuha đuổi theo Jinhee. Cô hy vọng bà ấy bây giờ đừng nói cho ba biết. Vì sao phải cẩn thận như thế? Bởi vì từng thất bại một lần, cháu rất rõ duyên phận quý giá như thế nào. Vì vậy lần này cháu muốn nghiêm túc hơn, suy nghĩ cẩn thận hơn về việc hẹn hò với anh ấy một lần nữa. Eun Tae sau khi quay về nhà liền nói rõ tâm ý của mình với Yuha. Anh hy vọng chị và anh rể có thể ủng hộ hai người đến với nhau. Nếu em đã thích như vậy chị còn có thể làm cách nào? Nghe lời này Eun Tae có chút ngoài ý muốn. Thật sự để bọn họ kết hôn? Đương nhiên là không rồi. Quả nhiên chị Eun Tae sẽ không dễ dàng tiếp nhận Yuha, đây cũng là một nhân vật mưu mô và tàn nhẫn. Những người đang yêu thực sự có sự khác biệt. Biết Yuha đi siêu thị, Eun Tae liền đi theo sau. Nhìn thấy Yuha lấy đồ nặng liền tiến lên giúp đỡ. Anh đến lúc nào vậy? Anh tới từ lúc nãy rồi. Sao em mua nhiều đồ thế? Chúng ta như thế này giống như một đôi vợ chồng mới cưới nhỉ? Hôm đó người làm tổn thương Yuha quay về. Khi anh ta nhìn thấy Eun Tae trên tạp chí thì nội tâm đầy phức tạp. Sung Un, em về lúc nào thế, sao không liên hệ với chị?
Quan hệ chị em trong nhà hào môn này lúc này không thuận hòa. Em biết Park Yoo-ha muốn làm gì không? Cô ta muốn chuyển hết quyền thừa kế của Eun-su cho chú. Vì vậy em không phải đã bảo chị đừng gây rắc rối cho cô ấy rồi sao? Cô ấy không biết sẽ xảy ra chuyện gì. Cô ấy luôn nhân nhượng vì Eun-su cho nên đừng gây rắc rối cho cô ấy. Hôm nay đối với Yoo-ha mà nói là một ngày tuyệt vời. Em hình như phỏng vấn qua bác sĩ nội trú rồi. Qua thật rồi này, quá tốt rồi. Sau này có thể làm việc cùng nhau rồi. Hợp tác vui vẻ bác sĩ Park. Xin chỉ giáo nhiều hơn. Có thể cùng Yoo-ha làm việc. Eun-tae không giấu được nụ cười trên mặt. Hôm đó Eun-tae đưa Yoo-ha và Eun-su cùng nhau đi dã ngoại. Đây có lẽ là khoảng thời gian tươi đẹp nhất của ba người họ. Họ nằm dưới bãi cỏ xanh biếc và nhìn nhau trong sự đắm đuối. Nhưng thời gian tươi đẹp không được bao lâu. Yoo-ha đang vui vẻ vừa nghe điện thoại xong thì gặp phải người không muốn gặp nhất. Ba à, con rất nhớ ba. Eun-su à, con phải đi đến trường rồi. Vậy ba thì sao? Ba cần nói chuyện với mẹ một chút. Ba lát nữa sẽ về nhà sao? Muộn chút ba sẽ về. Con không cần, con muốn ở cùng với ba. Con qua đây lát nữa rồi nói. Con không muốn. Ba sau này sẽ về, nhất định sẽ về. Ba rất nhanh sẽ về thôi. Ba hãy đồng ý với con. Đối diện với người chồng cũ vô tình, Yoo-ha không muốn có liên quan gì đến gia đình họ nữa. Em trở nên thật vô tình. Lúc đầu chúng ta rất yêu nhau, sau đó mới kết hôn. Người phá hoại hôn nhân trước là anh. Anh biết điều đó. Nếu biết thì đừng đến làm phiền chúng tôi nữa. Anh luôn cảm thấy tội lỗi. Chúng ta đã nói cùng nhau đi công viên còn chưa thực hiện được. Đây là điều anh luôn ấp ủ cho nên anh muốn gặp con bé lần cuối. Yoo-ha vốn có cuộc sống bình yên hạnh phúc lại bị phá hoại rồi. Chồng trước Yoo-ha đến bệnh viện Yoo-ha làm việc. Anh đến xem quy mô của bệnh viện mà gia đình họ đầu tư như thế nào, không ngờ lại chạm mặt Eun-tae. Sao anh ta lại ở Hàn Quốc? Sau khi ly hôn vẫn bị chồng cũ quấy rầy. Khi anh ta nhìn thấy cảnh tượng trước mặt, ánh mắt dường như bốc hỏa. Nghe tiếng cười nói của bọn họ, cảm xúc của anh ta trên bờ vực của sụp đổ. Chúng ta bây giờ gặp nhau đi. Anh nói thế là có ý gì vậy? Không phải tôi đã nói là không muốn gặp mặt anh rồi sao? Bây giờ anh đang ở cổng trường của Eun-su. Muốn anh vào không? Em có bạn trai rồi sao? Chúng ta đã kết thúc rồi. Em chỉ cần nói cho anh biết đó là ai. Là người làm cùng bệnh viện với tôi. Không phải là giáo sư Jung Eun-tae chứ? Sao anh lại quen anh ấy? Ngày hôm nay mọi thứ với Yoo-ha đều không thuận lợi. Sức khỏe con gái của cô ấy xuất hiện vấn đề. Chỉ số huyết sắc tố giảm rồi. Nó thấp hơn bình thường một chút. Chồng cũ của Yoo-ha càng nghĩ càng tức giận. Nghĩ lại cảnh tượng đó, trong lòng anh ấy dường như có một vài quyết định. Anh ta đi tìm luật sư muốn giành lại quyền nuôi dưỡng Eun-su. Thật sự không còn cách nào đem Eun-su đi sao? Đúng vậy, nhưng nếu như tôi muốn gặp con gái là được pháp luật cho phép. Vâng, đúng như vậy. Hôm đó bà Jin Hee nhìn thấy các cặp mặc đồ đôi làm cho bà ấy rất ghen tị. Về đến nhà, bà ấy bắt đầu lấy những bộ đồ đôi cô ấy vừa mua cho bố Yoo-ha xem. Đây là những bộ tôi dùng khả năng thời trang của mình để chọn. Người cha già nhìn những bộ đồ đầy màu sắc mà ngao ngán. Nếu mặc ra ngoài thì ông ấy sẽ rất xấu hổ. Eun-tae gần đây cũng vì bệnh tình của con gái Yoo-ha mà lao tâm khổ tứ. Hay là để Eun-su làm kiểm tra bệnh di truyền? Có thể là bệnh thiếu máu di truyền, sao em lại không nghĩ ra chứ? Hôm đó chồng cũ lại hẹn gặp Yoo-ha. Anh đủ chưa? Chẳng phải nói cho anh gặp Eun-su sao? Anh bây giờ muốn thực hiện quyền thăm con. Cho dù không lấy được quyền giám hộ thì anh cũng có quyền được gặp con. Anh đột nhiên như vậy là vì Eun-tae. Vì sao? Bởi vì anh ấy là con trai của người đàn ông anh tôn trọng nhất. Muốn bắt chước sao? Em vẫn như vậy luôn, nói thẳng. Đúng vậy, cho nên đừng có đến làm phiền tôi nữa. Nếu mà anh lại dùng quyền thăm con đến tìm tôi thì tôi sẽ đưa quyền thừa kế cho chú của Eun-su. Liên tục bị chồng cũ quấy rầy, chỉ có thể đem tâm sự trong lòng nói cho chị gái biết chuyện. Em định nhân cơ hội này cho con bé làm kiểm tra di truyền. Nói không chừng con bé có bệnh di truyền, nhưng không phải không có cách nào kiểm tra bố đứa bé sao? Lúc đó người hiến tặng tinh trùng có để lại tên, nói có thể liên lạc với anh ta, xem ra có thể liên lạc với bệnh viện bên Mỹ. Đúng lúc này Eun-tae nhận được văn kiện từ bệnh viện bên Mỹ. Bệnh viện Johnson không phải là bệnh viện mà trưởng phòng Dung đến nghiên cứu sao? Tôi đã đi một chuyến đến đây trước khi đi châu Phi. Ở đó có một công trình nghiên cứu và thầy của tôi ở đó. Nghe nói bệnh viện này rất nổi tiếng chữa vô sinh đúng không? Đúng vậy. Jin Hee hôm nay không thấy bố Yoo-ha mặc đồ đôi có chút thất vọng. Thầy ơi, đây là ai thế ạ? Ồ, đẹp trai quá đi. Đây là bạn gái tôi, không đúng là tình nhân. À không, là người sẽ sống cùng tôi. Tuy là giờ cảm thấy có anh thật tốt nhưng em vẫn muốn ở trước mặt anh là một người phụ nữ. Jin Hee, em dù có 100 tuổi thì đối với anh vẫn là người phụ nữ đẹp nhất đúng không? Hai người họ vui vẻ khoác tay nhau đi về. Hôm đó chồng cũ Yoo-ha lại đến quán của bố Yoo-ha. Nhìn thấy anh ta, người bố rất tức giận. Anh còn có mặt mũi đến nơi này sao? Là vì chuyện của Eun-su ạ? Yoo-ha, cô ấy kiên quyết không cho con gặp Eun-su. Người bỏ rơi Eun-su trước là anh. Bởi vì cảm thấy rất có lỗi nên con luôn nhớ về Eun-su. Điều quan trọng là con không muốn con bé chịu nỗi đau không có cha. Lúc đó dì Mi Eun cùng Eun-su vừa tan học đi về nhà. Nhìn thấy ba Eun-su vội vàng chạy đến. Ba sao ba không đến trường mẫu giáo? Con đợi ba lâu lắm rồi. Ba xin lỗi con. Bố Yoo-ha nhìn thấy cảnh này thì mềm lòng. Nó chính là biết anh mềm lòng nên mới làm như thế. Mặc dù ý đồ của nó rất rõ ràng nhưng mà nó nói cảm thấy rất có lỗi vì những điều đã làm với Eun-su. Hình như cũng là đúng. Yoo-ha thông qua nhiều lần hỏi về kết quả kiểm tra phát hiện hình như chồng cũ đã lừa cô ấy. Nhưng rất kỳ lạ, Sung Un lại nói người đó là một sinh viên trường luật. Hình như là không phải.
Cách nói chuyện của anh ta rất thô lỗ, cho nên người đó đã lừa bọn em. Chắc chắn là Sung Un lừa em. Ý của em là ý gì? Bởi vì lúc quyết định sinh con anh ta hy vọng người hiến tinh trùng cũng phải hoàn mỹ giống anh ta. Chuyện này không phải nên đi hỏi trực tiếp Sung Un sao? Yuha gọi điện thoại cho chồng cũ muốn đem chuyện đang hoài nghi nói ra. Anh nói anh từng gặp người hiến tinh trùng, là sinh viên học viện luật đến từ Hàn Quốc. Gen của hắn ta lúc đó là tốt nhất. Yuha cảm thấy anh ta không nói thật. Một lần nữa nói ra làm cho chồng cũ rất hoang mang. Anh ta đã quyết tâm đem đứa bé rời khỏi Hàn Quốc. Em điên rồi sao? Nếu không cẩn thận em có thể bị xem là kẻ bắt cóc. Nó không phải con em vì sao phải đánh cược mạng sống của mình vào nó? Nó là con gái tôi, tại sao tôi không thể đem con bé đi? Tôi đã bảo luật sư không từ thủ đoạn tôi phải đưa con bé đi. Yuha lúc này cũng rất đau đầu. Ngay lúc đó, một đồng nghiệp đem theo túi phong bì làm cô ấy bối rối. Phía trên biết là bệnh viện Johnson ở Mỹ. Ồ, là tôi lấy từ nghiên cứu của giáo sư Dung. Giáo sư Dung Eun Tae, anh sao lại tiếp xúc với bệnh viện Johnson vậy? Thầy của anh ở đó, hơn nữa anh có một thời gian ngắn làm việc ở đó. Lúc đó là lúc nào thế? Tầm khoảng 5-6 năm trước. Có phải năm đó bệnh viện có phát sinh ra một chuyện? Sao em biết? Em lúc đó cũng ở đấy. Hai người với ánh mắt kinh ngạc nhìn nhau. Đem con bé đi đi. Yuha và Eun Tae đã đưa Eun Su đi. Ngay sau đó bố Yuha đã vả cho Sung Un một cái rất chi là này nọ. Dưới sự quấy rầy của chồng cũ, Yuha đồng ý để anh ta gặp con 1 tháng 1 lần. Cô hoài nghi vì sao chồng cũ lại nhiệt tình với con gái của mình khi không phải con ruột của anh ta như vậy. Điều làm cho Yuha tò mò nữa là cha ruột Eun Su, người hiến tặng tinh trùng ở Mỹ. Người đó là giả đúng không? Tôi đã liên hệ với anh ta và xác định lại anh ta chưa bao giờ học trường luật, nhưng anh lại cố tình nói dối tôi. Tỷ lệ anh ta lừa hai chúng ta khá cao đúng không? Lúc trước anh nói rằng muốn theo đuổi cuộc đời giống như tiến sĩ Dung. Không ngờ con trai ông ấy lại ở bệnh viện cùng lúc với chúng ta. Cũng là người hiến tinh trùng mà anh đang che giấu. Em muốn đi đâu? Tôi muốn đối mặt hỏi rõ ràng về chuyện này. Em muốn hỏi ai? Dung Eun Tae. 3 chữ này làm cho anh ta trong lòng vô cùng bất an. Cô ấy rốt cuộc biết được bao nhiêu? Cô ấy thực sự muốn tìm Dung Eun Tae hỏi rõ ràng. Yuha đến văn phòng của Dung Eun Tae nhưng lại nhìn thấy chị anh ấy. Tôi không muốn cô có bất cứ quan hệ gì với gia đình chồng cũ. Cái này tôi biết. Eun Tae vốn dĩ không muốn có một gia đình riêng hoặc có con. Eun Tae anh ấy không muốn lập gia đình và không muốn có con của mình sao? Eun Tae hoàn toàn không muốn lưu lại gen của mình. Em trai tôi luôn nhất quán trong suy nghĩ và hành động của nó. Dù sao anh ta cũng không có cách nào xác thực, bởi vì chính Eun Tae cũng không biết gì. Những người không muốn và cũng không có lý do để có con căn bản không đi hiến tinh trùng. Eun Tae nhìn thấy khuôn mặt mệt mỏi không có tinh thần của Yuha. Sao lúc nào gặp em cũng biến em thành bệnh nhân vậy? Anh chỉ muốn em nghỉ ngơi nên chỉ có thể để em thành bệnh nhân. Có chuyện gì buồn sao? Là vì Eun Su hay là chồng trước của em? Chuyện này cũng không thể nói cho anh sao? Đúng không thể nói. Yuha thực sự không biết nói gì với Eun Tae. Hôm nay con gái Yuha đến nhà của ba một ngày. Hyoseo và Jin Hee đang chuẩn bị cho Eun Su liền phát hiện trạng thái của Eun Su không tốt. Sờ trán thì có chút nóng. Eun Su con không thoải mái ư? Không có, vì quá nóng thôi. Vậy thì cởi áo khoác ra đi. Lúc đó chồng cũ của Yuha lại muốn chuẩn bị ảnh của anh ta và con gái Eun Su. Chuyện này chị chỉ có thể giúp đến đây. Em biết rồi. Cho dù lần này xảy ra chuyện gì thì chị với em không có bất cứ quan hệ nào. Người bố đưa con gái của Yuha đến điểm hẹn. Con sẽ chăm sóc tốt cho Eun Su. Con bé sẽ không xảy ra chuyện gì đâu. Eun Su giao cho cậu đấy. Cùng lúc đó Yuha tới gặp giáo viên của mình. Trưởng phòng Dung nói về Eun Su. Bởi vì con bé thuộc nhóm máu hiếm là phải làm nhiều nghiên cứu. Hiến máu ư? Không phải hiến máu không thì là. Thực tế đó là nghiên cứu hiếm hoi về mối quan hệ giữa các nhóm máu hiếm và tỷ lệ thành công của thụ tinh nhân tạo. Nghe đến đây Yuha vô cùng kinh ngạc. Bố của Yuha về đến tiệm giày thì phát hiện món đồ chơi mà Eun Su để quên. Eun Su con bé nhất định sẽ tìm cái này đem đến cho con bé vậy. Eun Su lúc này cả người đổ mồ hôi. Mẹ ơi, con khó chịu quá. Chồng cũ của Yuha thì đang chuẩn bị bước cuối cùng để ra nước ngoài. Khách sạn hiện giờ có người ghé thăm là ông Park Hyoseo. Không thoải mái thì tìm chú tốt bụng, bởi vì chỉ có chú tốt bụng mới có thể làm con không bị bệnh. Eun Su không thoải mái. Con đang ở đâu thế, bên cạnh có người không? Eun Tae có khả năng là bố của Eun Su. Ngay lúc Yuha đang ngồi suy nghĩ chuyện này thì Eun Tae gọi điện đến. Hiện giờ trong lòng cô ấy rất loạn. Số điện thoại này hiện không thể liên lạc được. Đưa cái này cho Eun Su. Không có cái này con bé nhất định sẽ khóc nháo. Ngay lúc này Eun Tae gọi điện thoại đến hỏi Eun Su đang ở đâu. Con bé đang ở khách sạn. Bác xác định một chút xem Eun Su làm sao rồi. Ý của cậu là sao? Hãy đi xác định ngay lập tức giúp tôi. Được rồi, tôi sẽ đi ngay. Eun Su đang ở đâu? Tôi phải xác định một chút xem con bé có sao không. Con bé không sao hết, con mới ra ngoài. Nhìn ánh mắt trốn tránh của chồng cũ của Yuha càng làm cho ông ấy càng nghi ngờ hơn. Nhìn thấy Eun Tae gọi đến nhiều lần, Yuha cuối cùng cũng nghe máy. Alo, xin chào ngài. Vừa nãy tôi nhận được một cuộc gọi khẩn cấp cho nên muốn đến phòng của ngài, hy vọng ngài có thể hiểu. Eun Su xe cứu thương sẽ đến ngay bây giờ. Vui lòng giúp tôi bấm thang máy. Tôi biết rồi. Eun Su, chúng ta đi. Đúng lúc Eun Tae định đưa Eun Su đi ra ngoài liền bị chồng cũ của Yuha ngăn lại. Bây giờ phải đưa con bé đến bệnh viện ngay lập tức. Để con bé xuống. Rốt cuộc cậu có tư cách gì mà đưa con bé đi? Eun Su, bây giờ người giám hộ của con bé đến rồi, vậy có thể đưa con bé đi rồi chứ?
Thằng khốn nạn này dám để con bé như thế à? May mà cấp cứu kịp thời, Eun Su đã thoát khỏi nguy hiểm. Iuha đã ở bên trông con gái rất lâu rồi. Eun Tae thấy sắc mặt của cô rất kém nên khuyên cô đi nghỉ ngơi. Em giờ phải đi đến một nơi. Nếu là đến gặp Sung Un vậy anh cùng đi thì sao? Không phải đến gặp người đó. Bây giờ gặp anh ta không biết sẽ xảy ra chuyện gì. Chê Sung Un tại sao phải làm ra chuyện đó. Em đã đoán được rồi, giờ chỉ cần đi xác nhận lại thôi. Iuha đến văn phòng của Eun Tae lấy đi một chiếc bàn chải đánh răng. Cô phải tự mình đi kiểm chứng. Iuha đến trung tâm xét nghiệm ADN. Cô ấy lấy bàn chải đánh răng của Eun Tae và Eun Su đưa cho nhân viên. Tôi muốn làm xét nghiệm ADN. Trở lại một lúc trước khi Iuha tát Sung Un. Anh không có tư cách làm cha. Anh muốn lén lút đem Eun Su xuất ngoại đúng không? Tại sao anh làm như vậy? Bởi vì con bé là con gái anh. Bởi vì anh nhất định trở thành một người phụ huynh tốt hơn, em cũng có thể cho con bé nhiều hơn, hưởng thụ nhiều hơn, nuôi lớn nó tốt hơn. Anh đừng biện minh nữa. Anh chỉ đang muốn che giấu điều gì đó mà thôi, cho nên muốn đem theo Eun Su chạy trốn. Hóa ra chồng trước của Iuha nhân cơ hội được thăm con gái, sau đó lén lút đưa con bé rời khỏi Hàn Quốc. Nhưng mà sức khỏe con gái không ổn, không thoải mái thì tìm chú tốt bụng, bởi vì chú tốt bụng có thể làm con hết bệnh. Được một lúc thì ngất đi. May mà được cấp cứu kịp thời, đứa trẻ không sao hết. Anh đảm bảo với em Eun Su sẽ quay trở lại như trước kia. Giờ em đã không còn cách nào tha cho anh ta nữa rồi. Em cứ nghĩ rằng anh ta cảm giác có lỗi với Eun Su, vẫn còn tình cảm cha con với Eun Su. Cuối cùng anh ta lại biến Eun Su thành ra như này. Cha của Iuha và bà Jin Hee đến thăm Eun Su. Tôi thật sự không biết làm sao để đền đáp ân tình. Bác à, không cần phải nói thế, đây là việc nên làm. Xem ra các người rất có duyên, hình như thật sự có duyên phận nên mới như thế. Eun Tae lại một lần nữa cứu con gái Iuha. Hôm nay Iuha phát hiện trên người con gái phát ban, được bác sĩ chẩn đoán thì phát hiện đó không phải dị ứng truyền máu, nhưng Eun Su vẫn bị sốt nhẹ. Nhìn thấy bộ dạng lo lắng của Iuha, trong lòng Eun Tae cũng không dễ chịu. Iuha nhanh lấy lại tinh thần, đi, có anh ở đây mà. Thôi đi, đây là ở bệnh viện, lỡ bị người khác biết thì sao? Dù sao thì chuyện của hai chúng ta đã sớm bị lan truyền rồi. Chồng cũ của Iuha cũng đến bệnh viện tìm bác sĩ của Eun Su hỏi tình hình. Kiểm tra máu thì không tìm ra bất cứ điều gì bất thường. Bây giờ phải làm kiểm tra di truyền. Tất cả các bệnh đều chỉ cần kiểm tra máu là có thể biết mà. Viêm phổi cấp tính, nhiễm trùng máu, còn có nhiều bệnh liên quan đến ký sinh trùng. Đừng nói nữa, không phải tất cả bệnh kiểm tra máu là ra. Bệnh này chỉ xuất hiện sau khi truyền máu cho các thành viên trong gia đình. Truyền máu từ cha sang con gái cũng có thể xuất hiện. Mặc dù có khả năng là nguyên nhân này, nhưng mà càng là người gần gũi thì càng nguy hiểm. Đặc biệt là cha với con gái anh em là nguy hiểm nhất. Anh ta hiếm khi lộ ra sắc mặt như thế. Trong lòng anh ấy vô cùng bối rối. Eun Tae vậy mà lại mắc căn bệnh khủng khiếp đó. Nếu bây giờ kéo dài thời gian thì sau đó ngay cả cơ hội chữa trị cũng không có. Lúc này Iuha vì bệnh tình của con gái mà xem rất nhiều tài liệu. Xin cô đấy, cô thuyết phục Iuha để cô ấy cho Eun Tae làm kiểm tra đi. Nếu đưa ra được lý do hợp lý thì tôi sẽ lập tức làm kiểm tra. Anh ta không thể nào nói ra sự thật được. Anh rể của Eun Tae cũng rất tò mò vì sao chồng cũ của Iuha lại xuất hiện ở đây. Vừa rồi có phải là phó chủ tịch Chi Sung Un không? Anh ta đến gặp cô để làm gì? Con gái anh ta bệnh nên anh ta đương nhiên đến gặp bác sĩ chữa trị rồi. Vậy hai người này vì con gái vẫn còn liên lạc đúng không? Eun Tae về đến nhà chị anh ấy liền bắt đầu giáo dục. Chị nghe nói em ở bệnh viện lan truyền, cho nên không ai không biết em và Park Iuha có quan hệ. Nhưng chồng trước của cô ta cũng đến bệnh viện, lúc gặp mặt có phải em cũng thấy xấu hổ không? Hai người họ đã ly hôn rồi, chỉ vì chuyện của con mà gặp nhau thôi. Có con rồi, cho dù ly hôn cũng không thể hoàn toàn là người ngoài. Hôm nay cha của Iuha và bà Jin Hee đến chăm sóc Eun Su. Nhìn thấy bệnh tình cháu gái mãi vẫn không tiến triển, người cha trong lòng rất bối rối. Anh có phải là cảm thấy giao Eun Su cho ba con bé là lỗi của mình không? Em đúng là có thể nhìn thấu suy nghĩ của người khác, không nên có suy nghĩ như vậy. Anh cứ nghĩ tình cảm của anh ta với Eun Su là thật lòng. Hình như anh đã coi việc này quá đơn giản rồi. Vì để thay đổi tâm trạng, ông ấy liền dẫn bà Jin Hee đi làm móng. Cảm ơn em, anh thực sự muốn làm một lần nhưng trước giờ không có dũng khí để bước vào. Em đích thực là người mà ai cũng cảm kích, cảm ơn em. Mấy ngày trôi qua rồi nhưng tình trạng của Eun Su vẫn không có biến chuyển gì. Tâm trạng Iuha lúc này cũng rất kém. Bệnh mảnh ghép chống chủ tên hơi lạ, nhưng có bệnh này thật là một biến chứng do ghép tế bào máu. Sao em lại nghĩ ra loại bệnh này được chứ? Đó là tác dụng phụ của việc truyền máu. Tuy không thường thấy nhưng truyền máu giữa những người thân cận nhất thì rất dễ xảy ra. Em nghe nói truyền máu như vậy tỷ lệ nguy hiểm càng cao. Ví dụ truyền máu giữa cha con hoặc anh em có tỷ lệ tử vong là 95%. Cao như thế gần như là 100% rồi. Lúc đó Iuha đã có thể xác định được con gái mắc bệnh gì rồi. Iuha đến trung tâm xét nghiệm ADN, nhận kết quả giám định cha con của Eun Tae và Eun Su. Cũng lúc đó dì hàng xóm giúp chăm Eun Su nghe điện thoại nên rời khỏi phòng bệnh. Chồng cũ của Iuha nhìn thấy như vậy liền nhân cơ hội vào thăm con gái Iuha. Ba không có tư cách làm ba của Eun Su. Con gái của ba có khả năng gặp nguy hiểm, lại sợ bí mật của mình bị công khai. Vì sợ chút chuyện nhỏ này nên không nói ra. Eun Su, ba xin lỗi con. Anh ta cảm thấy vô cùng có lỗi cho nên lấy điện thoại gọi điện cho Eun Tae. Vì con gái anh ta đem hết bí mật nói ra. Kết quả kiểm tra ADN của Jung Eun Tae và Chae Eun Su là hai người này có quan hệ huyết thống. Nhưng mà lúc này Iuha nhìn thấy chồng cũ và Eun Tae đang gặp nhau. Park Iuha, anh không có tư cách làm ba của Eun Su.
Hóa ra chồng cũ hiếm muộn giấu hết sự thật về cha ruột của con gái là ai. Điều đó dẫn đến con gái gặp biến chứng do truyền máu từ cha ruột. Lỡ như mắc phải bệnh hiểm nghèo thì phải làm sao đây? Mẹ phải sống thế nào đây Eunsu? Bố của Yuha đến thấy con gái rất thương tâm, trong lòng ông ấy cũng khó chịu. Dựa vào lòng của cha, nước mắt của Yuha không ngừng rơi xuống. Chồng cũ của Yuha đến thăm con gái. Con gái của ba có khả năng gặp nguy hiểm. Ba lại lo lắng vì bí mật của mình bị lộ nên không nói ra. Ba có lỗi với con. Anh ta vì con gái liền đem bí mật nói ra. Anh ta tìm bố ruột của con gái. Khi anh ta định nói ra bí mật thì Yuha tiến lên ngăn cản anh ta. Làm sao anh muốn nói với Euntae anh ấy là ba ruột của Eunsu như vậy sao? Kết quả giám định có rồi. Anh có biết anh làm ra nhiều chuyện rất đáng sợ không? Người mà tôi tôn kính hay là con trai ông ấy cũng sống như vậy, có gì đáng sợ chứ? Tôi vốn cho rằng tôi có thể có một đứa con mà tôi sẽ dành hết tình cảm cho nó. Với lại tôi nghĩ sẽ không bao giờ gặp lại anh ta, bởi vì anh ta đi châu Phi và sau đó sẽ không về nước nữa. Anh ta vốn dĩ không có suy nghĩ về nước và căn bản không có ý định lập gia đình, cho nên mới chọn Euntae. Nếu thực sự là bệnh đó, anh biết tất cả nhưng vẫn im lặng không chịu nói ra, tôi chết cũng không tha cho anh. Euntae đến tìm chồng cũ Yuha. Anh ấy đến giúp Eunsu lấy món đồ chơi. Quan trọng hơn là muốn hỏi anh ta hôm đó rốt cuộc muốn nói gì. Quan hệ của tôi và Eunsu là gì? Điều đó có ý gì? Anh vẫn nên nghe Yuha nói thì hơn. Sau khi có kết quả, Yuha sẽ nói cho anh biết. Sung-un, chị em không có tư cách làm cha. Em làm sao đấy? Chị nói với luật sư không cần chuẩn bị vụ kiện nữa. Không cần biết Yuha đưa ra điều kiện gì, em sẽ đều đáp ứng cô ấy. Bà Jin Hee do bóng đen tâm lý tuổi thơ nên đến giờ luôn gặp ác mộng. Lúc trước vì để Jin Hee ngủ ngon hơn, ông ấy mỗi ngày đều dỗ bà ấy ngủ. Anh mau ngủ đi. Nhưng mà anh lo em lại gặp ác mộng. Đừng lo, gần đây không có gặp ác mộng, ngủ rất ngon. Anh mau đi ngủ đi. Hôm nay mọi người trong bệnh viện đều đang bàn tán về chuyện của Euntae và Yuha. Lẽ nào là giáo sư Dung đã sớm đánh chú ý? Nghe đồn con gái của Yuha sẽ nhận được khoản tiền thừa kế rất lớn. Đoạn đối thoại của hai người lại bị chị gái của Euntae nghe thấy. Lời nói không những có thể giết người mà còn có thể cứu người. Cậu biết không, chị ấy đi tìm Yuha hy vọng cô ấy để con gái mình đến bệnh viện khác trị liệu. Tôi nhớ là đã cảnh cáo cô rồi. Tôi sẽ không chịu nổi cảnh Euntae trở thành đối tượng bàn tán của người khác. Bắt buộc phải ở đây tôi mới có thể chăm sóc con bé. Tôi sẽ cố hết sức để không lan truyền bất cứ tin đồn nào. Hôm nay chị gái Euntae đem chuyện gặp mặt Yuha nói cho Euntae. Muốn chuyển viện là không được. Sau khi con bé đó nhập viện, cả bệnh viện đều là tin đồn về em. Em không quan tâm đến chúng. Nhưng mà chị quan tâm. Chị nói đi thăm bệnh nhân, không ngờ lại nói những lời này trước mặt con bé. Không cần phải biến lời của chị thành lời của người không có ý thức. Chị của em sao lại là loại người đó? Hơn nữa đứa bé kia lớn lên rất giống em. Mắt con có cả miệng, thật sự rất giống. Người nói không có ý nhưng người nghe có ý. Hôm nay bệnh tình của Eunsu càng trở nên tồi tệ hơn, điều này khiến Yuha càng lo lắng hơn. Tôi là Park Yuha ở khoa nội. Khi nào kết quả kiểm tra mô của Chae Eunsu sẽ có? Chỉ cần nói cho tôi đây có phải bệnh mảnh ghép chống chủ không là được rồi. Anh đang làm gì vậy hả? Tại sao em lại ám ảnh với bệnh này và đánh mất lý trí vậy chứ? Như vậy sẽ càng làm tăng tỷ lệ mắc căn bệnh này. Thông thường trong những trường hợp khẩn cấp thì gia đình sẽ truyền máu. Là anh truyền máu cho con bé mà bọn anh không phải người thân. Eunsu thực sự là sinh ra bằng phương pháp thụ tinh nhân tạo sao? Làm sao? Không sao, Eunsu cho dù là được sinh ra bằng phương pháp thụ tinh nhân tạo thì cũng không thể là con của mình. Hôm đó Jin Hee giúp thu dọn đồ đem đến bệnh viện cho Eunsu thì nhìn thấy tờ kết quả xét nghiệm ADN trong ngăn kéo. Cùng lúc đó Euntae gọi điện thoại cho thầy giáo ở nước Mỹ. Mẫu nghiên cứu của em đã bị mất rồi đúng không? Đúng vậy, cũng vì chuyện đó thầy đã bị mắng rất nặng. Em nhớ là gen em hiến khi đó cũng mất luôn rồi đúng không? Không sai, đều bị mất rồi. Euntae hỏi Yuha có phải có chuyện gì giấu anh ấy không? Đợi có kết quả em sẽ nói cho anh biết. Xin anh cho em chút thời gian. Dì Jin Hee sau khi biết sự thật không biết phải nói sao với bố của Yuha. Phòng của Yuha có một tài liệu kết quả kiểm tra ADN là của Eunsu. Trên đó viết cha là giáo sư Dung Euntae, liên hệ tất cả mọi chuyện. Euntae cảm thấy Eunsu ra nông nỗi này đều là do mình truyền máu mà ra. Ngay khi Euntae đang hoang mang không biết làm sao thì thấy bố của Yuha đến bệnh viện. Eunsu thật sự là con gái của Euntae đúng không? Con nói đi Yuha. Sao bố lại biết? Là một người mẹ đau khổ nhất là khi nhìn con mình bị bệnh. Lỡ như là bệnh hiểm nghèo thì không biết phải làm sao. Mẹ làm sao sống tiếp đây Eunsu? Gần đây có một chuyện khiến cô ấy bận tâm hơn nhiều. Hóa ra bạn trai của cô ấy lại chính là ba ruột của con gái. Ba cô ấy biết chuyện liền đến tìm cô ấy hỏi. Ba tạm thời phải giữ bí mật. Bây giờ Euntae mà biết anh ấy nhất định chịu không nổi, cho nên chờ đã. Nếu như kết quả không có vấn đề gì thì con sẽ đem chuyện hai người họ là cha con nói ra. Cuộc đối thoại của hai người họ toàn bộ đều bị Euntae nghe thấy. Tự nhiên lại xuất hiện một đứa con gái thì không ai trong thời gian ngắn có thể chấp nhận được. Vẫn là anh nên để Yuha nói đi. Có kết quả kiểm tra rồi cô ấy sẽ nói. Em nhớ là gen em hiến khi đó cũng mất luôn rồi đúng không? Không sai, đều bị mất rồi. Nhưng mà Euntae trước mắt không nghĩ được nhiều. Bây giờ anh ấy càng lo lắng về bệnh tình của Eunsu hơn. Giờ thì anh ấy đã chắc chắn bệnh của Eunsu là do truyền máu mà ra. Có cách điều trị mới không, hoặc là báo cáo trường hợp này trong xã hội cũng được. Không có, bởi vì bệnh này thường chú trọng phòng bệnh trước khi phát bệnh. Trừ phi là trong tình huống truyền máu khẩn cấp thì đều có thể phòng bệnh. Không phải tôi muốn dùng đặc quyền, nhưng bệnh nhân cần cấp cứu kịp thời nên tôi muốn tiết kiệm thời gian.
Vì vậy tôi mới mong mọi người nhanh chóng đưa kết quả kiểm tra. Đừng như vậy nữa, không phải giờ Eunsu không sao sao. Đợi kết quả ra đã quá muộn. Nếu như bệnh này chúng ta không cứu được chỉ có thể nhìn con bé chết mà thôi. Không ngờ máu của anh lại hại Eunsu. Bác sĩ Eun Tae một đời cứu người khác nhưng khi đối diện với bệnh tình của con gái thì lại không thể làm gì. Cảm giác này khiến anh ấy rất bất lực. Eunsu sẽ không sao đâu. Cả hai người bác sĩ Yoo-ha và Eun Tae giờ chỉ có thể hy vọng đó không phải là loại bệnh hiểm nghèo. Lúc này tình trạng của Eunsu vẫn ổn định nhưng những nốt phát ban trên người ngày càng lan rộng. Eun Tae sao không đến? Không phải chỉ cần có thời gian rảnh thì đều tới đây. Gần đây không thấy tới, lại nhiều lần hỏi tôi tình trạng của con bé. Yoo-ha đương nhiên biết lý do. Con gái ruột tự nhiên xuất hiện, Eun Tae trong thời gian ngắn không thể nào tiếp nhận được. Buổi tối Eun Tae lết tấm thân mệt mỏi về nhà lại bị chị gái ép hỏi chuyện con gái của Yoo-ha lúc nào thì chuyển viện. Đừng nói nữa. Sao lại không nói nữa? Chị là sợ người trong bệnh viện đàm tiếu nên mới muốn Eunsu chuyển viện. Bây giờ bọn em đang đợi kết quả xét nghiệm. Ở bệnh viện khác làm kiểm tra không được sao? Chị sẽ sắp xếp cho con bé chuyển viện. Xin chị đừng nhúng tay vào chuyện này nữa. Eunsu là vì em nên mới bị bệnh. Xin chị đừng nhúng tay vào nữa. Em xin chị. Eun Tae vừa rồi em to tiếng với chị sao? Chị của Eun Tae cũng là một người tàn nhẫn, đương nhiên sẽ không để yên. Người lý tính như Eun Tae mà đột nhiên lại làm như vậy. Tôi nghĩ chắc chắn có lý do gì đấy. Tôi muốn biết lý do, xin hãy trả lời tôi cô Park Yoo-ha. Đừng ép cô ấy nữa, giờ người làm em mệt mỏi nhất là chị. Sau này em sẽ giải thích với chị, bây giờ để tụi em tự giải quyết. Từng ngày một trôi qua, kết quả kiểm tra của con gái vẫn chưa có. Là một bác sĩ nhưng đứng trước bệnh tình của con gái lại không có cách nào. Điều này làm cho cô ấy có chút không chịu nổi. Có lẽ bây giờ chỉ có khóc một trận mới có thể làm cô ấy dễ chịu đi một chút. Xin lỗi, anh chỉ nghĩ bản thân mình khó chịu. Hai người họ cứ thế mà ôm nhau trong nỗi buồn vô tận. Hôm đó kết quả kiểm tra của Eunsu được đưa ra. Yoo-ha có chút không muốn đối mặt với chuyện này. Cô nắm chặt tay của con gái âm thầm cầu nguyện. Lúc này chồng cũ của Yoo-ha cũng hồi hộp chờ kết quả xét nghiệm của Eunsu. Ngay lúc đó thì Eun Tae tìm đến cửa. Là anh để Eunsu sinh ra trong tình trạng tôi không biết gì đúng không? Anh có biết anh đang làm gì không? Anh là đang cầu hôn em. Đúng vậy, anh thật sự muốn kết hôn hay chỉ là vì anh là ba ruột của Eunsu nên mới quyết định kết hôn? Sau này có khả năng sẽ hối hận đấy. Từ khi biết người đàn ông trước mặt làm cho anh ta trong lúc không biết gì xuất hiện một người con gái ruột. Điều đó khiến Eun Tae rất tức giận. Tôi có lỗi với Yoo-ha, có lỗi với Eunsu nhưng tuyệt đối không có lỗi với cậu. Cậu thích con gái của người phụ nữ cậu thích vừa đúng lúc là con gái ruột của cậu. Tôi luôn muốn có thứ đó nhưng lại không có được. Nếu cậu đã muốn có được Eunsu vậy tại sao lại bỏ rơi nó? Cứ nghĩ đến con bé không phải con gái anh là không thể nào kiềm chế được đúng không? Đừng có tự nói mình là cha của Eun Tae nữa. Eun Tae đối với anh mà nói chỉ là vật trang trí tô điểm cho cuộc sống hoàn hảo của anh. Nếu anh trân trọng con bé thì anh sẽ không muốn bỏ rơi con bé dù một giây. Cho nên tôi vẫn luôn hối hận. Vậy thì cứ hối hận mà sống. Hôm nay đối với Yoo-ha là một ngày tuyệt vời. Bệnh của con gái Eunsu không có vấn đề gì lớn. Điều này làm cho tảng đá trong lòng cô ấy lâu nay cuối cùng cũng được gỡ xuống. Người cha và dì Jin Hee cũng biết được tin tức này. Quá tốt rồi, thật đúng là quá tốt rồi. Tôi còn lo lắng có chuyện gì xảy ra. Eun Tae tìm đến chị chồng cũ của Yoo-ha. Từ bây giờ tôi hy vọng sẽ không bao giờ gặp lại gia đình cô nữa. Yoo-ha và Eunsu cũng giống tôi. Tôi tại sao phải nghe lời cậu? Chuyện này hỏi em trai cô đi. Anh là nói chuyện nó định đem Eunsu xuất ngoại. Là em trai cô phạm tội không thể tha thứ. Nếu cô nghĩ cho anh ta thì bảo anh ta từ bỏ quyền giám hộ của Eunsu đi. Rốt cuộc em đã làm cái gì mà đến quyền của cha cũng không giữ được? Em đã làm gì ở Mỹ, rốt cuộc là làm gì? Tất cả đều nghe theo anh ta đi. Hôm nay cả nhà Yoo-ha đều đến bệnh viện thăm Eunsu. Nhìn thấy con bé không sao ai cũng yên tâm. Anh không dám gặp Eunsu, không biết làm sao đối mặt nên giải thích quan hệ của anh và con bé như thế nào. Buổi tối sau khi về nhà chị anh ấy thấy em trai dạo này đầu óc cứ như bị thôi miên. Em dạo này sao thế? Eun Tae nhớ đến người cha từ nhỏ đã bỏ rơi hai chị em. Ông đi khắp nơi hành nghề y. Sao ông ấy lại có thể làm như thế? Còn có thể vì sao nữa? Là bởi vì em so với mục tiêu sống của ông ấy không quan trọng bằng. Có phải em rất giống ba, giống như hai giọt nước vậy? Vậy con của em cũng sẽ giống em, ghét bố oán trách mà trưởng thành. Hôm nay Eun Tae đến thăm mộ của ba, đến cùng người mà anh vừa tôn trọng vừa oán trách mà nói những lời trong lòng. Ba, hóa ra con có con gái, có người vì con vậy mà đến thế gian này. Eunsu là con gái của người con yêu, con sẽ không sống một cuộc đời giống ba. Eun Tae gỡ bỏ nút thắt trong lòng đến thăm đứa con gái từ trên trời rơi xuống, ôm con gái của mình. Mọi phiền não của Eun Tae đều tan biến. Yoo-ha cũng thấy rất có lỗi với Eun Tae. Những chuyện đó đều là do chồng cũ của em làm. Nếu như không gặp em anh sẽ không gặp những chuyện như thế này. Anh không biết nên giới thiệu với Eunsu anh là ai, có nên nói anh là ba con bé hay là giấu con bé. Cho dù anh nghĩ thế nào cũng không nghĩ ra. Chúng ta sau này phải làm sao? Hôm nay chồng cũ của Yoo-ha lại đến bệnh viện. Có thể để anh và Eunsu ở riêng một hôm không? Không được, anh định đưa Eunsu đi đâu? Anh tỉnh táo lại đi. Anh có biết là lời của anh đã không còn đáng tin nữa sao? Tôi biết nhưng mà không được. Tôi muốn ở trước mặt Eunsu vẫn là một người cha tốt. Anh có muốn để Eunsu trưởng thành trong sự oán hận ba mình không? Để họ gặp mặt đi. Nếu anh ta biến mất không có tiếng động, Eunsu sẽ cảm thấy bị bỏ rơi. Anh làm sai điều gì nên bố mới rời đi? Anh là một đứa trẻ hư. Mỗi lần ba anh không từ mà biệt anh đều nghĩ như vậy.
Yuha cuối cùng vẫn đồng ý để chồng cũ gặp mặt con gái. Đây sẽ là lần cuối cùng họ gặp mặt, để ba ôm con một cái. Lúc này Eun Tae mới biết chồng cũ của Yuha đã gặp Eun Su. Điều này khiến cho tâm trạng của anh ấy không tốt. Cho dù chồng cũ của em từ bỏ quyền giám hộ nhưng trên mặt pháp luật anh ta vẫn là cha của Eun Su. Xem ra chúng ta cần xem xét một chút. Rốt cuộc anh đang nói gì? Chúng ta nên làm gì để đối với Eun Su là tốt nhất? Anh là đang cầu hôn, đúng, anh thật sự nghĩ muốn kết hôn cùng em hay chỉ vì muốn trở thành ba của Eun Su? Một khi quyết định kết hôn sau này sẽ có khả năng hối hận. Em đi trước đây. Trong tình huống này mà cầu hôn đương nhiên Yuha sẽ không đồng ý với anh ta. Anh vì con mà kết hôn với em. Từ khi chúng ta ở bên nhau trong mắt anh chỉ có em. Họ lao vào trao cho nhau nụ hôn ấm áp. Yuha mang tâm trạng cùng em trai và em gái ăn tối. Đúng lúc này chị gái Yuha từ nhà chồng đột nhiên về nhà. Nhìn thấy em trai em gái mình chỉ ăn mì, chị liền mở tủ lạnh bỏ đồ ăn vừa đem sang vào. Chị đừng tìm đồ ăn nữa, dạo này trong nhà cũng bận đều vứt đi hết. Chị đã kết hôn rồi không việc gì phải khổ như thế. Ngốc quá đi. Đúng vậy, làm sao phải mỗi sáng đều đem qua chứ? Nghe những lời này chị gái rất tức giận, đem hết những món ăn trong tay đều đổ đi. Nếu đã không ăn thì tôi việc gì phải ngốc nghếch đem qua. Mấy đứa không muốn thì tôi cũng không cần càng tốt. Chỉ có tôi. Tôi nghĩ rằng chỉ cần mình chịu khổ một chút, tôi nhịn một chút thì mọi người đều vui vẻ. Cho nên tôi vẫn luôn là một đứa ngốc. Yuha nhìn thấy chị cả như vậy liền có chút xúc động. Cô ấy biết người chị kiên cường này phải chịu rất nhiều chuyện nên mới như vậy. Nhìn thấy chị khóc thương tâm như thế trong lòng Yuha cũng khó chịu. Có phải ở công ty có chuyện gì rồi không hay là chị ấy ở nhà chồng có áp lực gì à? Hóa ra mấy ngày nay chị của Yuha sẽ đưa khoản tiền tiết kiệm cho mẹ chồng, cũng chính là lương hưu của cô ấy. Em không cần đối xử tốt với bà ấy vậy. Em không biết bà ấy đã làm ra chuyện gì sao? Chuyện gì? Bà ấy đi tìm mẹ vợ. Hóa ra bà ấy đến tìm Jin Hee muốn gì ấy tặng nhà mình một quán cà phê. Chị gái của Yuha về đến nhà chất vấn mẹ chồng tại sao lại làm như vậy. Cái con người này sao lại bướng bỉnh như vậy chứ? Bố của Yuha cũng đã biết được chuyện này. Ông chất vấn Jin Hee tại sao lại đồng ý với bọn họ. Em có năng lực cho bà ta một quán cà phê. Hơn nữa nhà bọn họ chỉ cần có được quán cà phê là có thể bình yên vô sự vui vẻ sống qua ngày. Có phải mẹ biết gì Jin Hee rất có tiền nên mới đồng ý để cho chúng con kết hôn không? Có đúng không? Đúng, tôi chỉ hy vọng cô có thể giúp được chút ít gì đó cho cuộc đời cô. Nghe nói cô sắp có thêm một người mẹ nhiều tiền. Vậy tôi còn có lý do gì để mà phản đối chứ? Xin mẹ đừng nhận tiệm cà phê đó. Chỉ cần mẹ chịu từ bỏ con sẽ chăm chỉ hơn, sẽ quan tâm mẹ hơn nữa. Tôi thật sự rất ghét cô nỗ lực. Cái dáng vẻ làm việc cật lực đó thật sự rất ngu ngốc. Cô ngại đi đòi thì tôi đành phải giúp cô đi đòi rồi. Chuyện khiến người khác chán ghét cứ để đấy tôi làm. Cô chỉ cần giả vờ không biết là được rồi. Tại sao lại làm không được chứ? Mẹ à, không phải mẹ nói con là con gái của mẹ sao? Trên đời này làm gì có bà mẹ chồng nào thật sự xem con dâu là con gái ruột chứ? Sao cô không chịu thông minh lên một chút hả? Sau này con sẽ thông minh hơn như ý của mẹ. Chị gái của Yuha đến nói chuyện với bố. Ông nói với cô Jin Hee cũng là vì lo lắng cho con. Mong con ở nhà mẹ chồng có thể sống tốt hơn một chút nên mới đồng ý với mẹ chồng của con. Tặng cho bà ta một tiệm cà phê. Lúc này anh rể Yuha cũng chạy đến. Nếu như đã không tách ra ở riêng thì bất kể là cãi nhau hay là lăng mạ cũng đều phải về nhà mà đối mặt. Yuha hy vọng anh rể có thể đồng ý với cô một chuyện. Bất kể xảy ra chuyện gì anh cũng phải duy trì thái độ trung lập đứng giữa cô và mẹ của anh ta. Bắt đầu từ bây giờ việc nhà việc mẹ phải làm và việc em phải làm chúng ta tự làm đi. Tiền sinh hoạt chung chúng ta một người chịu một nửa cùng nhau quản lý. Em nói rõ trước, sau này em sẽ không lãng phí thời gian của mình để đi làm việc nhà nữa. Hôm nay Sun Ha đến nhà Jin Hee. Cô muốn biết một người thông minh tài giỏi như Jin Hee tại sao lại đáp ứng yêu cầu của mẹ chồng mình. Bởi vì dì muốn bảo vệ hạnh phúc của con. Mẹ chồng con nói, chỉ cần có được tiệm cà phê thì cả đời bà ta sẽ chăm sóc hầu hạ con. Dì hy vọng con sẽ có cuộc sống thật hạnh phúc. Cho nên so với phán đoán lý tính thì dì quyết định nghe theo trái tim mình. Lời nói của Jin Hee khiến Sun Ha vô cùng cảm động. Điều đó khiến cô cảm nhận được tình mẫu tử đã lâu không được nếm qua. Ngày hôm sau Sun Ha đưa mẹ chồng đến tiệm cà phê mà bà ta hằng mong ước. Nhưng khi bà ta nhìn thấy căn nhà vừa cũ vừa nát này thì ngỡ ngàng và bật ngửa. Đây là cái chỗ quái quỷ gì vậy? Sao lại gọi tôi đến đây? Đây là tiệm cà phê của chúng ta. Cái gì? Người phụ nữ này lừa đảo thì cũng phải có giới hạn thôi chứ. Lừa đảo cái gì chứ? Mẹ đừng có làm ầm lên nữa. Đừng có tự rước lấy nhục nữa. Đằng nào cũng đã bị làm nhục đến mức này rồi. Cái gì cần nói thì cứ nói ra đi. Bà mẹ chồng mặt dày này vậy mà thật sự gọi điện thoại cho Jin Hee. Jin Hee nhìn thấy là bà ta gọi đến liền trực tiếp không nhận điện thoại. Xem ra bà ta đã biết rồi. Con bé đó nó mà đã hạ quyết tâm cái gì thì sẽ không bao giờ chịu thỏa hiệp đâu. Hơn nữa mắt nhìn của Sun Ha rất tốt. Bởi vì tiền thuê cửa hàng ở khu kinh doanh gần đường lớn đó đang tăng vọt. Chẳng bao lâu nữa khu kinh doanh sẽ mở rộng ra các ngõ nhỏ. Mẹ, đây là hợp đồng mẹ ký tên đi. Hợp đồng lao động. Bởi vì từ giây phút này trở đi mẹ sẽ phải làm việc ở cửa hàng rồi. Không làm tôi không làm được. Mẹ, không phải quán cà phê này là do chính mẹ yêu cầu sao? Phải dùng tiền lương ứng trước 15 của con để đổi lấy đấy. Lời này của con có ý gì? Chính là ý trên mặt chữ đó mẹ. Nơi này được mua bằng tiền lương của Kim Su làm tài sản thế chấp mua về. Đằng nào thì dù tiệm cà phê có đóng cửa cũng chỉ làm tiền lương của Kim Su bị giữ lại mà thôi, chẳng có liên quan gì với con cả.
Có phải cô cố ý chỉnh tôi không? Vâng, chuyện đó là do con làm đấy. Hôm nay là ngày thứ 100 đại thần đến nhà chúng ta. Được rồi, cười lên nào. 1, 2, 3 chụp ảnh nào. Cái này có cái gì đáng chụp đâu cơ chứ. Bố à, chỉ có cái này mới lưu giữ được kỷ niệm thôi. Hai người nhanh chóng tổ chức lễ cưới có được không? Em thật sự có thể không? Nếu như mọi người đều đã nghĩ như vậy rồi, tổ chức một lễ cưới đương nhiên không có vấn đề gì rồi. Thật sao, tốt quá rồi. Cuộc sống vui vẻ như vậy, hôm nay lại bị một vị khách không mời mà đến phá vỡ rồi. Thì ra chị gái của Eun Tae nghe được tin đồn không hay ở bệnh viện. Mọi người đều đang bàn luận con gái Eun Su của Yoo Ha là con của Eun Tae, em trai bà. Bà nói với Mi Eun rằng loại tin tức phi thực tế này đang xúc phạm đến bà và em trai mình. Eun Tae đã nói thật với tôi, nó với cô Park Yoo Ha không phải loại quan hệ không đứng đắn đó. Chúng nó mới quen biết ở bệnh viện. Vậy thì làm sao mà Eun Su lại là con gái của Eun Tae được chứ? Đúng vào lúc này Eun Tae với Yoo Ha biết tin nên đã chạy tới. Đối mặt với sự tra hỏi của chị gái với Yoo Ha, Eun Tae vốn không định nói sự thật ra cho chị mình biết, nhưng đến lúc này vẫn không chịu được mà nói hết ra. Eun Su đúng là con gái của em. Không phải lúc nãy em nói em với Park Yoo Ha không phải loại quan hệ đó sao? Em chỉ nói là bọn em không phải quan hệ không đứng đắn. Quả thực em chính là người bố có chung dòng máu với Eun Su. Cái gì cơ? Loại chuyện không thể tưởng tượng được này khiến chị gái của Eun Tae nhất thời khó lòng mà chịu nổi. Đáng lẽ chuyện của Eun Su phải càng ít người biết càng tốt mới đúng. Lần này đại thần Jin Hee nói nhầm rồi. Đó là bởi vì chị của Eun Tae phản đối quan hệ của bọn con. Jin Hee cô ấy muốn giúp các con nên mới làm như vậy. Chẳng phải bố từng hỏi qua đại thần Jin Hee có nói với chị gái của Eun Tae chưa hay sao? Đúng là bố có từng hỏi cô ấy. Không phải lúc ấy cô ấy nói mình không nói gì sao? Jin Hee lúc đó cơ thể hình như xảy ra vấn đề gì đó. Những gì mình từng nói có lúc sẽ không nhớ ra nổi. Eun Su là ai vậy? Chồng cũ của Jin Hee cũng từ nước ngoài trở về rồi, hơn nữa còn được con trai bà đưa về nhà. Bảo mẫu trong nhà đem chuyện chồng cũ Jin Hee sống ở trong nhà nói cho cô ấy biết. Đối mặt với người chồng cũ này, Jin Hee không có bất kỳ ấn tượng tốt nào cả. Hình như em ngày càng xinh đẹp hơn thì phải. Tại sao em lại trả nợ cho anh? Không phải là tôi giúp anh trả mà là Moon Sik dùng tài sản sau này nó được thừa kế trả hộ anh. Nhờ phúc của anh mà sau này Moon Sik không thể thừa kế tài sản của tôi được nữa. Vốn dĩ anh còn lo nếu như là em giúp anh thì anh phải làm thế nào đây? Sau này chúng ta không còn lý do gì phải gặp mặt nữa rồi. Tạm biệt nhé, tên chồng cũ vong ơn phụ nghĩa này. Bây giờ lại bắt đầu lên kế hoạch cướp đi tất cả tài sản của Jin Hee. Hôm nay tâm trạng Hyo Seo không được tốt lắm. Jin Hee đi gặp chồng cũ khiến ông ghen. Anh ghen à? Làm gì có em. Vì sợ anh ghen nên mới đi có một chút rồi về ngay đấy. Đằng nào cũng vẫn là đi đấy thôi. Hôm nay chị gái của Eun Tae đi đến trường mẫu giáo. Bà đến thăm đứa cháu gái Eun Su này. Lúc ngủ mà để hở bụng ra là dễ bị đau bụng lắm đấy. Có lẽ chính mối quan hệ máu mủ đã khiến bà vô thức mà quan tâm yêu thương đứa cháu này. Về đến nhà bà còn bắt đầu học cách làm mấy món ăn vặt mà trẻ con thích ăn. Eun Su sẽ thích ăn cái gì đây nhỉ? Con gái của cậu tên là Eun Su đúng không mẹ? Sao mẹ lại quan tâm nó thích ăn cái gì vậy? Đúng nhỉ, mẹ đâu có cần quan tâm loại chuyện này đâu. Con phải ra ngoài ạ. Thế đi đường cẩn thận nhé. Jin Hee đến tìm Moon Sik. Bà hy vọng lúc kết hôn với bố của Yoo Ha có thể nhận được lời chúc phúc của cậu con trai này. Sống ở đó mẹ có thật sự hạnh phúc không? Con có biết mẹ vẫn gặp ác mộng không? Có phải mẹ lại gặp ác mộng liên quan đến ông ngoại không? Hình như mẹ vẫn chưa thể thoát khỏi những ký ức đó. Nhưng từ khi ở cùng Hyo Seo, mẹ gần như không còn mơ thấy ác mộng nữa. Lúc mẹ mơ thấy ác mộng, Hyo Seo sẽ tỉnh dậy trước mẹ, nói với mẹ là không sao, đừng sợ, bảo mẹ thả lỏng đi, tất cả chỉ là mơ mà thôi. Ông ấy cứ an ủi mẹ như vậy. Bây giờ mẹ như này cũng xem như rất hạnh phúc rồi đúng không? Đúng vậy, mẹ rất hạnh phúc. Hôm nay ví da của Jin Hee không thấy đâu cả. Bà nghĩ thế nào cũng nhớ không ra đã để ví ở chỗ nào. Jin Hee thấy trong xe cũng không có nên xem lại camera. Lúc bà nhìn thấy những gì xảy ra bên trong video liền bị dọa một phố. Chuyện mà Jin Hee sợ nhất xảy ra rồi. Bố của bà đã từng bị căn bệnh này dày vò biết bao nhiêu năm tháng. Cùng lúc này con trai Moon Sik của Jin Hee tìm đến tiệm giày của bố Yoo Ha. Hình như cháu có lời muốn nói với chú hả? Chú với mẹ tôi đang chuẩn bị cho lễ cưới đúng không? Tôi không cách nào có thể chúc phúc cho hai người nhưng tôi sẽ không phản đối nữa. Bố Yoo Ha muốn Moon Sik cho ông biết rốt cuộc bố của Jin Hee mất vì bệnh gì. Tại sao lại để lại ảnh hưởng đến tâm lý của Jin Hee lớn đến như vậy? Bao nhiêu năm qua rồi mà vẫn bị ác mộng quấn lấy làm cho tỉnh giấc. Đó là bệnh Alzheimer. Vào 10 năm trước khi ông ngoại mất, mẹ đã phải nhìn ông từng ngày một mất đi ý thức. Đến cả các triệu chứng giai đoạn cuối mẹ cũng đều nhìn thấy hết. Mẹ đã phải chịu đựng một mình tất cả điều đó nên lúc đó bà ấy bị suy nhược thần kinh, sợ rằng sau này mình cũng sẽ mắc phải căn bệnh giống như ông. Jin Hee không dám lái xe nữa, vội vã chặn một chiếc taxi lại. Tôi đã đi đâu, đã nói những gì tôi đều không nhớ nữa. Hình như là triệu chứng của suy giảm nhận thức và mộng du. Làm ơn hãy kiểm tra toàn bộ giúp tôi xem tôi mắc phải bệnh gì, là loại bệnh như thế nào. Hãy huy động toàn bộ nhân lực tìm ra bệnh của tôi. Tôi nhất định phải sống một cuộc đời bình thường, nhất định phải chữa khỏi bệnh của tôi. Bà vừa nói với bác sĩ vừa rưng rưng nước mắt. Em có đồng ý gả cho anh không? Em đồng ý. Hôm nay đối với Jin Hee chính là một ngày vô cùng u ám. Tôi đã đi đâu, đã nói những gì tôi đều không nhớ nữa rồi. Hình như là triệu chứng của suy giảm nhận thức và mộng du. Làm ơn hãy kiểm tra toàn bộ giúp tôi xem tôi mắc phải bệnh gì, là loại bệnh như thế nào. Hãy huy động toàn bộ nhân lực tìm ra bệnh của tôi.
Jin Hee đã làm xét nghiệm kỹ lưỡng toàn bộ nhưng vẫn chưa có kết quả xét nghiệm. Bác sĩ khuyên Jin Hee thời gian này nên ở nằm viện để quan sát, nhưng Jin Hee không hề nghe theo lời bác sĩ. Bà không muốn làm bố Yoo-ha cùng bọn trẻ phải lo lắng. Về đến nhà, Jin Hee giả vờ như không có chuyện gì cả. Nhìn thấy bọn trẻ đều có chuyện gì đều tìm đến mình khiến Jin Hee cảm thấy mình là người không thể thiếu trong căn nhà này. Điều đó khiến bà càng khao khát có thể chữa khỏi bệnh hơn, bởi vì bà thực sự rất muốn tiếp tục sống cùng những con người trong mái nhà này. Cuối cùng cũng về nhà rồi. Đúng là có cảm giác đã trở về nhà mà. Em nói như vậy làm anh cứ tưởng là em vừa đi du lịch ở nơi nào rất xa mới trở về đấy. Mà mới có nửa ngày thôi. Ngày hôm nay đối với em thực sự rất dài. Buổi sáng Jin Hee trông rất tiều tụy. Bố Yoo-ha thấy vậy nên buổi trưa muốn đưa bà đi ăn một bát mì lạnh mát mẻ. Như thế có thể sẽ thấy dễ chịu hơn một chút. Jin Hee lo lắng bản thân sẽ quên mất nên vội vàng cầm lấy cây bút lên. Trưa hôm nay có hẹn với Park Hyo Seo đi ăn mì lạnh tuyệt đối không được quên. Lúc này bệnh viện gọi điện đến đã có kết quả xét nghiệm của bà rồi. Bà Jin đã mắc chứng mất trí nhớ. May mà bây giờ mới là triệu chứng của giai đoạn đầu thôi. Vậy nên có thể trị khỏi đúng không? May mà bà kịp thời đến bệnh viện. Chỉ cần tiếp nhận trị liệu cho tốt là sẽ khỏi. Kết quả như vậy có lẽ chính là trong cái rủi có cái may. Jin Hee nói với chính mình, nhất định phải gắng mà vượt qua. Lúc này bố của Yoo-ha đang đích thân làm giày cho Jin Hee đeo trong lễ cưới. Cứ cẩn thận từng ly từng tí một mà lau chùi rồi lại nghĩ đến dáng vẻ Jin Hee lúc đeo nó lên. Bố Yoo-ha đến bệnh viện tìm Eun Tae. Chú định chính thức cầu hôn Jin Hee. Không phải bây giờ giới trẻ rất biết cách tạo bất ngờ sao? Nếu như là cháu thì cháu sẽ làm như nào? Cậu nhớ lại chuyện của mình. Chúng ta kết hôn. Đi cái gì, anh vừa nói cái gì cơ? Anh nói là chúng ta kết hôn đi. Eun Tae nhớ lại những chuyện cũ bản thân không muốn nhớ lại kia. Như thế này thì làm sao mà dạy được bố vợ tương lai chứ? Cứ thành tâm thành ý là được rồi hả? Chẳng lẽ cứ nói bằng miệng thôi là được rồi sao? Chú nghe Yoo-ha nói, nếu như làm ăn qua loa phụ nữ chắc chắn sẽ nhớ cả đời đấy. Lời này của ông khiến Eun Tae khóc không thành tiếng. Chẳng lẽ bố vợ tương lai đang nói bóng nói gió anh đấy hả? Sau khi về nhà nghiêm túc suy nghĩ lại, Eun Tae đến tìm Yoo-ha. Đến cả chú cũng phải khổ não nghĩ về việc cầu hôn như thế nào. Còn anh lại chỉ nói suông một câu, anh đúng là đầu đất mà. Không ngờ Yoo-ha lại cực ngầu lấy ra chiếc nhẫn đã chuẩn bị từ lâu trực tiếp đeo lên tay cho Eun Tae. Nhẫn này đáng lẽ phải để anh. Em tặng anh thì có làm sao đâu. Em ghét nhất lúc hẹn hò chỉ có một người phải hy sinh. Sống như vậy khổ biết bao nhiêu. Điều này em hiểu rất rõ. Nhưng cầu hôn thì để anh làm cho. Được thế anh làm đi. Em có đồng ý gả cho anh không? Em đồng ý. Tối nay bố Yoo-ha và con trai Jin Hee đã chuẩn bị cho bà một sự bất ngờ. Mẹ à, con mong mẹ sẽ mãi mãi được hạnh phúc. Nhất định là như vậy rồi. Bất kể có xảy ra chuyện gì đi chăng nữa mẹ cũng sẽ hạnh phúc. Nơi đây cũng chính là nơi mà bọn họ hẹn hò khi còn trẻ. Nhìn thấy hình ảnh quen thuộc này đúng là họ ngập tràn kỷ niệm mà. Bố Yoo-ha đã chuẩn bị sẵn đôi giày tự tay mình làm cẩn thận đeo vào chân cho Jin Hee. Là giày cô dâu. Chuyện một người đóng giày như anh có thể làm cho em cũng chỉ có cái này mà thôi. Mặc dù anh mới chỉ nhìn chân em có mấy tháng nhưng anh đã khắc ghi nó vào trong đầu từ lâu rồi. Em hãy đeo nó rồi cùng anh đi vào lễ đường nhé. Nhìn chiếc nhẫn ở trên tay, lại nhìn người đàn ông hết lòng yêu thương mình ở bên cạnh, Jin Hee lại càng muốn chữa khỏi bệnh của mình. Còn nắm nữa là tay anh gãy ra mất, buông ra đi mà. Em không muốn. Không biết có phải vì chúng ta sắp kết hôn rồi hay không mà dạo này hình như em càng ngày càng dính anh. Hôm nay cuối cùng Jin Hee cũng đã được mặc lên người chiếc váy cưới mong mỏi đã lâu. Hơn nữa còn là mặc cho người đàn ông bà yêu nhất xem. Bây giờ cùng ngắm cô dâu đi ra nào. Cô dâu, cô chuẩn bị xong chưa? Không ngờ nhân viên vừa vào phòng thì không thấy Jin Hee đâu nữa. Hơn nữa điện thoại với túi xách vẫn còn đang ở trong phòng. Thì ra ký ức của Jin Hee đã quay trở lại những năm tháng khi còn trẻ. Bà mặc váy cưới đi dưới trời mưa. Lúc tỉnh táo lại bà vội vàng quay về biệt thự của mình. Nhìn thấy đôi giày mà bố Yoo-ha tự tay làm cho mình đã biến dạng. Tâm trạng vô cùng khó chịu. Em có bị thương không? Không có. Rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Tại sao em lại đột nhiên biến mất lúc mặc váy cưới thế, nói cho anh biết đi. Là một bà mẹ đơn thân muốn tái hôn quả là chuyện rất khó. Vậy mà hôm nay Yoo-ha đã nhận được sự cho phép của người nhà bạn trai rồi. Eun Tae, chị của anh bảo em gọi chị ấy là chị đấy. Bây giờ đến cả cách xưng hô bọn em cũng đã quyết định xong cả rồi. Vậy có nghĩa là chị ấy rất thích em đó. Em làm cách nào mà cướp được cảm tình của chị ấy thế? Em hơi bị giỏi đấy nhá. Thì ra từ sau khi bố mẹ qua đời, chị gái đã như mẹ ruột chăm sóc cho Eun Tae. Nhìn thấy Yoo-ha thật lòng nghĩ cho Eun Tae, bà cũng tiếp nhận người phụ nữ này. Cô không cần gọi tôi là phu nhân nữa mà cứ gọi là chị đại loại vậy cho thân thiết đi. Yoo-ha về đến nhà phát hiện trong nhà loạn hết cả lên. Mẹ tương lai Jin Hee đã chuyển ra khỏi đây trở về biệt thự cũ của mình rồi. Jin Hee vốn đang hạnh phúc thử váy cưới bỗng dưng không từ mà biệt biến mất khỏi tiệm váy cưới. Điều đó làm bố Yoo-ha lo lắng vô cùng. Thì ra phú bà giàu có Jin Hee vừa được chẩn đoán là mắc chứng mất trí nhớ. Việc thỉnh thoảng lại phát bệnh đột ngột như này cũng khiến bản thân Jin Hee không biết phải làm như nào. Bà không hề nói cho bất kỳ ai biết bệnh tình của mình. Bà lo người nhà sẽ lo lắng cho mình, muốn một mình chịu đựng tất cả. Đối mặt với sự chất vấn của người mình yêu, Jin Hee chỉ có thể bịa ra một lời nói dối lấp liếm cho qua chuyện. Em đừng nghĩ dùng mấy lời này có thể thuyết phục được anh. Ngày hôm sau Jin Hee sợ bố Yoo-ha sẽ hiểu lầm nên vội chạy đến giải thích. Bây giờ em vẫn không muốn quay lại à? Anh đừng hiểu lầm. Em không phải vì muốn chia tay với anh nên mới đưa ra quyết định như vậy. Anh sẽ không hiểu lầm đâu.
Em làm như vậy chắc là phải có lý do nào đó mà anh không biết. Làm như vậy không giống em chút nào. Nói thật cái này làm anh có chút sợ. Em rất nhanh là sẽ không sao rồi, đến lúc đó em sẽ trở về. Cùng lúc này chồng cũ của Jin Hee cùng người bạn bà tin tưởng nhất câu kết với nhau, ý đồ giành lấy tài sản của bà. Bà vẫn chưa nói cho người nhà biết bệnh tình của bà à? Tôi không muốn nói cho bất kỳ ai biết cả. Bà Lee Jin Hee, tôi muốn đợi tôi khỏe hơn một chút rồi mới nói với mọi người. Hôm nay chồng cũ của Jin Hee chuẩn bị đến nhà bà để đánh cắp thông tin hợp đồng. Đây là bước chuẩn bị để hắn cướp lấy tài sản của Jin Hee. Hắn gọi điện cho con trai xác nhận trong nhà không có ai, xong hắn liền lẻn vào trong. Không ngờ vừa mở cửa phòng Jin Hee ra, ấy xin lỗi anh nghe thấy trong phòng có tiếng động nên mới đi vào xem. Hình như anh để quên chứng minh thư ở đây, lấy xong anh sẽ rời đi ngay. Jin Hee, em không sao chứ? Anh là ai? Em không biết anh là ai sao? Bố tôi ông ấy ở đâu? Jin Hee, bây giờ em mấy tuổi rồi? 24 tuổi. Lão chồng cũ thấy vậy liền biết cơ hội đến rồi. Có lẽ chúng ta cần phải thay đổi toàn bộ kế hoạch rồi. Tình trạng hiện tại của Jin Hee còn có ai biết không? Park Hyo Seo hay là Moon Sik? Buổi tối Hyo Seo thấy căn nhà trống trải này, trong lòng không kiềm nổi lại nhớ về Jin Hee. Một người ở trong căn phòng này thật đáng sợ. Jin Hee, khi nào em mới quay lại? Em sẽ quay trở lại nhanh thôi, anh yên tâm. Em sẽ không để anh phải đợi lâu đâu, chỉ một chút nữa thôi là được rồi. Hôm nay Eun Tae đột nhiên nhìn thấy tên mẹ vợ tương lai của mình nằm trong danh sách những người bị chứng mất trí nhớ. Không ngờ ngày hôm sau thật sự gặp được bà ở cửa phòng giáo sư trị liệu chứng mất trí. Sao cháu lại đến bệnh viện này? Có thể nói chuyện với cháu một chút được không? Bố Yoo Ha đã làm giày cả một đời rồi. Khi ông nhìn thấy đôi giày mình tự tay làm cho Jin Hee, khóe mắt bỗng đỏ lên. Cô ấy đã từng nói sẽ đeo đôi giày đó bước vào lễ đường, lúc đó còn quyến luyến không rời. Vậy mà lại đeo đôi giày đó đi lên đoạn đường khó đi như vậy. Tại sao lại vậy? Đã xảy ra chuyện gì chứ? Tại sao cô ấy lại như vậy? Eun Tae đã biết được bệnh tình của Jin Hee, nhưng Jin Hee lại không muốn để cho ai biết cả. Bà mong Eun Tae có thể giữ kín bí mật này cho mình. Jin Hee, anh có thể làm điều gì cho em đây? Hyo Seo, chỉ cần đợi em thêm vài tuần nữa là được rồi. Nếu đổi lại là trước đây anh nhất định sẽ đợi em, nhưng bây giờ anh sẽ không đợi em nữa đâu. Nhớ em thì sẽ đi gặp em, cảm thấy buồn thì sẽ đi tìm em. Nếu như không biết thì sẽ hỏi cho đến khi em chịu nói thì thôi. Nếu như nhất định phải đợi đến lúc kết hôn vậy thì chúng ta cùng nhau đợi đi. Bố Yoo Ha đem theo hành lý trực tiếp chuyển vào biệt thự của Jin Hee. Anh đang làm cái gì vậy? Không có em một mình anh ở đó không quen. Sống ở đâu không quan trọng, chỉ cần ở cùng nhau là được rồi. Không cần biết em đang giấu giếm chuyện gì, nhưng nó đều chẳng sao hết. Anh sẽ bảo vệ em. Không cần biết là chuyện gì, chúng ta cũng phải đi cùng nhau. Hãy cùng nhau sống ở đây đi. Có thể yêu em một lần nữa không? Còn phải làm thế nào nữa mới hấp dẫn được anh đây? Chúng ta nhanh xuất phát đi. Đi đâu cơ? Em nhất định sẽ dựa theo mẫu người mà anh thích, khiến anh yêu em cả đời này luôn. Hôm nay em nhất định sẽ trở thành kiểu phụ nữ mà Jung Eun Tae anh yêu thích. Thì ra mục đích cả đời của người yêu cô là chữa bệnh cứu người. Hy vọng có thể dùng cả cuộc đời mình cống hiến cho sự nghiệp chữa bệnh từ thiện. Yêu anh thì phải ủng hộ lý tưởng của anh. Yoo Ha đã làm được rồi. Chuyện hạnh phúc nhất trên đời này không gì bằng cùng người mình yêu nhất cùng nhau làm chuyện mình thích nhất cả. Về đến nhà, Yoo Ha lại biết được bố mình đã chuyển đến biệt thự của Jin Hee. Hóa ra Jin Hee mắc phải chứng mất trí nhớ. Phú bà Jin Hee cả đời mạnh mẽ vậy mà lại sợ để người nhà lo lắng. Bà không hề cho bất kỳ ai trong nhà biết chuyện mình mắc bệnh. Bố Yoo Ha thấy Jin Hee chuyển khỏi nhà của mình thì làm sao ông có thể yên tâm được. Ông đã đem theo hành lý đến biệt thự của Jin Hee. Không cần biết em đang che giấu điều gì, đều chẳng sao hết, anh sẽ bảo vệ em. Bất kể xảy ra chuyện gì chúng ta cũng phải đi cùng nhau. Hôm nay Jin Hee đến bệnh viện tái khám. Thật may mà bệnh tình không hề nghiêm trọng hơn. Thế nhưng bà lại bị chồng cũ theo dõi. Hơn nữa hắn còn gọi điện hẹn gặp Jin Hee. Khi hắn nhìn thấy phòng mà Jin Hee đi vào, trong lòng đã đoán ra được cô ta chỉ có một mình. Hơn nữa đầu óc cũng không được rõ ràng lắm. Làm gì còn ai dễ đối phó hơn nữa. Hôm nay Yoo Ha nói cho Eun Tae biết chuyện bố mình đã chuyển đến biệt thự nhà Jin Hee. Người ta cùng sống với người mà mình thích đấy. Thật là ngưỡng mộ quá đi. Thật sự quá ngưỡng mộ. Tới bao giờ anh mới được như vậy chứ? Ngày mai là có thể rồi. Hay là bây giờ sống cùng nhau luôn đi? Làm sao vậy, tự nhiên cảm thấy sợ à? Không phải là vui quá đó. Chúng ta có thể tranh cưới trước chú không? Anh lại còn dám đùa nữa. Đương nhiên là phải để hai người họ kết hôn trước rồi. Eun Tae chuẩn bị cho Jin Hee một điều bất ngờ. Không ngờ dưới lời đề nghị của Eun Tae, cả nhà Yoo Ha đều đến biệt thự của Jin Hee. Bệnh của Jin Hee rất cần có người nhà ở bên. Tâm trạng vui vẻ càng giúp cho bệnh tình chuyển biến tốt hơn. Bà ngoại A Ra nào? Ai Ra giỏi quá đi, cảm ơn cháu. Ái chà, Eun Su nhà chúng ta ngoan quá đi. Ngày vui như này nếu mà không hát một bài thì tối hôm nay chắc chắn ngủ không ngon rồi. Mọi người cùng nhau vui vẻ dưới bữa tiệc nhỏ nào. Jin Hee cảm thấy rất vui khi mọi người đều có mặt tại đây. Có phải dạo này cô bị trầm cảm nặng hơn phải không? Trầm cảm cũng là biến chứng của căn bệnh đó. Kể cả bệnh tình có không chuyển biến tốt cũng tuyệt đối không được cách xa người nhà. Mặc dù chắc chắn cô rất sợ hãi mọi người sẽ nhìn thấy bộ dạng yếu đuối không chịu nổi của mình. Đừng vì ngày mai mà quyết định từ bỏ đi hạnh phúc của ngày hôm nay. Đây là yêu cầu của cháu đối với cô với tư cách là con rể tương lai của cô. Bố Yoo Ha dạo gần đây cũng phát hiện ra Jin Hee có một vài triệu chứng trầm cảm. Ông muốn Eun Tae nói với mình ông phải làm như nào mới có thể giúp được Jin Hee. Luôn ở bên dì ấy, nếu như không có việc gì làm thì chơi bài cũng được.
cùng nhau tạo một thú vui chung như tập yoga, đôi đọc sách hoặc làm đồ thủ công đều được. Thật sự chỉ cần làm như vậy là chứng trầm cảm của cô ấy có thể hết không? Sẽ đỡ hơn một chút, nhất định sẽ đỡ. Hôm nay Jin Hee gặp mặt chị gái của Yuha. Bà muốn nhờ chị gái Yuha làm người giám hộ thành niên của mình. Thường thì đều là người cao tuổi hoặc người mất năng lực hành vi mới cần. Dì còn khỏe hơn con sao đột nhiên lại nhắc đến cái này. Thực ra dì mắc bệnh rồi. Bố Yuha càng nghĩ càng thấy không đúng. Nghĩ đến hành động và thái độ của Jin Hee, rồi lại nghĩ đến những lời Eun Tae nói với mình. Eun Tae có phải Jin Hee mắc phải bệnh gì rồi không? Là giai đoạn đầu của chứng mất trí. Điều mà dì sợ nhất chính là không thể bảo vệ chính bản thân mình. Bây giờ điều đó đã trở thành sự thật rồi. May mà có người mình có thể tin tưởng ở bên cạnh. Chị gái Yuha trở về nhà không kiềm chế được mà rơi nước mắt. Hyo-seo, anh sao thế? Anh gặp phải chuyện gì không hay à? Tại sao em lại không nói cho anh biết chuyện của em? Cái gì tại sao anh biết? Chúng ta chụp một tấm đi, chúng ta ít chụp ảnh quá rồi đấy. Lần trước chụp rồi mà sao lại phải chụp nữa làm gì? Không phải để sau này không phải hối hận sao? Anh dịch vào đây một chút đi. Thế này à? Xem thử xem thế nào đi. Thế nào? Cái gì có phải rất đẹp hay không hả? Đây là tấm ảnh đôi đẹp nhất của chúng ta. Hóa ra Yuha vô tình nghe được dự án xe y tế di động do bạn trai mình dẫn đầu đã bị chặn lại ở châu Phi. Cậu có biết vì để gây quỹ mà đã phải đánh đổi bát cơm của hàng tá người không? Không lẽ anh không thể cùng tôi quay về sao? Ít nhất thì chính quyền địa phương cũng thân thiện với anh hơn. Tôi đã nói rồi tôi không thể đi được. Giáo sư à? Yuha biết sự nghiệp chữa bệnh từ thiện là mục tiêu theo đuổi cả đời của người yêu mình. Mãi cho đến khi gặp được cô anh mới từ bỏ đi ước mơ cùng khát vọng của mình ở lại bên cạnh cô. Yuha không hy vọng cuộc đời bạn trai mình sẽ phải có điều gì hối tiếc. Eun Tae, nếu như anh muốn trì hoãn hôn sự của chúng ta thì em cũng không sao cả. Đợi anh từ châu Phi trở về rồi làm cũng được, thế nên anh cứ yên tâm mà đi đi. Anh có thể đi đâu được chứ? Anh đẹp như thế này đến 1 giờ không ở bên cạnh em anh cũng không thể chịu nổi đâu. Eun Tae đưa Yuha đến nhà của chị gái. Hù hổ đến rồi đây. Ôi trời ơi, chị hổ à, bà hổ thú vị lắm, con chơi rất là vui luôn. Không khí gia đình hòa thuận là suối nguồn của mọi hạnh phúc. Eun Tae nhìn thấy chị gái hòa thuận với hai mẹ con Yuha như vậy khiến nỗi lo lắng cuối cùng của anh cũng được buông xuống. Thế nhưng bố Yuha cùng mẹ tương lai Jin Hee lại bị theo dõi giám sát. Tất cả những điều này đều là sự sắp đặt của chồng cũ Jin Hee. Xem ra thời gian ngủ nghỉ mỗi ngày của Jin Hee rất có quy luật. Quy luật ngủ nghỉ đó của cô ta chắc chắn sẽ có một ngày thay đổi và ngày đó cũng chính là ngày mà chúng ta hành động. Ở hiền gặp lành, ác giả ác báo. Đại thần Jin Hee lương thiện tự nhiên cũng sẽ có cá nhân thiên tướng. Chị gái của Yuha đồng ý làm người giám hộ thành niên cho Jin Hee. Con sẽ làm mọi thứ trong khả năng của mình để bảo vệ dì. Dì đừng để bệnh tình tệ đi, hãy ở bên bố và chúng con như bây giờ vậy. Cô gọi một tiếng mẹ này khiến Jin Hee vui vẻ không thôi. Chúng ta tuyệt đối sẽ không để bệnh xấu đi. Mẹ sẽ tiếp nhận trị liệu thật tốt. Mẹ sẽ chống lại bệnh tật, tiếp tục bảo vệ dáng vẻ hiện tại của mẹ. Từ khi phản đối mình và bố con bé ở bên nhau đến bây giờ đã chấp nhận mình. Hơn nữa còn gọi mình một tiếng mẹ. Điều này khiến cho trái tim Jin Hee cũng tan chảy theo. Hôm nay Jin Hee và bố Yuha đều cảm thấy hình như những chuyện xảy ra dạo gần đây có gì đó không đúng. Tại sao luôn có người bám theo và theo dõi Jin Hee chứ? Jin Hee, em có nhớ anh là ai không? Anh có ý gì chứ? Vẻ mặt hắn lúc đó rõ ràng là đã biết được gì đó rồi. Nếu như Yeon Jin biết được bệnh của mình hắn có thể sẽ làm gì chứ? Jin Hee đi đến công ty, bà hỏi con trai có phải bố cậu từng về nhà không? Quả nhiên đúng như những gì Jin Hee nghĩ. Thứ tư 2 giờ chiều. Jin Hee, hiện tại em đang bao nhiêu tuổi? Tôi 24 tuổi. Em 24 tuổi sao Jin Hee? Xem ra may mắn từng bị em cướp đi bây giờ đều quay lại trên người anh rồi. Thì ra chồng cũ sớm đã biết được bệnh tình của Jin Hee. Người theo dõi mấy ngày nay cũng như những chuyện kỳ lạ xảy ra chắc chắn có liên quan đến hắn ta. Hôm nay bố Yuha tập hợp hết con cái trong nhà lại một chỗ. Ông nói cho mọi người biết về bệnh tình của Jin Hee. Ông hy vọng các con có thể cùng ông chăm sóc thật tốt cho Jin Hee. Cùng lúc này hình như Jin Hee lại đang phát bệnh ở phòng tập gym rồi. Chồng cũ của Jin Hee lập tức nhận được điện thoại. Tình trạng của Jin Hee sao rồi? Nhìn thì có vẻ không được bình thường cho lắm. Cô ta còn không cầm theo túi xách, cứ đi người không như vậy thôi. Đi theo cô ta xem cô ta đi đâu tôi sẽ lập tức đến. Đại diện Giang, bạn cũ của Jin Hee vẫn còn chưa mất hết lương tâm. Ông ta gọi điện cho con trai Jin Hee. Cậu nhanh đi ngăn bố cậu lại đi. Ông ấy đã làm cái gì? Jin Hee đang lang thang vô định đi trên đường thì bị người ta va vào. Đúng vào lúc này chồng cũ của bà xuất hiện. Em phải bán nhà nên hôm nay em đến đây là để ký tên. Chẳng phải em nói là phải đích thân xác nhận hợp đồng rồi mới ký tên sao? Người mua nhà đang đợi em rồi. Ở đây. Em đã ký tên vào hợp đồng rồi. Anh là người đại diện có giấy ủy quyền của em. Những chuyện còn lại cứ để anh lo liệu đi. Choi Yeon Jin, thứ mà anh muốn chính là nhà của tôi sao? Một ngày làm vợ chồng trăm ngày ân huệ. Mặc dù người chồng cũ đáng xấu hổ này không niệm tình cũ, nhưng Jin Hee vẫn quyết định cho hắn một cơ hội nữa. Vào lúc Jin Hee chuẩn bị rời đi hình như lại bị phát bệnh. Bà còn không cầm theo tờ hợp đồng mình vừa ký tên vào. Sao cô ta lại để lại hợp đồng đã ký tên chứ? Lẽ nào bây giờ đầu óc cô ta lại không được tỉnh táo rồi thế nên mới quên mất mình đã ký tên vào hợp đồng? Xem ra tên chồng cũ của Jin Hee vẫn chưa từ bỏ dã tâm. Hắn bám theo Jin Hee quan sát nhất cử nhất động của bà. Nếu như Jin Hee có biến mất, ngay cả có biến mất từ bây giờ đằng nào cũng chỉ là bệnh nhân đi lạc mà thôi. Hắn ta vậy mà dám có ý đồ xấu với Jin Hee.
Đúng vào lúc này người yêu Jin He và các con chạy đến chỗ bà. Park Hyo Seo, sao anh đến nhanh thế? Là em liên lạc với anh bảo anh đến nhanh đi. Em vẫn luôn nắm chặt điện thoại. Em làm tốt không? Đúng giỏi lắm, chúng ta nhanh về nhà thôi. Các con đi thôi, mẹ không sao chứ? Mẹ không sao hết. Tên chồng cũ đáng khinh này không cam tâm. Bố Yoo Ha gọi con trai của Jin Hee cùng chồng cũ đến nói cho cậu biết chuyện lần này. Đối với cô ấy mà nói cho con biết bệnh của mình còn đáng sợ hơn bệnh của cô ấy. Con trai Jin Hee tìm đến bố của cậu chất vấn hắn ta tại sao lại làm như vậy. Sao bố lại biến thành cái bộ dạng này chứ? Ngày xưa bố không phải loại người này, không hề độc ác đến mức độ này. Không phải sao bố muốn trưng bộ mặt nào ra để gặp mẹ đây? Cô ta trước giờ chưa từng xem con là con trai cô ta. Nếu như cô ta xem con là con trai ruột của mình thì sẽ không tìm người khác đến làm người giám hộ, trong khi rõ ràng còn có con đây. Bây giờ người thân của con chỉ có một mình bố mà thôi. Giữa chúng ta còn có quan hệ huyết thống. Con là cốt nhục của bố đấy. Rốt cuộc con cũng biết tại sao mẹ lại tìm người khác đến làm người giám hộ rồi. Bởi vì con có quan hệ huyết thống với bố, vĩnh viễn cũng không thể bảo vệ được mẹ. Dưới tình huống như vậy, người đau khổ nhất có lẽ chính là con cái đứng giữa bố mẹ. Lúc Moon Sik về đến nhà nhìn thấy người mẹ không cùng huyết thống với mình kia đã chuẩn bị một bàn đầy thức ăn, cũng không hề vì người cha vô liêm sỉ kia của Moon Sik mà trách móc anh. Điều này càng làm anh cảm thấy có lỗi với Jin Hee hơn. Con không sai gì cả. Con đừng nghĩ mình sẽ phải gánh chịu lỗi lầm của bố mình. Làm ơn con đừng nghĩ như vậy. Con xin lỗi, thành thật xin lỗi mẹ. Nhiều ngày sau cuối cùng chồng cũ Jin Hee cũng hành động. Hôm nay ký tên đi, tôi chuẩn bị tài liệu xong sẽ qua đó. Đây là cơ hội cuối cùng trong đời mình. Chỉ cần kết thúc trước khi Jin Hee hồi phục ký ức là được. Sau đó kể cả mọi chuyện có bị lôi ra ánh sáng đi chăng nữa thì mình cũng ra nước ngoài rồi. Chỉ cần lợi dụng giấy ủy quyền chuyển hết tiền vào tài khoản của mình, tất cả sẽ kết thúc. Cùng lúc đó Jin Hee cũng bắt đầu hành động. Bà đã từng cho chồng cũ một cơ hội, hiện tại đã nhìn rõ lựa chọn mà hắn chọn. Có phải đến bây giờ Choi Yeong Jin vẫn nghĩ rằng đại diện Giang đã đánh tráo thuốc của tôi không? Chắc chắn hắn cho rằng bệnh tình của tôi đã nghiêm trọng hơn rồi. Có lẽ hắn vẫn luôn cho rằng bản thân mình có cơ hội cướp hết tài sản của tôi. Đúng vào lúc chồng cũ Jin Hee chuẩn bị ký hợp đồng với bên mua nhà thì đột nhiên con trai hắn xuất hiện. Moon Sik, sao con lại đến đây? Moon Sik, chúng ta sẽ biết ngay thôi. Choi Yeong Jin sẽ âm thầm rời đi hay là sẽ tự mình để lại đủ bằng chứng cho cảnh sát bắt đi chỉ vì lòng tham của mình? Nói tóm lại, bây giờ chính là lúc ông ta phải trả giá rồi. Những người yêu nhau cuối cùng cũng trở về chung một mái nhà. Lễ kết hôn này Yoo Ha cùng Eun Tae chỉ mời 3 người, nhưng bọn họ còn cần có được sự đồng ý của một bạn nhỏ nữa mới được coi như viên mãn. Eun Su à, chú muốn được làm bố của Eun Su, nhưng con đã có bố rồi. Chú muốn làm người bố thứ hai của con, có thể cho chú một cơ hội không? Vâng ạ, mặc dù hơi có lỗi với bố một nhưng cháu cảm thấy chú có thể làm bố hai của cháu rất vui. Chị gái nhìn thấy Yoo Ha em gái mình hạnh phúc như vậy thật sự thấy mừng thay cô. Chị em thật sự rất hạnh phúc. Vì vậy từ bây giờ trở đi chị không cần phải lo lắng cho em nữa đâu. Chị như mẹ của em vậy, cảm ơn chị. Chính vì có chị nên chúng em mới chưa từng cảm thấy trống vắng hình bóng của mẹ. Lúc này người nhà Yoo Ha và Eun Tae cũng đang tranh cãi về việc chuẩn bị đám cưới cho hai người. Những khách quan trọng của chúng ta đại khái có khoảng 1.000 người. Địa điểm tổ chức hôn lễ cũng phải to chừng ấy. 1.000 người cơ á? Eun Tae với Yoo Ha lần đầu tiên nhìn thấy danh sách khách dự đám cưới dày như vậy cảm thấy vô cùng hoảng hốt. Đám cưới mà chúng ta muốn làm rõ ràng không phải như này. Vậy cứ theo ý muốn của chúng ta mà tổ chức đi. Bây giờ đi luôn đi. Bây giờ đi gây chuyện đi. Được thôi, từ lâu em đã muốn đi gây chuyện một lần với giáo sư Dung đây rồi. Eun Tae và Yoo Ha đã hoàn thành hôn lễ, chuẩn bị nói cho hai bên gia đình biết chuyện. Mọi người tạm dừng thảo luận một chút chúc mừng bọn con trước đi. Hôm nay hai đứa con đã kết hôn rồi. Bọn con vừa mới hoàn thành đăng ký kết hôn xong. Bố Yoo Ha cùng Jin Hee lại không hề bất ngờ lắm. Thế nhưng chị gái cùng anh rể Eun Tae lại vô cùng kinh ngạc. Hai người còn đang định mời hơn 1.000 khách đến lễ cưới của họ. Còn kế hoạch của chị thì sao? Chị muốn giúp hai đứa tổ chức một lễ cưới thật hạnh phúc. Ước mơ nhỏ bé đó của chị phải làm sao đây? Bọn em nhận tâm ý của chị thôi không được sao? Dù sao cũng đã kết hôn rồi, còn tổ chức hôn lễ làm gì chứ? Em tán thành anh chị hạnh phúc là được rồi. Hình thức thì quan trọng gì chứ? Đúng đó, bố nhìn bọn nó thật sự rất hạnh phúc mà. Thật sự không sao chứ? Đây chính là hôn lễ hạnh phúc nhất trong cuộc đời con. Hôm nay chồng cũ của Jin Hee vẫn chưa từ bỏ dã tâm của mình. Bố vẫn quyết định bán nhà của mẹ đi sao? Đây chính là cơ hội đổi đời cuối cùng của bố. Rốt cuộc tại sao bố lại phải dựa vào việc cướp tài sản của mẹ để mà đổi đời chứ? Con là con trai của bố, là máu thịt của bố, chỉ một lần này thôi là được rồi. Con bỏ qua cho bố một lần này đi. Bố đừng đi. Vì con đi bố cứ coi như vì lợi ích của con đi. Chồng cũ của Jin Hee đã bị đồng tiền che mờ đi hai mắt, sớm đã không nghe lọt tai bất kỳ lời nào nữa rồi. Con trai hắn biết rõ bố mình đã không còn phân biệt được phải trái đúng sai nữa. Ông đã không còn đường để quay lại nữa rồi. Tài liệu vô cùng hoàn chỉnh đấy. Đương nhiên rồi, ông Choi Yeong Jin, ông chỉ cần lấy tiền rồi rời đi là được. Nhưng đối với tôi mà nói bây giờ mới chỉ là bắt đầu. Vậy thì chúc ông may mắn. Chúng tôi là phòng điều tra tội phạm thông minh của cơ quan cảnh sát thủ đô Seoul. Ông Choi Yeong Jin bây giờ ông sẽ bị bắt vì nghi ngờ gian lận, đe dọa và xúi giục vì lợi nhuận. Xin hãy chuẩn bị tâm lý đối mặt với những bản án khắc nghiệt. Jin Hee đã nhận được tin chồng cũ của bà đã bị cảnh sát bắt đi rồi. Moon Sik có lẽ đã cố gắng thuyết phục anh ta quay đầu lại đến phút cuối cùng. Xem ra anh ta không chịu nghe lời khuyên.
Bố Yuha từ đó lại vô cùng lo lắng cho con trai Moon Sik của Jin Hee. Tận mắt nhìn thấy bố ruột mình đi vào con đường không thể quay đầu. Đối với một người làm con mà nói đây chính là một chuyện vô cùng đau khổ. Ở công ty hay trong nhà đều không có tung tích của Moon Sik. Hyo Seo trở về tiệm giày của mình không ngờ Moon Sik lại đang ở đây. Bố con đã bị cảnh sát bắt đi rồi. Là con khiến cho ông ấy bị bắt, cũng chính con là người đã để ông ấy đi nên ông ấy mới bị bắt. Rõ ràng con biết nếu để bố đi ông ấy nhất định sẽ bị bắt nhưng con vẫn cứ để cho ông ấy rời đi. Về nhà đi, chúng ta cùng nhau ăn tối. Hôm nay Jin Hee đến phòng giam. Sao lại gọi tôi đến đây? Anh lo bệnh của em mấy hôm nay bị nghiêm trọng hơn. Bây giờ anh mới lo lắng sao? Hình như đây không phải lời của người đã sai người khác đi tráo thuốc của tôi nên nói đâu. Bây giờ tất cả đều đã kết thúc rồi nên mới bắt đầu thấy lo cho em. Dù sao em cũng đã thay anh nuôi lớn Moon Sik. Anh nhờ em thêm một chuyện nữa nhé. Đừng để đứa con đó đến thăm anh. Mối quan hệ mẹ chồng con dâu vẫn luôn là một câu hỏi khó trả lời. Mẹ chồng của chị gái Yuha nhìn thấy con dâu ngày nào cũng đến quét dọn tiệm cà phê trước khi đi làm. Ngày qua ngày cũng khiến bà thấy vô cùng cảm động. Sunha mẹ không tự tin có thể đối với con giống như đối với Kim Su. Dù sao nó cũng là đứa con do mẹ sinh ra, không thể nào giống với con do người khác sinh ra được. Nhưng gần 10 năm qua cũng có tình cảm với nhau rồi. Có lẽ sẽ không giống nhau. Nếu như chúng ta tiếp tục vun đắp tình cảm cũng sẽ có một ngày nào đó con sẽ trở thành con ruột của mẹ. Cứ coi như đây là mục tiêu trước đi. Con chỉ cần vậy là đủ rồi. Lời mẹ chồng Sunha nói vô cùng thực tế. Có lẽ tôn trọng lẫn nhau, bao dung hơn một chút, thông cảm hơn một chút thì quan hệ mẹ chồng con dâu mới có thể phát triển tốt được. Em gái Yuha đang giúp bố quản lý tiệm giày. Cô cứ như một nhà kinh doanh thiên tài vậy. Nhờ có sự sáng tạo cùng khả năng kinh doanh của cô, việc buôn bán của tiệm giày cũng ngày càng tốt hơn. Hôm nay Jin Hee đến bệnh viện kiểm tra lại, triệu chứng của chứng mất trí không bị ác hóa, nhưng Jin Hee vẫn không hài lòng với tình trạng hiện tại. Bà không muốn cứ bị động như vậy chờ bệnh tình hồi phục. Nhìn tòa cao ốc mình sở hữu, lúc mới có được tòa nhà này cảm giác cứ như có được cả thế giới vậy. Jin Hee gọi Eun Tae đến công ty, nghiên cứu của con cùng giáo sư Han ở bệnh viện về chứng mất trí nhớ, tiếp tục nghiên cứu liệu có thể thành công không. Tỷ lệ thành công còn thấp hơn nhiều so với những nỗ lực cùng thời gian bỏ ra. Jin Hee vẫn quyết định bán tòa cao ốc đi để đầu tư vào hạng mục nghiên cứu này mà Eun Tae tham gia. Đầu tư của mẹ chưa bao giờ thất bại cả. Chỉ cần mẹ đầu tư nhất định sẽ phát hiện ra phương pháp trị liệu cùng thuốc cho bệnh của mẹ. Vận khí của mẹ thực sự tốt lắm đấy. Hôm nay Yuha quyết định đưa con gái cùng đi với Eun Tae sang châu Phi. Vì để hoàn thành lý tưởng chữa bệnh từ thiện của ông xã, một nhà ba người sẽ sinh sống ở đó một thời gian. Quả nhiên em là người không thể thiếu của ai đó nhỉ? Đúng vậy, trước lúc rời đi bọn họ còn phải tận mắt chứng kiến một chuyện vô cùng trọng đại nữa. Jin Hee cùng em gái Yuha và con trai mình đi đến nơi mà tất cả mọi người đã chuẩn bị cho bà. Một sự bất ngờ thật đặc biệt dành riêng cho bà. Đúng là chuyện tình cảm không đùa được đâu mà. Với sự chân thành và niềm tin với nhau thì mọi chông gai vấp ngã trong cuộc sống đều được giải quyết. Đó cũng là lúc mà tình cảm của hai người được đơm hoa kết trái. Các bạn hãy theo đuổi ước mơ của mình theo một cách chân thành nhất nhé. Chuyện gì đến rồi cũng sẽ đến mà thôi. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.